Mỗi ngày người đàn ông đều phải ăn 8 cân giấy tiền hương trúc. Không phải vì nghi lễ gì cả, chỉ đơn thuần là để bảo vệ bản thân. Tuy nhiên điều kỳ quái hơn chính là người đàn ông này lẽ ra đã bay màu vì tai nạn xe từ 16 năm trước. Nhưng khi anh ta mở mắt ra lần nữa, lại kinh hãi phát hiện cơ thể của mình đang bị một lão đầu dùng chỉ đay từng chút một khâu lại với nhau, ha ha ha. Uống ra cả miếng thịt cũng là chuyện bình thường. Cậu không biết lúc đó nguy hiểm thế nào đâu. Lão đầu tử à, ta tìm thấy cậu trong bụng một con dê đen đấy. Cậu không biết là bọn họ đã chia cậu thành mấy mảnh rồi nhét vào từ miệng con dê đen đó đâu. Hay là con dê đen đó ham ăn tạp, đã nuốt chửng thịt của cậu vào bụng nữa. Chính lão đầu tử này đã mở lớp vào bụng con dê đen đó, lấy từng mảnh của cậu ra đấy. Xem ra mình thực sự đã xuyên không đến một thế giới khác rồi, lại còn là một thế giới vô cùng quỷ dị. Lão đầu tử phải đi xa một chuyến, tầm 3 năm ngày. Thân thể cậu hiện giờ mang theo không tiện. Cậu ngoan ngoãn đừng có chạy lung tung. Còn nhớ 3 quy định ta đã nói không? Nhớ à, thứ nhất là không được rời khỏi trại, bên ngoài trại có yêu ma tà túy. Thứ hai là ban đêm không được ra khỏi cửa, sẽ có những thứ trong thành phố nương theo gió bắt người. Thế nên ban đêm nếu nghe thấy tiếng gõ cửa thì đó là gió gõ cửa chứ không phải người đâu. Thứ ba là đêm đến canh 3 nhớ thắp hương cho Hoàng lão gia, ghi nhớ nếu Hoàng lão gia hiển linh, đừng có mạo phạm ngài ấy. Ta đi đây. Cứ ngoan ngoãn ở trong căn nhà này sẽ không có chuyện gì đâu. Cứ thế mà đi sao? Lão đầu đó cứ giữ mình ở đây, rõ ràng là có mưu đồ gì đó. Sao lại đột ngột bỏ đi như vậy chứ? Chẳng lẽ không sợ mình bỏ chạy sao? Trong lòng thầm nghĩ, Mạc Xuyên liền chạy ra ngoài. Nhưng đáng tiếc chỉ sau 2 bước chân, anh bắt đầu thở dốc dồn dập, cả người rã rời không chút sức lực, đầu óc choáng váng. Cái cơ thể này bây giờ đúng là yếu thật đấy. Mạc Xuyên bất lực, run rẩy đi ngược trở vào, vơ lấy sắp giấy tiền hương trúc trên bàn, ăn lấy ăn để. Chỉ có thế này anh mới cảm nhận được thể lực đang hồi phục. Đợi đến khi Mạc Xuyên hoàn toàn hồi sức, trời đã tối mịt rồi. Bên ngoài tiếng gió rít gào ù, thỉnh thoảng lại có tiếng gõ cửa vang lên, còn có cả những tiếng xì xào không nghe rõ nội dung. Tình trạng này ngày nào cũng xảy ra. Tâm trí anh căng như dây đàn, sợ rằng không có lão đầu kỳ quái kia ở đây, thứ bên ngoài sẽ xông vào mất. Rất nhanh đã đến canh 3. Trong lòng Mạc Xuyên đột nhiên nảy sinh cảm giác bất an khó tả, vội vàng đứng dậy đốt hương nến, bày thịt ra đặt ở góc cửa. Mạc Xuyên bắt đầu quỳ lại, miệng lầm rầm cầu xin Hoàng lão gia phù hộ. Tuy nhiên sau 3 cái lạy, Mạc Xuyên mới ngẩng đầu được một nửa, đã thấy qua khe hở dưới cửa một đôi giày thêu hoa màu đỏ. Chẳng phải nói buổi tối không được ra ngoài sao? Đêm hôm khuya khoắt thế này sao còn có người đến chơi? Anh ơi mở cửa đi, em là Hương Nhi đây ạ. Lão già này lại bày trò gì đây? Chẳng lẽ có sở thích đó sao? Đôi giày thêu hoa không hề chạm đất, người đó đang lơ lửng. Mạc Xuyên trong lòng cảnh giác, nhưng thứ ngoài cửa cứ lặng lẽ lơ lửng ở đó, không có động tĩnh gì thêm. Xem ra lão già kia nói không sai, chỉ cần mình không chủ động mở cửa, thứ bên ngoài sẽ không vào được. Đã như vậy, Mạc Xuyên cũng hơi an tâm hơn, không thèm để ý bên ngoài nữa. Lạy 3 cái cho thần, 4 cái cho tà, Hoàng lão gia phải lạy 4 cái. Thế nên Mạc Xuyên lại dập đầu thêm một lần nữa. Cũng chính lúc này Mạc Xuyên nghe thấy tiếng nước nhỏ giọt. Anh tò mò ngẩng đầu lên, qua cái tên anh thấy bên cạnh đôi giày thêu hoa đang có nước đỏ chảy xuống. Nước đỏ đó nhỏ xuống ngày càng nhanh, cuối cùng như chút nước và bắt đầu tràn vào trong nhà. Thấy cảnh tượng này, Mạc Xuyên vội vàng đứng dậy, ông đống giấy tiền hương trúc quay lại giường. May mà không có chuyện gì khác xảy ra, chỉ là một lúc sau bên ngoài bắt đầu có tiếng khóc. Mạc Xuyên ló đầu ra xem, lại phát hiện khe cửa không hề có nước đỏ thấm vào, dường như chỉ là ảo giác, mà thứ bên ngoài đó cứ đứng đó khóc suốt cả đêm. Mạc Xuyên cũng ngủ thiếp đi trong tiếng khóc đó. Cuối cùng trong một hồi gõ cửa dữ dội, anh mới giật mình tỉnh giấc. Lý Phù, anh tìm lão già nhà tôi có việc à? Ông ấy đi ra ngoài rồi. Gia cảnh Lý Phú này nghèo khó, từng nhận ân huệ của lão nhân nên rất cảm kích lão già đó. Sau khi Mạc Xuyên tỉnh lại, anh ta cũng là một trong số ít người đến thăm họ. Lý Phú nói anh ta đang làm thuê ở nhà họ Thạch, nghe thấy người nhà họ Thạch đang âm mưu, nói định dùng tiểu quỷ để xử lý Mạc Xuyên. Nếu như không có lão già ở đây, Mạc Xuyên sẽ gặp nguy hiểm mất. Thứ tối qua chắc hẳn chính là tiểu quỷ rồi, nhưng nó không vào cửa được nên cũng không cần quá lo lắng. Sau khi tiễn Lý Phú đi, Mạc Xuyên lại suy tính lúc lão đầu không có nhà, phải thiết lập một số bẫy dập để tìm kiếm một tia sống sót khi gặp nguy hiểm. Cứ thế trải qua 2 ngày ở trong nhà, đêm nào cũng có một bé gái đứng khóc ngoài cửa. Mạc Xuyên vì thế mà ngủ rất ngon, cho đến đêm thứ 4. Sau khi Mạc Xuyên thắp hương cho Hoàng lão ra xong, bé gái bên ngoài lại đến đúng hẹn. Xem ra đêm nay lại có thể ngủ ngon rồi.
Anh Xuyên ơi, hôm nay bà nội dạy dỗ em. Bà ấy lấy cái dùi chọc vào đầu em. Em có xin tha thế nào bà cũng không chịu dừng tay. Anh Xuyên ơi, em bị thương nhiều lắm, nước đỏ chảy đầy người. Cái dùi đó đâm xuyên từ đỉnh đầu xuống, đâm thủng cả đầu em luôn rồi. Em có thể cảm nhận được nó đâm vào khoang miệng, làm nát cả cổ họng em nữa. Bà nội nói em là tiểu quỷ. Lần này có cửa chính cũng chẳng ngăn được em nữa đâu. Đúng lúc lão già đó không có nhà, cũng chẳng có ai quản được em nữa. Đêm nay em cũng không khóc đâu. Anh cũng đừng có kêu là nhé. Đợi em vào được rồi. Lặng lẽ nhìn em sơi tái anh có được không? Bà dặn em không được gây tiếng động quá lớn, nên em mới nói chuyện tử tế với anh đấy. Cái tên này, đây mà gọi là tử tế à? Lúc này Mạc Xuyên cũng không màng đến chuyện khác nữa, tranh thủ thời gian ăn giấy tiền hương trúc để tích trữ thể lực. Thấy thứ bên ngoài sắp phá cửa xông vào, anh lại lấy một nén hương trúc thắp lên đặt dưới đất, hướng về nén hương mà lạy. Không phải lạy Hoàng lão gia, mà là lạy lão già kia. Hy vọng ông ấy có thể cảm nhận được mà mau chóng quay về. Chỉ là khi Mạc Xuyên ngẩng đầu lên, trong lòng anh bỗng hẫng một nhịp. Chỉ thấy dưới chân mình có hai cái bóng, có đến tận hai cái bóng lận. Em là lão đầu đó không mình lại kỹ như vậy? Chính là vì hai cái bóng này. Vậy con quỷ nữ này có phải cũng vì cái bóng này không? Vào khoảnh khắc cửa mở ra, Mạc Xuyên liền cầm lấy ngọn đèn dầu trên bàn, lùi thân mình về phía sau. Anh cố ý dùng ánh lửa để thăm dò, quan sát động tĩnh của cái bóng còn lại. Có một cái bóng phản ứng hơi chậm chạp hơn một chút. Mạc Xuyên muốn lợi dụng ánh lửa để đẩy cái bóng đó ra ngoài, nhưng cái bóng đó lại phản ứng lại, dường như muốn kéo anh về. Mạc Xuyên cảm thấy da đầu tê dại, vội vàng lợi dụng ánh đèn, tiếp tục đẩy cái bóng đó ra ngoài. Ô, con quỷ nữ này của nhiên là có hứng thú với cái bóng đó. Mạc Xuyên lấy hết can đảm cầm lấy một bộ quần áo, gói theo ít giấy tiền hương trúc chuẩn bị chuồn ra ngoài. Tuy nhiên anh mới đi được vài bước, lại phát hiện đôi chân như bị đóng đinh xuống đất. Mặc cho hắn có dốc sức thế nào cũng không thể bước ra nổi. Người đàn ông vốn muốn từ bỏ cái bóng dưới chân mình để cầm chân thứ quỷ dị kia, nhưng không ngờ sau khi thứ quỷ dị đó tóm được cái bóng đó, thì ngay cả cơ thể anh cũng không chạy thoát được nữa. Và cùng với việc cái bóng bị gặm nhấm, cơ thể anh cũng từ từ bị kéo ngược trở lại. Cái đồ quỷ này, con quỷ nữ này ngay lập tức lao vào cái bóng đó. Chắc chắn là cố ý làm mình tức phát điên mà. Dù anh có cố sức thế nào cũng không thể nhấc chân lên được, nhưng lại không còn cách nào khác, chỉ có thể cầu nguyện sau khi mình vừa thắp hương cho lão già xong, lão già có thể kịp thời quay về. Thế là anh chuẩn bị thử nghiệm, nói chuyện với con quỷ nữ đó, để kéo dài thời gian cho nhau. Hương Nhi muội tử à, anh nghe lời em nói, chắc là em rất ghét bà nội đúng không? Vậy tại sao còn phải nghe lời bà ấy? Nhưng Hương Nhi chỉ còn có mỗi bà nội thôi mà. Ăn từ từ thôi, không phải vội đâu. Đừng để bị nghẹn. Em thả anh ra một lát đi để anh đi lấy nước cho em. Em không cần uống nước đâu. Anh đừng có ngọ nguậy nữa. Ăn xong cái bóng này là sắp đến lượt anh rồi đấy. Chúng ta có thể chạy trốn mà. Chúng ta cùng nhau thoát khỏi bọn họ đi. Không chạy được đâu. Bà nội đã xây miếu nhỏ cho em rồi. Tuy vẫn chưa xong, nhưng miếu còn đó thì em không đi đâu được cả. Và Hoàng lão gia cũng sẽ không cho phép đâu. Hoàng lão gia là cái gì chứ? Là thần linh đấy. Phía đông của trại chiến thần có đền thờ của Hoàng lão gia. Anh muốn biết thì tự đi mà xem. Hương Nhi chưa từng đến đó, cũng chưa từng thấy bao giờ cả. Thần miếu, thần khám sao? Hoàng lão gia chẳng lẽ là kiểu thần linh như thổ địa sao? Bà nội nhà em tại sao lại phải em đến hại anh chứ? Ông nội nhà anh và bà nội có thù oán với nhau. Hại anh chẳng phải là chuyện bình thường sao? Lão đầu tử đó già rồi, chẳng sống được mấy năm nữa đâu. Chắc là bà nội sợ anh học được bản lĩnh của lão già đó, sau này quay lại đối phó với bà ấy thôi. Lần trước anh bị tà túy ám vào tim, lôi cả ruồi can ra cũng là vì thế đấy. Chỉ là không ngờ lão già nhà anh lại lợi hại đến vậy, lại có thể giữ được mạng cho anh. Lần này đến là để tiện anh đi hẳn luôn đấy. Thì ra lão già đó là ông nội của chủ nhân cơ thể này sao? Loại giấy tiền hương trúc này làm như thế nào vậy? Làm sao mới có thể rời khỏi trại? Bên ngoài trại thực sự có tà túy yêu quái sao? Làm từ hôi hôi đấy. Muốn rời khỏi trại thì phải mang theo trâu bò gà vịt. Dọc đường phải mua đường từ các vị lão gia. Còn có yêu quái hay không thì em cũng không biết nữa. Em chưa bao giờ đi ra ngoài cả, nhưng em nghe nói trong núi chỗ nào cũng có hôi hôi. Anh có ăn thế nào cũng không hết được đâu. Cái đó, ai ra anh phiền quá đi mất. Anh đừng có nói chuyện với em nữa. Em phải mau chóng ăn xong thôi. Ô, lão già đó quay lại rồi. Phiền chết đi được, đều tại anh cứ nói chuyện với em suốt. Lúc trước sao không phát hiện ra nhỉ? Bên cạnh lão già này còn đi theo một đứa trẻ mặt đen nữa.
Thôi toang rồi, lão già ơi, thứ ông nuôi trên người tôi chỉ còn lại một chút vụn thôi. Ông ấy chắc chắn sẽ không tha cho tôi đâu. Ngay lúc này đây, lão già đó bước ra một bước, dính ngay vào cái bẫy mà Mạc Xuyên đã đặt sẵn cho ông ta. Bắp chân bị cái cọc nhọn đâm xuyên qua. Mạc Xuyên trong lòng hạ quyết tâm, muốn ra tay khống chế lão già này. Nhưng không ngờ lão già đó không thèm rút cái chân ra, lấy từ trong túi ra một nắm cho vung lên như cái quạt. Chỉ thấy những thớ thịt bắt đầu máy động, hồi phục nhanh chóng bằng mắt thường có thể thấy được. Mạc Xuyên bất lực chỉ còn cách dốc sức bỏ chạy. Trên đường đi tiếng gió không ngừng rít lên, trong gió dường như có thứ gì đó đang lôi kéo anh, muốn kéo anh đi mất. Nhưng cũng may là trước đó anh đã ăn một lượng lớn hương trúc, nên con gió đó không thể nào lôi kéo được anh, he he. Nhưng thứ gọi là âm phong tà túy này, xem ra dường như cũng không đáng sợ đến thế nhỉ. Trên đường đi tối đen như mực. Cứ mỗi khi Mạc Xuyên chạy được một quãng đường, đều sẽ phát hiện ra có những căn nhà hiện hữu. Chỉ là dù cho Mạc Xuyên có phát ra âm thanh gì đi nữa, thì những nhà hàng xóm này vẫn luôn đóng cửa then cài. Mạc Xuyên cũng chỉ có thể càng chạy càng xa. Rất nhanh đã đến rìa của cái trại. Trời sắp sáng rồi, ban đêm có yêu ma loạn vũ, chứ chưa thấy ai nói ban ngày sẽ như thế nào. Có cơ hội rồi. Tôi cũng đến lại luôn rồi. Đứa trẻ mặt đen đó là định lôi cái bóng đó ra khỏi cơ thể con quỷ nữ đó sao? Tâm tính cũng khá đấy, đầu óc cũng đủ dùng, biết cách bù đắp khuyết điểm, tìm ra một con đường khác, cũng coi như là một mầm non tốt. Cây cối còn có thể ghép được mà, tại sao linh hồn lại không được chứ? Vốn định dùng linh hồn của một người sống làm bình phong, để nối lại tàn hồn của đứa cháu nội ta, có thể mượn đó mà mọc lại lần nữa. Mọc lại xong thì lại bỏ gốc cũ để có mầm mới. Cách này không thành công rồi. Thứ mọc ra hoàn toàn không phải là cháu nội của ta, chỉ là một thứ mang hơi thở của nó mà thôi. Chẳng biết là cái quái vật giống như cái bóng gì nữa. Trong mắt lão già đầy dẫy những tia nước đan xen, nghiến răng xé nát giọt nước mắt đó, chỉ để lại một luồng ánh sáng xám được ông ta thu vào trong ống tay áo. Thứ bên ngoài đáng sợ lắm, phải tìm nó về thôi. Không thể để nó mang theo cơ thể cháu trai ta chạy lung tung được. Tìm về để làm gì chứ? Ta cũng sắp hẹo rồi, cháu ta cũng bay màu rồi. Không được thì ta sẽ nhập vào thân xác của cháu ta. Ta không thể để họ Mạc nhà ta kết thúc ở đời ta được. Lúc này Mạc Xuyên, mỗi một bước đi đều tiêu tốn rất nhiều thể lực. Ngay cả số giấy tiền hương trúc mang theo bên người cũng đã bị chính anh ăn sạch rồi. Con quỷ nữ đó nói bên ngoài chỗ nào cũng có hôi hôi, mà sao mình chẳng thấy cái gì cả nhỉ? Người đời này vẫn là đồng loại của nhau sao? Anh thơm quá đi thôi. Chị ơi em ngửi thấy có đồ ngon này. Thơm quá đi mất thôi. Tại sao mấy thứ này lại gọi mình là thơm nhỉ? Vì thịt của mình thơm sao? Không đúng, là vì giấy tiền hương trúc trong bụng mình thơm. Không chút do dự, Mạc Xuyên vội vàng đưa tay bắt đầu móc họng, nốt hết số giấy tiền hương trúc còn sót lại lúc nãy ra. Quả nhiên đám yêu ma tà túy xung quanh đều hiện ra, tranh nhau số giấy tiền hương trúc rơi vãi trên mặt đất. Cái đồ quỷ này, chuyện này là sao chứ? Trong lòng Mạc Xuyên đầy dẫy sự cay đắng và tuyệt vọng. Cơ thể anh cũng đang nhanh chóng mất đi sinh khí. Cũng may nhờ điểm này mà đám yêu ma tà túy trong núi sau khi nhìn thấy anh cũng chỉ tò mò liếc mắt nhìn vài cái cho vui, hoặc là dùng tay chân chọc vài cái, khiến Mạc Xuyên bị ngã nhào. Thấy anh nằm bò trên đất giãy giụa, liền cảm thấy tẻ nhạt mà bỏ đi. Tuy nhiên ham muốn sống sót của Mạc Xuyên cực kỳ mãnh liệt, dù cho cơ thể có nặng nề vô cùng, vẫn cưỡng ép bò dậy mà bước tiếp. Sao chỗ này lại có một món ăn nằm đây nhỉ? Kệ đi, nó cũng sắp thối rữa đến nơi rồi, không cần xử lý đâu. Trước tiên cứ chặt cái cây này mang về nghiền thành bột làm bùa đã. Có người đến rồi. Mèo không phải đến để tranh đồ ăn đâu. Thôi bỏ đi, kết quả này không thể gây chuyện được. Chặt xong rồi mau đi thôi. Liệu có phải đến để tìm món ăn này không? Món ăn mà cũng có người tìm sao? Nếu như không hẹo thì lại có ích cho mình đấy. Nói rồi, Vương Phú Quý lấy ra một tấm bùa trắng dán lên người Mạc Xuyên. Tấm bùa trắng ngay lập tức chìm vào trong da thịt Mạc Xuyên. Hay 82 con đường, 82 tháng, đường sông trắng làm thần tiên, trên trời trắng dưới đất trắng. Mời ngài hãy đặt ở giữa nhé. Đối mặt với đứa cháu trai đang bị thương nặng, lão già đó lại không thèm dùng thuốc tốt, ngược lại còn đem 10 cân hương trúc nhét hết vào trong người cháu trai mình. Rốt cuộc có nên làm tổn thương thân xác thằng nhóc này không đây? Tối qua bị thương như thế mà vẫn không sao,
Xem ra những nén hương làm từ hôi này, giấy tiền đúng là thứ gì cũng làm được nhỉ. Được rồi, dậy ăn thêm chút gì đi. Ăn xong thì đi theo ta ra ngoài, dẫn cậu đi mở mang tầm mắt. Tối qua mình đã làm lão già này bị thương, mà ông ấy không những không tức giận, lại còn muốn dẫn mình đi mở mang tầm mắt sao? Đúng rồi, tối qua con quỷ nhỏ đó có nói chủ nhân cơ thể này là cháu trai của lão già đó. Ông nội ơi, chúng ta đi đâu vậy ạ? Đột nhiên, tiếng gọi ông nội đó làm lão già hơi ngẩn người ra một chút. Sau đó, đi thôi, chúng ta đi gặp Hoàng lão gia một chuyến. Cái con quỷ này cũng không sợ lạnh quá sao? Cầm, lấy cái giỏ tre trên tảng băng của cậu rồi đi theo ta. Đi theo lão già di chuyển. Mạc Xuyên, khi đi ngang qua khu vực tập trung các hộ dân trong trại một lần nữa, mới nhìn thấy những người khác trong trại. Thằng cháu nhà họ Mạc lâu rồi không thấy mặt nhỉ? Đúng vậy, cả tháng chơi rồi còn gì, mà gốc xe cũng thanh tịnh được bấy nhiêu. Lúc trước ngày nào cũng la hét đòn tỏi cả lên. Càng đi càng xa, phía trước có một căn nhà lớn, trông không mấy tương xứng với xung quanh. Mấy thiếu niên trước cửa nhìn thấy Mạc Xuyên và Lạc. Sau khi thấy ngoại la, kinh hoàng chạy mất, chẳng phải nói là bay màu rồi sao? Tôi nghe bà nội nói là tối qua Mạc Xuyên bị chị Hương Nhi sơi tái gần hết rồi mà, lại còn bị lão già họ Mạc quăng ra ngoài cho tà túy ăn rồi. Vậy cái thứ đang đi kia là cái gì chứ? Nhà đó à? Không vào sao? Khi đi đến trước một khu rừng rậm âm u, tiếng chuông của đứa trẻ mặt đen vang lên. Chỉ thấy bụi rậm phía trước chuyển động như cỏ dại, lộ ra một con đường. Cuối con đường là một tòa đại điện, được xây dựng dưới chân núi. Rải số hôi hôi trong giỏ xuống ven đường đi, để mua đường từ các linh sai. Cùng với việc hôi hôi rơi xuống từ trong bụi cỏ hai bên đường, trên trúc ra những hình nộm bằng bùn cao 3 thước, đang liếm láp đống hôi hôi dưới đất. Liếm xong còn cười tươi rói vây quanh Mạc Xuyên mà xoay vòng. Ngửi ngửi mùi hương trên người Mạc Xuyên. Đừng có phản kháng, cứ đi một đoạn lại giải một đoạn, để các linh sai nhận mặt cậu. Một lát sau Mạc Xuyên đi theo lão già, cuối cùng cũng đã vào được bên trong đại điện. Chỉ thấy trong điện âm u lạnh lẽo thêm vài phần. Có một bức tượng đá bị cắt mất một phần, dưới bức tượng đá có một con trồn khổng lồ. Hoàng lão gia, tôi đến tặng lễ vật cho ngài đây ạ. Tặng lễ xong tôi lại đi xử lý người đây. Ngày thường thì lễ vật ngươi cúng dường là nhiều nhất đấy, sau đó mới đến Thạch bà nhà họ Thạch. Các ngươi đều là những người có bản lĩnh. Những người khác trong trại có bay màu hay không ta cũng chẳng quan tâm. Ngươi muốn xử lý ai thì cứ việc, nhớ mang cơ thể họ qua đây, để ta được thưởng thức chút hương vị tươi mới. Hoàng lão gia còn sơi tái người sao? Thế này mà còn gọi là thần linh cái gì chứ? Sao nào, người ngươi muốn xử lý là Thạch bà sao? Muốn xử lý, nhất định phải tiễn bà ta đi. Tại sao chứ? Hoàng lão gia, có một số chuyện ngài cũng hiểu, rõ mười mươi rồi hà tất phải giả vờ ngây ngô chứ? Người nhà họ Thạch 5 lần 7 lượt ra tay hại cháu trai tôi chắc chắn là phải đòi lại công bằng rồi. Không được, vài ngày nữa sẽ có người trong thành đến đây. Thiếu đi một kẻ nhẫn tà là ta không trụ vững được đâu. Nồi cũng thô kệch không mở ra được. Nơi giáo hóa này người trong thành người ta không thèm nhìn tới đâu, chỉ là đi ngang qua thôi mà. Cũng không được đâu, lễ vật của người thường đã mất đi 5 phần 10 hương vị rồi. Thiếu đi lễ vật của Thạch bà sẽ làm tổn hại đến tu sáu của ta. Đứa cháu trai này của tôi sẽ gửi vào trong thành để học hỏi. Trong vòng 1 năm chắc chắn sẽ có triển vọng. Tôi đảm bảo sau khi tiễn Thạch bà đi, lễ vật sẽ không thiếu một xu nào cả. Chỉ với cái vẻ bệnh tật của nó thì có triển vọng gì chứ? Ngươi đi gọi Thạch bà đến đây đi. Ngươi cứ không có bằng chứng gì mà đòi đánh đòi xử lý thế này. Để nghe xem ý kiến của bà ta thế nào. Xuyên Nhi bỏ lễ vật xuống đi. Chúng ta đi mời lão thái bà họ Thạch kia qua đây. Ông nội ơi, Hoàng lão gia lợi hại lắm ạ. Lợi hại mà cũng không lợi hại. So với những người ở trong thành thì chẳng là gì cả. Lúc chúng ta tới có đi ngang qua nhà họ Thạch rồi. Thạch bà sẽ sớm qua đây thôi. Ông đã vẽ bùa lên người cháu rồi. Thể lực của cháu sẽ tốt hơn rất nhiều đấy. Đến lúc đó ông sẽ kìm chân lão thái bà đó. Cháu đi châm một mồi lửa vào nhà họ Thạch đi. Hành gì hôm nay cảm thấy cơ thể nhẹ nhõm hơn hẳn. Nhưng mà châm một mồi lửa là có ý gì à? Sau đó đứa trẻ mặt đen lại lôi từ trong quan tài đỏ ra một khúc xương bẩn thỉu rách nát. Xoay tay ném cho tôi cầm. Đừng coi nó là khúc xương bình thường, hãy coi nó như là một dụng cụ đặc biệt đấy. Phía sau nhà họ Thạch có một cái ao đã cạn nước. Giữa ao có dấu vết bùn đất mới được xới lên. Cháu cầm khúc xương này gõ vào đó 3 cái. Trong đất có thứ gì chui ra thì cháu cứ dạy dỗ nó. Dạy dỗ cho đến khi thấy nước đỏ mới thôi. Nếu không có thứ gì chui ra thì cháu cứ lấy khúc xương đó đâm thẳng xuống bùn đất, đâm đến khi thấy nước đỏ mới thôi.
Nhớ kỹ thấy nước đỏ là phải đi ngay. Đừng có đâm thêm làm gì. Làm xong những việc này thì về nhà đóng cửa lại, đừng có ra ngoài. Trừ khi đích thân ông quay về mở cửa. Dù có thế nào đi nữa cháu cũng tuyệt đối không được ra ngoài đâu đấy. Nhà họ Thạch 5 lần 7 lượt muốn hại cháu. Mối thù này cứ để tự cháu báo đi. Cháu hãy nghĩ về lũ tiểu quỷ hại cháu ban đêm. Nghĩ về cơ thể hiện giờ của cháu xem. Tình trạng này rốt cuộc là do ai gây ra. Giấu mấy món đồ chơi đó đi. Lão thái bà, đạo hạnh nhẫn tà của bà chưa đủ đâu. Trên người đã dính đầy tơ vụn rồi kìa. Sắp bay màu tới nơi rồi, bà chẳng sống được bao lâu nữa đâu. Cũng chẳng tốt đẹp gì hơn lũ tiểu quỷ hèn mọn của bà. Khác tới mức làm mất cả con trai lẫn con dâu. Giờ thì trơ mắt nhìn đứa cháu đích tôn sắc hiệu nốt. Đi thôi, Hoàng lão gia cũng đang muốn tìm bà đấy. Ta bỏ tiền ra mua cái sự tồn tại của bà. Ông ấy bảo tôi đến hỏi xem ý kiến của bà thế nào. Ngô Dụng Căn tới rồi, đang đợi tôi ở bìa trại. Khi Mạc Xuyên đi tới phía sau đại trạch nhà họ Thạch, chỉ thấy đám người làm của nhà họ Thạch đều đang vây quanh cái ao khô cạn đó, đang xây dựng cái gì đó. Mạc Xuyên đã đợi rất lâu, phát hiện ra đám người làm cứ cách một khoảng thời gian lại cho một người đi giải quyết nỗi buồn. Anh cũng canh chừng thời điểm đi xả nước lần tới, lén lút mò qua đó từ sớm. Thật không biết trong cái ao đó có cái gì mà đi giải quyết cũng phải chạy ra tận đây. Ở một diễn biến khác, Mạc lão gia tử đang tranh cãi nảy lửa với Thạch bà bà. Thạch bà bà nhất quyết không thừa nhận đã ra tay với Mạc Xuyên. Hai bên mắng nhiếc nhau rất thậm tệ. Chuyện này đành gác lại vậy. Lão gia, định tính sao với thằng nhóc đó đây? Còn làm sao được nữa? Nếu nó thành tài được thì dốc sức mà bồi dưỡng, cũng là một mầm non tốt đấy. Bà già nhà tôi cũng cần một lời giải thích. Cũng đến lúc phải đưa cháu nội về rồi. Nếu tôi về một mình chắc bị bà ấy xử đẹp quá. Mất cháu nội rồi, dẫn một đứa giả về chắc cũng được nhỉ. Nghĩ đến bà già nhà mình, Lão gia tử không kìm được mà dùng mình một cái. Dường như bà lão nhà ông là một người rất đáng sợ. Lúc này Mạc Xuyên đang mặc bộ đồ của công nhân, nhanh chóng tìm thấy Lý Phu trong đám đông. Gương mặt quen thuộc đó đang dần tiến lại gần, khẽ gọi, Lễ Phục. Lễ Phục, mê mông. Mạc Xuyên, người của Thạch Trạch, chẳng phải nói đêm qua nó bị tiểu quỷ tiễn đi rồi sao? Quỷ kìa tà á. Vãi thật, có cần phải diễn sâu vậy không? Có quỷ, có thứ dơ bẩn đang kéo tôi kìa. Căng rồi, nhà họ Thạch, bà muốn lấy chúng ta ra tế tiểu quỷ rồi. Thạch bà vốn dĩ đã biết triệu hồi tiểu quỷ, cộng thêm sự xuất hiện đột ngột của Mạc Xuyên, đám người làm lập tức hoảng loạn. Ai nấy đều thi nhau tháo chạy ra ngoài. Người đàn ông dùng đồ chơi chĩa vào cái ao cạn, mỗi lần đâm xuống một cái, từ trong đất lại rỉ ra nước đỏ, lại còn kèm theo tiếng khóc thê lương của bé gái. Cứ thế đâm 3 nhát, người đàn ông lập tức cảm thấy toàn thân khó chịu. Hắc ma tử nói rồi, đâm 3 phát thấy điểm là phải đi ngay. Ngay sau đó, Mạc Xuyên vội vã chạy về nhà. Suốt dọc đường, anh cảm thấy lạnh lẽo như đi trên băng mùa đông. Kỳ quái đến cực điểm. Sau khi về đến nhà, Mạc Xuyên vội vàng thắp giấy tiền hương trúc trong phòng để báo tin cho lão gia tử. Ngửi thấy mùi hương, trong lòng mới thấy bình an được đôi chút. Nhưng điều lạ là, Mạc Xuyên đợi cho đến khi trời sắp sáng, lão gia tử vẫn chưa thấy quay về. Trái lại, cơ thể anh bắt đầu có những biểu hiện bất thường. Chỉ thấy ở vùng bụng dưới của Mạc Xuyên nổi lên một cục u to bằng nắm tay, bên trên còn lộ ra một con mắt. Chuyện này là sao đây? Ồ, vẫn chưa ra đi à? Huynh đệ, mạng cậu lớn thật đấy. Nói xong, con người đó chuyển động, từ bụng dưới lên đến ngực, rồi từ ngực ra sau lưng. Dọc đường cái miệng cứ liền thoáng không ngừng. Huynh đệ đừng sợ, đây chỉ là một lá bùa màu xám thôi. Nó giúp tôi dù ở nơi xa, vẫn có thể quan sát được tình hình ở đây. Giọng nói này chẳng phải là gã đốn củi đó sao? Ồ, dùng tố linh văn đúng là chịu chi đấy. Huynh đệ đúng là người có tiền nha. Ngoài tố linh văn ra, còn có thanh linh văn, phong linh văn, diệp linh văn. Đây chính là tứ phương thần phù lừng danh đó. Người lớn nhà cậu cũng có kiến thức đấy, nhưng dùng lên người cậu thì có vẻ không có ý tốt đâu. Huynh đệ xưng hô thế nào nhỉ? Tôi tên Vương Phú Quý. Vương Phú Quý à? Cái tên nghe sao mà thân thương thế không biết. Này Phú Quý huynh, tứ phương thần này có ý nghĩa gì? 4 phương đều có thần, một kẻ phàm trần nhỏ bé như cậu thì chạy đi đâu được. 3 vị thần đè nén cậu, còn lại một đạo thỉnh thần. Cái kẻ đó rõ ràng là muốn lấy mạng cậu rồi. Thôi bỏ đi, xem ra cậu không tin tôi. Ban đầu tôi chỉ định góp vui thôi. Tôi và cậu gặp nhau cũng chỉ là tình cờ. Cậu cũng biết đấy. Có người đến rồi, đạo hạnh tuy hơi thấp, nhưng vẫn tính là có nghề. Lần sau nói chuyện nhé. Xuyên Hoa tử, mở cửa đi, là ông nội đây.
Tốt lắm. Ông nội, ông không sao chứ? Cháu làm tốt lắm. Ta vừa đánh một trận với mụ già đó. Không ngờ trên người mụ dính nhiều tơ vụn tà túy đến thế. Chịu chút thiệt thòi rồi. Bị mụ cào cho 2 nhát. Ông nội, mời ông uống nước. Thạch bà bà là người luyện nhẫn tà. Làm sao có thể điều khiển được tà túy? Nhưng mụ chưa luyện tới nơi tới chốn, nên sớm đã bị tà túy đeo bám rồi. Nhà họ Thạch sở dĩ đông con cháu là vì tà túy đã nhắm trúng hậu duệ của mụ. Hết đời này sang đời khác, đến một lúc nào đó, chúng sẽ tới để thu hoạch những người đó, hoặc là nuốt chửng, hoặc là nhập xác, để có được một thân xác con người mà đi lại trên thế gian. Nên đôi khi cháu phải phân biệt cho kỹ. Thứ trông giống người chưa chắc đã là người. Có thể là tà túy đang khoác lấp da người đấy. Nhớ kỹ chưa? Vâng. Loại như mụ già nhà họ Thạch không được tính là tu hành, cùng lắm chỉ là kẻ có dị năng, ký kết khế ước với tà túy, lấy những gì mình có để lấp đầy lòng tham của chúng, cuối cùng sẽ bị tà túy rút cạn tất cả. Cho nên mụ già họ Thạch mới tự nuôi tiểu quỷ. Từ khi con bé đó sinh ra đã bị định đoạt rồi. Cuộc đời nó đều đã được sắp đặt sẵn, bồi dưỡng oán khí và lòng thù hận trong nó. Có được tiểu quỷ rồi, đợi khi đủ lông đủ cánh, mụ sẽ không cần phải lúc nào cũng cầu cạnh tà túy nữa, còn có thể truyền lại cho con cháu. Mụ ta và tiểu quỷ đó chung một mạch máu. Lấy được nước đỏ của tiểu quỷ đó là có thể tung cho mụ một chiêu chí mạng. Đưa đồ chơi của ta đây. Hắc diện oa đón lấy, trực tiếp nhét khúc xương vào miệng nuốt chửng. Một lát sau, trên khuôn mặt đen nhèm của nó hiện lên những vân đỏ, dường như còn có tiếng kêu kỳ quái của đám cá đuôi đen. Lão gia tử lúc này cũng với tốc độ nhanh nhất nặn ra một hình nhân nhỏ. Cháu có thể nhìn, nhưng đừng có học theo. Một người dành cả đời cũng chỉ nên theo đuổi một đạo lý. Biết nhiều không hại thân là thật, nhưng tạp nham mà không tinh thông cũng là thật. Đi thôi, đi xem náo nhiệt nào. Ba điều giới luật trong cái trại này hoàn toàn là để trói buộc người bình thường thôi. Chẳng mấy chốc họ đã đến đại trạch nhà họ Thạch. Chỉ thấy lão gia tử giao hình nhân giấy cho Phi Lâm. Phi Vương bắt đầu đối phó bà già kia. Đại trạch nhà họ Thạch lập tức vang lên tiếng la hét. Cổ của bà già bị một thứ gì đó vô hình rạch một đường dài. Mau lấy hôi hôi và giấy vụn ra đây, mang thịt sống tới mau. Nhanh lên, ha ha ha. Lúc này lão gia tử vỗ vai Mạc Xuyên, lại thêm một cái đuôi đen nặng chừng 30 cân nữa đậu lên vai Mạc Xuyên. Cháu còn nhiều điều phải học lắm. Đây là cơ hội quan sát rất tốt. Cháu vào trong đó mà xem, có ta ở đây, bọn họ không nhìn thấy cháu đâu. Đi đi. Chẳng mấy chốc Mạc Xuyên đã vào đến phòng Thạch bà bà. Lúc này trong phòng có 10 mấy người đang đứng, da trẻ lớn bé đủ cả. Một đóa hoa nhỏ từng ra tay với anh cũng đang đứng đó với vẻ mặt ngơ ngác, mà trên cổ Thạch bà bà lại có một vết thương hở. Lúc này có người bưng vào một bát hôi hôi màu trắng, cầm lấy bôi lên vết thương. Chỉ thấy vết thương nhanh chóng khép miệng. Đây chính là sức mạnh của hôi hôi. Trong hôi hôi chứa nguồn sinh cơ khổng lồ, mà lại không có bất kỳ tác dụng phụ nào. Không biết từ bao giờ, quỷ quái khắp nơi, yêu ma thành đàn. Muốn sống sót thì chỉ có cách thờ phụng Sơn Thần, làm tôi tớ dâng hương hỏa cho các vị đại tiên tà túy. Trong thành cũng như vậy sao? Sự tranh đoạt trong thành chỉ có tàn khốc hơn thôi. Còn có đủ loại tà môn ngoại đạo. Cháu đừng có ngắt lời. Những vị đại tiên này rồi cũng sẽ mất đi. Sau khi họ ra đi sẽ hóa thành một nắm tro, được gọi là hôi hôi. Tà túy càng mạnh thì hôi hôi sau khi mất màu càng đậm, chia ra thành bạch, thanh, xích. Rất hiếm có và quý giá. Công dụng thì cực kỳ nhiều. Vẽ bùa, cứu mạng hay luyện bảo đều được. Nếu đã chứa đựng sinh cơ dồi dào như vậy, thì nếu không đi thu thập, có phải sẽ sinh ra quỷ quái mới để đe dọa không? Đúng vậy, đống cho tàn đó có thể bùng cháy lại, họa đồ chuyển thế. Người mạnh đến một cảnh giới nhất định, về lý thuyết cũng có thể làm được điều này. Người vạng xanh cũng chính là người trường sinh. Nghe nói lúc mới vạng xanh họ sẽ rất yếu ớt. Chỉ cần bắt lấy một người, ăn thịt uống nước đỏ là được, giúp kéo dài tuổi thọ. Thậm chí có người nói có thể trường sinh bất lão. Nhưng vạng xanh đâu có dễ dàng gì. Biết đâu đến phút cuối cùng lại bị kẻ khác nâng tay trên. Trong lúc Mạc Xuyên còn đang ngẫm nghĩ về lời Hắc Oa nói, bên ngoài lại có người bưng vào một bát thịt mỡ, có thể bôi khắp cả con phố. Lần nữa lấy ra mảnh giấy trong tay. Người đàn ông kinh hãi phát hiện ra trên người bà nội mình lại xuất hiện những vết cắt một cách bí ẩn.
Ha ha ha, dưới sự điều khiển của Hắc Diện Oa, móng tay sắc nhọn của nữ quỷ nhỏ liên tục múa may trên người Thạch bà. Mặc cho người nhà họ Thạch dùng bao nhiêu hôi hôi cũng không cầm được nước đỏ. Những người nhà họ Thạch này đều không nhìn thấy nữ quỷ nhỏ đó sao? Hiện tại chắc là không thấy được. Khi vết thương trên người Thạch bà ngày càng nhiều, Mạc Xuyên cảm nhận được mười mấy luồng khí tức quỷ dị trên người mụ đột nhiên bùng phát, lao về phía đám con cháu họ Thạch này. Có kẻ đột nhiên ngã lăn ra đất co giật dữ dội, có kẻ đầu liên tục đập xuống đất, thậm chí có kẻ đầu trực tiếp nở hoa, lại còn có kẻ phát điên mà nhét đúp vào trong bụng. Đây đều là những tà túy mà Thạch bà từng hiến tế. Mụ dùng chính con cháu mình để cúng dường. Lúc bình thường áp chế được thì không sao, áp không nổi thì chúng sẽ quay sang hại con cháu. Mà đám con cháu này ngày thường cũng chẳng làm việc thiện, cậy thế làm càn ở cái nơi nhỏ bé này. Đây chính là quả báo. Trong cái thế đạo này, những chuyện như thế này về sau sẽ còn xảy ra nhiều hơn. Cháu phải làm quen với việc coi thế giới này như một lò luyện ngục, một địa ngục đầy dẫy linh hồn vất vưởng và quái vật. Thái nãi cứu mạng, Thái nãi cứu mạng với. Lúc này Thạch bà trong cơn mê sảng cũng đã nhìn thấy Mạc Xuyên có lòng tốt muốn nhờ người thắp hương cho Hoàng lão gia, nhưng ngặt nỗi cổ họng liên tục bị rạch nát, không phát ra được một tiếng nào. Tuy nhiên, đứa cháu đích tôn nhà họ Thạch lại phản ứng kịp. Nó không tự mình đi thắp hương, mà hét lớn về phía cửa: mau thắp hương cho Hoàng lão gia. Người nhà họ Thạch chạy ra ngoài nghe thấy vậy, lập tức đi lấy giấy tiền hương chúc thắp cho Hoàng lão gia. Hắc Hoa có ý định ngăn cản, nhưng nó đang điều khiển hình nhân ra tay với Thạch bà, nên không rảnh tay được. Theo làn khói hương mà người họ Thạch thắp lên, lực lượng vốn đang hỗn loạn khắp nơi, đang lấy đi sự tồn tại của mọi người bỗng chốc dừng lại. Vương lão gia tử đến rồi, đi thôi. Bà già nhà họ Thạch nương theo dấu vết mò về rồi kìa. Muốn xử lý tôi đâu có dễ như vậy. Lão gia tử muốn tiễn bà đi, bà còn dám qua đó sao? Hắc ma tử và lão gia tử là cùng một hội, quan hệ chắc chắn tốt hơn kẻ ngoại tộc như mình. Hắc ma tử đã dám nói như vậy thì chứng tỏ đã được sự đồng ý của lão gia tử. Nếu mình không kiêng dè thì ngược lại sẽ gặp nguy hiểm. Cháu tin là ông nội sẽ không hại cháu. Nhà họ Thạch đúng là sinh được đứa cháu tốt, là một kẻ thông minh. Hoàng lão gia tới rồi, ta cũng không thể ra tay thêm nữa. Họ thắp hương là có thể gọi Hoàng lão gia tới sao? Tại sao lần trước cháu thắp hương lại không được? Vì Hoàng lão gia không hề công bằng. Người nhà họ Thạch đông, lão nghĩ rằng lợi ích nhận được cũng sẽ nhiều hơn. Người nhà họ Thạch muốn hại cháu, lão cũng chỉ nhắm mắt làm ngơ. Ta để cháu ở nhà một mình là muốn dụ lũ tiểu quỷ đó tới. Muốn phá giải môn đạo thì phải nắm bắt được cơ hội. Hơn nữa cũng là muốn xem thái độ của Hoàng lão gia. Chỉ là không ngờ lão lại chẳng thèm đói hoài gì, thật khiến ta thất vọng quá đỗi. Nếu không phải cháu thông minh, nhờ người thắp hương giúp, thì em là khó thoát được kiếp này. Cháu nội của ta mất rồi, bị nhét vào trong bụng dê rừng. Nếu không phải ta còn chút vận may, thì em là cái xác cũng chẳng mang về được. Nhưng xác có thể dùng hôi hôi để vá, còn hồn phách thì sao? Bọn chúng đã làm hỏng hồn phách cháu ta rồi. Trong bụng con dê đen đó, ngoài hồn phách cháu ta ra, còn có cả cái hồn chưa bị tiêu hóa hết là cháu nữa. Nghĩ lại cháu cũng là kẻ đáng thương, bị con tà túy đó ăn vào bụng. Nhưng ta cứu hồn cháu ra cũng chẳng phải ý tốt lành gì. Ta định đem hồn phách của cháu nội ta gieo vào trong hồn phách của cháu, để nó từ từ bền dễ hút lấy chất dinh dưỡng mà mọc lại hoàn chỉnh. Hóa ra là như vậy. Xem ra gã đốn củi đó của thực không lừa mình. Trong lúc Mạc Xuyên còn đang suy nghĩ, một luồng gió lạnh thổi qua, trong gió mang theo những âm thanh không rõ nghĩa. Hoàng lão gia tới rồi, bảo ta quay về thắp hương cho lão. Lão cần một lời giải thích. Nhà họ Thạch trừ đứa cháu đích tôn đó ra, sau này có khả năng sẽ có triển vọng. Những kẻ còn lại đều bị tà túy nhắm trúng rồi, chẳng học được bản sự gì đâu. Còn về mụ già họ Thạch kia, chỉ cần mụ dám ló mặt ra, ta có đầy cách để trị mụ. Tứ phương thần phù trên người cháu có thể trấn áp tà túy trong cơ thể cháu, giữ vững sinh cơ cho cháu. Hơn nữa còn có thể tiêu hao năng lượng của hôi hôi để duy trì mạng sống cho cháu. Cái này là do người khác giao cho ta. Ta chỉ biết vẽ chứ không biết giải. Nhưng cháu không cần sợ ta hại cháu đâu. Dù sao đây cũng là thân xác của cháu nội ta mà. Lão gia tử này thay đổi sắc mặt nhanh thật đấy. Cái gì cũng nói cho mình biết hết.
Sau khi quay về phòng, lão gia tử bảo Mạc Xuyên quỳ xuống đất. Sau đó bắt đầu lấy giấy tiền hương trúc ra, thắp hương cho Hoàng lão gia. Chỉ thấy làn khói trắng từ hương bốc lên, đột nhiên cuốn chặt lấy cổ Mạc Xuyên, giống như một sợi dây thừng càng lúc càng siết chặt. Đây là lời giải thích mà lão gia tử dành cho Hoàng lão gia sao? Dù sao cũng là chỗ quen biết cũ. Thạch bà nói rồi, chỉ cần mạng của cháu nội ông thì bà ta có thể bỏ qua chuyện cũ. Hoàng lão gia bẻ gãy cổ cháu ta, coi như đã tiện nó đi một lần rồi, ta coi như đã trả xong nợ. Còn điều kiện này ta đương nhiên sẽ không đồng ý. Ta sắp đằng xuất rồi, nếu không còn cháu nội nữa thì chẳng phải là tuyệt tự sao? Lão nói ông chỉ mất một đứa cháu. Vừa nãy bà ta mất 10 mấy người, có cả con trai lẫn cháu nội. Ha ha ha, mụ ta có nhiều con cháu như vậy nên không thấy sót đâu. Ta thì khác, ta chỉ có duy nhất một đứa cháu này thôi. Tứ phương thần vậy mà lại làm cho cổ của mình hồi phục được. Đứa cháu này của ta có chút thiên phú đấy. Ta phải đưa nó rời khỏi trại một thời gian. Trong quan tài ngoài cửa đã đặt sẵn sính lễ 1 năm. 1 năm sau nó sẽ quay lại kế vị ta, coi giữ trại cho lão gia. Thời gian 1 năm, Hoàng lão gia có được, sính lễ lại có được sự thanh tịnh, chẳng phải rất tốt sao? Hơn nữa, chúng ta sẵn lòng để Xuyên Hoa tử thể độc với ông. Trong vòng 1 năm không quay lại sẽ trực tiếp nở hoa nơi đầu núi. Được, nếu đã vậy ta sẽ cho các người cơ hội. Nhưng muốn đi thì được. Sau năm Xuyên Hoa tử quay lại, sính lễ phải tăng gấp đôi. Vừa nói, lão gia tử vừa kéo Mạc Xuyên dập đầu trước Hoàng lão gia. Sau đó làn sương mù trên không trung hạ xuống, nuốt chửng những vệt nước đỏ chảy ra. Hương độc liền kêu tạch một tiếng rồi tắt ngóm. Giờ này năm sau nhớ quay lại đấy. Nếu không đầu của ngươi sẽ nổ tung một tiếng đùng cho xem. Cũng chưa chắc đâu, nếu cháu mạnh hơn Hoàng lão gia thì chẳng cần phải sợ lão nữa. Nghỉ ngơi cho tốt đi. Chúng ta phải đi gặp bà ngoại của cháu. Nghe nói bà ngoại cháu đã định sẵn cho cháu một mối hôn sự. Hôn sự gì cơ? Ha ha ha, đúng vậy. Ý của bà ngoại cháu chính là phải nỗ lực sinh ra một thằng cu mập mạp, không thể để nhà họ Mạc tuyệt hậu được. Cháu mới 24 tuổi còn đang độc thân mà. Vừa vào đã bắt cháu nỗ lực sinh con rồi. Cháu yên tâm, đứa con gái bên đó tốt lắm, là mỹ nhân hiếm có trong vùng này đấy. Được rồi, cháu cứ ở trong phòng đi, nghĩ cho kỹ những dự định sau này. Ông nội phải ra ngoài thu dọn đồ đạc đây. Nghe nói cô nương nhà đó nặng hơn 200 cân. Đúng là tuyệt sắc giai nhân ở nhân gian mà. Đúng vậy, đúng là một vưu vật đấy. Cháu thử nghĩ xem, béo chứng tỏ là ăn nhiều. Ăn nhiều chứng tỏ điều kiện gia đình tốt. Điều kiện tốt chứng tỏ là có bản sự. Có bản sự chứng tỏ là có năng lực. Tóm lại tính ra thì Xuyên Hoa tử lấy được cô nương nhà đó là trèo cao rồi đấy. Sáng sớm ngày hôm sau, lão gia tử đã chuẩn bị xong những thứ cần thiết cho lộ trình. Gà, vịt, trâu, bò đều có đủ, cộng lại cũng hơn 10 con. Ngoài ra còn có giấy tiền hương trúc không lâu nữa. Đi thôi. Đợi Miếu tiểu quỷ xong rồi, Hưng Nhi muội tử có thể ra ngoài được, thì để nó đi tìm thằng nhóc Mạc Xuyên đó. Lão già họ Mạc không thể lúc nào cũng ở bên cạnh nó được. Chỉ cần tìm được cơ hội là cho nó một nhát, làm đứt đoạn huyết mạch truyền thừa của nó. Lão già ném một con gà và một con vịt xuống. Dưới chân nối của mình chỉ thấy một mảnh đất rộng chừng 1 trượng, bỗng chốc biến thành một cái miệng lớn. Nhai ngấu nghiến con gà con vịt xong, ngọn núi lớn bỗng rung chuyển dữ dội, nứt ra một con sông nhỏ. Về sau cứ cách một khoảng thời gian, lão già lại phải để vật nuôi lớn lên trên mình bò để đối đãi với núi lớn, nhằm bảo vệ sự tồn tại liên tục của các loài động vật. Đây đúng là mua đường mà. Sau khi vượt qua ngọn núi lớn, Mạc Xuyên và lão gia tử đi thêm 2 dặm đường nữa, cuối cùng cũng tới được trấn Nương Nương. Chỉ thấy trước trấn Nương Nương có một cây liễu khổng lồ, giống như một bức tường chắn ngang phía trước. Xuyên Hoa tử, đây chính là Liễu Nương Nương, vị trấn thần của trấn này, cũng giống như Hoàng lão gia vậy. Qua đây dập đầu bái kiến đi, rồi theo ta vào trong trấn tìm bà ngoại cháu. Đừng có phản kháng, để Liễu Nương Nương xem xét qua đã. Liễu Nương Nương, đây là cháu nội tôi, Mạc Xuyên, cháu của Mạc Kỳ.
Một kẻ sống dở chết dở. Đứa cháu đó của ông rốt cuộc vẫn bị ông khắc cho hẹo rồi. Xem ra năm đó đuổi ông đi đúng là quyết định chính xác. Sẽ không quay lại lâu đâu, chỉ vài ngày là đi ngay. Không phiền hà gì đâu. Với cả tôi đưa đứa cháu này về bái kiến tổ tông chút thôi. 3 ngày nhé, ở lại 3 ngày rồi đi ngay cho. 3 ngày sau người trong thành sẽ tới đây bàn chuyện đổi năm lấy 12. Ông đừng có làm hỏng vận khí của trại này. Thứ nhất, không có sự cho phép của nương nương thì không được rời trấn. Bên ngoài trấn đầy giấy yêu quái tà túy. Thứ hai, ban đêm đừng để trẻ con khóc. Nếu đứa trẻ khóc thì dùng kim khâu mồm nó lại. Thứ ba, trước canh 3 trong trấn không được để đèn tắt. Sau canh 4 trong trấn không được để có ánh sáng. Tương truyền Liễu nương nương trước kia từng là một người mẹ khổ mệnh, nên không nghe nổi tiếng trẻ con khóc. Thấy đứa trẻ khóc là bà ấy sẽ không kìm được mà ăn thịt nó. Trước khi vào trấn, ta cần phải nhắc nhở cháu một chút. Bà ngoại cháu mới chỉ gặp cháu có 2 lần thôi. Bà ấy là một người cực kỳ yêu thương cháu mình. Ta có thể bao dung cháu, nhưng bà ấy thì tuyệt đối không bao dung nổi đâu. Nhớ lấy, đừng để bà nội phát hiện. Cháu là người nhà mình mà. Nhớ kỹ, đừng có quá nghe lời bà nội. Nếu bị phát hiện, ông nội cũng không bảo vệ nổi cháu đâu. Đi trên trấn, Mạc Xuyên phát hiện ra, cuộc sống của người dân ở đây rõ ràng tốt hơn nhiều. Từng nhóm trẻ con chạy nhảy trên đường, nô đùa hò hét. Chỉ là người trên trấn dường như đã nhận ra lão đầu tử. Từng người một nhìn lão với ánh mắt chán ghét. Thậm chí có đứa trẻ còn buông lời cay độc bảo họ cút đi. Bị chính người làng mình chán ghét, chắc hẳn ông nội phải khó chịu lắm. Nếu lúc này mình ra mặt, chắc chắn sẽ khiến ông nội cảm động đến rơi nước mắt. Đến lúc đó lại bảo ông truyền bản lĩnh cho mình. Thôi dẹp đi. Sau khi suy tính kỹ càng, Mạc Xuyên bất ngờ lao vọt ra phía trước, mắng một đứa trẻ rồi tặng nó một cước. Lớn nhường nào rồi mà không biết tôn trọng người lớn hả? Sự việc xảy ra quá bất ngờ, cả ông nội và Hắc Oa Tử đều sững sờ. Sắc mặt những người khác trên trấn càng thêm kinh ngạc, há hốc mồm đứng hình tại chỗ. Nó vẫn còn là một đứa trẻ mà, làm anh kiểu gì mà không biết nặng nhẹ vậy? Lão già kia dạy cháu mình như thế đấy à? Đồ chân sai vặt không có giáo dục, chỉ biết dùng vũ lực. Dạy dỗ người rồi, dạy dỗ trẻ con bằng người yếu thế kia. Cháu trai của Tề bà lại dạy dỗ người khác rồi. Tại sao lại bảo là lại dạy dỗ người khác? Chẳng lẽ cháu ruột của ông nội trước đây nghịch ngợm lắm sao? Dạy dỗ người rồi, đánh người rồi mà còn chưa đi à? Muốn thử pháp môn của ta có phải không? Hi hi. Không sao đâu, mọi người giải tán đi thôi. Chắc hẳn ông nội đang âm thầm lau nước mắt rồi nhỉ. Mau đi thôi, mau đi thôi. Cũng là vì ông nội thôi mà. So với trước đây thì cũng coi là hiểu chuyện rồi. Khi Mạc Xuyên và ông nội đến đại viện nhà họ Tề, trước cổng trạch viện đã đứng đầy người. Những người này nhìn hai ông cháu với ánh mắt đầy thù địch. Cháu ruột của bà nội mà trông thế này đây. Thế này mà cũng đòi đổ mốc tròi mâm son à? Ta thấy cô nương nhà hàng xóm mà thấy bộ dạng này, chắc sẽ mất hết hứng thú ngay lập tức thôi. Cái thân hình này nhảy vài cái chắc rụng rơi hết nhỉ. Thật là mạo phạm quá đi mà. Ha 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 ha. Ông nội hồi trẻ đã phạm sai lầm, khiến bao nhiêu người trong tộc phải ra đi, mà cũng còn mặt mũi quay về bái tổ sao? Là ta thì ta chẳng còn mặt mũi nào mà về. Lại đến lúc để mình thể hiện rồi. Cái thứ gì thế này, 1 mét sao mà, thôi thế không biết. Còn ngươi nữa, cái mặt trông như cái bàn chải ấy mà cũng dám ra đường à? Cả ngươi nữa, sao chổi đầu thai chắc luôn. Trông y hệt như cái chổi quét nhà vậy. Mạc Xuyên cứ thế, với được ai là mắng người đó. Chiêu trò mắng mỏ tuôn ra không dứt. Những người này căn bản không cãi lại nổi anh. Từng người một bị mắng cho đỏ mặt tía tai. Định lùi lại thì ngay lập tức lại bị mắng thêm trận nữa. Cháu của bà nội, bà nhớ cháu quá đi mất. Cháu ngoan à, đừng chấp nhặt với bọn họ. Đứa nào đưa nấy mồm miệng chẳng nói được câu nào ra hồn cả. Được rồi, lão đầu tử cũng vào đi. Người đâu, dắt con bò của ông ta vào chuồng bò đi. Đồ đạc cũng đừng hạ xuống, chẳng ở lại được mấy ngày đâu. Lần này định ở lại bao lâu? 3 ngày, Liễu nương nương đã bảo là 3 ngày rồi. Còn Xiên Oa Tử thì sao? Sau này vẫn phải đi theo ông chịu khổ à? Bà nội, cháu muốn học bản lĩnh. Một người chỉ có thể học một loại bản lĩnh thôi. Lão đầu tử không truyền bản lĩnh bối quỷ cho cháu à? Ông nội không chịu dạy cháu. Lão già này xem ra vẫn còn lương tâm, không làm hại đời cháu. Muốn học bản lĩnh thì được thôi. Không phải đã bàn cho cháu một bối hôn sự rồi sao? Bản lĩnh của nhà cô nương đó cũng khá lắm. Thành thân rồi thì cháu hãy theo cháu dâu mà học hỏi.
Nhà con bé đó đúng là có chút bản lĩnh, nhưng vẫn chưa đủ. Cháu muốn, ta cứ tưởng ông đưa cháu đến thăm ta. Hóa ra là nhắm vào những thứ sắp ra đi ở trong thành kia. Ông định giao nó cho những người đó sao? Bảo cứ yên tâm đi, như vậy còn tốt hơn là bị nuôi nhốt trong cái trấn này. Bản lĩnh bên ngoài mới là bản lĩnh thực sự, chứ không phải là thứ giả tạo như của bà và tôi. Bị nuôi nhốt, hồi đó ông cũng nói như vậy. Cứ khăng khăng đòi chạy ra ngoài cho bằng được. Kết quả là dính phải thứ không sạch sẽ rồi mang về, làm hại mấy chục mạng người họ Mạc. Ông nói cuộc sống an nhàn sẽ mài mòn ý chí con người. Hồi đó mang cả con trai và con dâu đi theo, giờ cả hai đứa nó đều bỏ mạng ở bên ngoài. Ông nói đứa trẻ phải ở bên ngoài mới có dã tính, sau này mới có thể thành công rạng danh. Mang Xuyên Hoa Tử đi biển biệt mấy năm mới về thăm một lần. Đến tận bây giờ nó trưởng thành rồi, mà chẳng học được chút bản lĩnh nào ra hồn cả. Bà nội, ông nội và Hoàng lão gia đã định rồi, nếu Xuyên Hoa Tử trong vòng 1 năm không có bản lĩnh gì, Hoàng lão gia sẽ thu hồi linh hồn của nó. Nên là cứ nghe theo sự sắp xếp của ông nội đi. Tiểu Đỗ họ Thạch ở Hoàng Tiên Trại đã nhắm vào Xuyên Hoa Tử rồi. Nhà Thạch bà đó là kẻ nhiễn tà, thủ đoạn rất tạp nham, không dễ đối phó đâu. Thế nên mới bị người ta đuổi chạy thục mạng khắp nơi. Cuối cùng hết cách mới phải trốn đến chỗ tôi đây này. Cả đời ông thì có tiền đồ gì chứ? Từ nhỏ đến lớn chẳng có chút dáng vẻ tử tế nào. Xuyên Hoa Tử vẫn còn ở đây đấy nhé. Đừng có cái gì cũng nói trước mặt trẻ con như vậy, ảnh hưởng không tốt đâu. Ra đâu rồi mà dám làm không dám nhận. Xấu hổ quá, nghe nói con bé nhà họ Lâm kia, trong nhà còn có một người họ hàng xa ở trên thành phố, theo học bản lĩnh của bậc tiền bối trong học giới, cũng có chút địa vị đấy. Đến lúc đó Xuyên Hoa Tử dù có không coi trọng bản lĩnh nhà họ, thì cũng có thể thủ thỉ bên gối vài câu để được lên thành phố mà học. Chuyện này cứ theo ý ta mà làm là được rồi. Đi đường vất vả rồi. Xuyên Hoa Tử à, cháu đi nghỉ ngơi một chút đi, bà nội sẽ thu xếp ổn thỏa cho cháu. Nói rồi lão thái bà dắt Mạc Xuyên vào trong viện, sắp xếp chỗ ở xong xuôi rồi mới đi ra ngoài. Nhưng ngay lúc này, một giọng nói đột ngột vang lên: huynh đệ à, người đang ở rất cần Liễu nương nương. Rất lâu trước đây ta có mua một món đồ bên ngoài chỗ nương nương. Thứ đó đối với ta vô cùng quan trọng. Không biết kẻ chết tiệt nào đã phát hiện ra vị trí bảo vật của ta, nên mới có vụ tụ họp lần này. Bọn họ mượn danh nghĩa tụ họp để nhắm vào bảo vật của ta đó. Ta đang trên đường đến chỗ nương nương, nhưng ta không tiện ra mặt. Thứ đó không được quang minh chính đại cho lắm. Hơn nữa Liễu nương nương với ta cũng có chút ân oán. Ý ngươi là sao? Ngươi muốn ta nói với người lớn trong nhà để giúp ngươi lấy thứ đó ra trước sao? Ta là muốn chính ngươi đi lấy thứ đó giúp ta. Thôi bỏ đi, ta không có bản lĩnh đó đâu. Ngươi chắc cũng biết rõ về ta rồi mà. Bất kỳ một cái tà túy nào cũng có thể xử lý ta trong một nốt nhạc. Ta không giúp được ngươi đâu. Thứ đó quyết định ví tiền sau này của ta đấy. Nó là mạng sống của ta đó. Hảo huynh đệ, giúp ta một tay đi. Người duy nhất có thể giúp ta chỉ có ngươi thôi. Ta chắc chắn là đã cân nhắc kỹ rồi mới nói. Ngươi bây giờ chính là một xác sống. Chỉ cần không gặp phải loại tà túy quá chấp niệm thì về cơ bản là khả thi. Hay là thế này, ta dạy người cách giải tứ phương thần phù. Xin lỗi, ta không cần giải tứ phương thần phù nữa. Ta tin là ông nội sẽ không hại ta đâu. Ta chuyển cho người pháp môn tu hành. Thứ này chắc chắn tốt hơn bất kỳ loại pháp môn nào mà người có thể tiếp xúc được. Có thể thành tiên đấy. Thành tiên sao? Mỗi lần người đàn ông đó mở áo ra, trên bụng anh ta lại nổi lên một cục thịt dư. Và lần này, cục thịt đó lại mở miệng nói sẽ đưa anh ta thành tiên. Thành tiên ư? Đúng vậy, pháp môn thành tiên này ta cũng đang luyện. Thậm chí biết rõ nó lợi hại thế nào. Hơn nữa thứ ta muốn người đi lấy cũng là một linh hồn mấu chốt trong đó. Sau này người cũng sẽ cần dùng tới thôi. Giúp ta cũng chính là đang giúp chính người đó. Có tác dụng phụ không? Mạc Xuyên lờ mờ cảm nhận được rằng mỗi một loại bản lĩnh thực chất đều dùng tà túy làm vật trung gian, về sau sẽ để lại những hậu quả khôn lường. Ví dụ như nhà họ Thạch, bản lĩnh nghiễn tà đó chính là hiến tế con cháu. Hay như bản lĩnh bối quỷ nhân của ông nội, vận rủi đeo bám, cô độc đến già. Nếu Vương Phú Quý bảo không có tác dụng phụ thì chắc chắn là đang bốc phét rồi. Không biết nữa, hiện tại ta vẫn chưa thấy tác dụng phụ nào, nhưng ta mạnh hơn tất cả những kẻ cùng cấp bậc. Người đã tu luyện bao nhiêu năm rồi? Tầm 7-80 năm gì đó. Tuổi tác của ta cũng không nhỏ đâu, và ta rất lợi hại đấy nhé. 7-80 năm mà chưa chắc đã có tác dụng phụ. Cách này xem ra khá ổn đấy. Vị trí của thứ đó ở đâu? Khi nào thì đi lấy? Tất nhiên nếu có nguy hiểm, ta sẽ ưu tiên giữ mạng lên hàng đầu. Ngươi có thể trong điều kiện đảm bảo an toàn thử tiếp xúc với các tà túy. Nếu chúng không tấn công ngươi thì chứng minh là ta không hề lừa ngươi.
Hơn nữa đợi đến lúc trăng lên giữa trời, ngươi hãy nhìn vào nơi bóng của Liễu Nương Nương cao nhất. Đó chính là mặt chính diện phía sau của bà ta. Đi ra từ hướng này, Liễu Nương Nương sẽ không nhìn thấy đâu. Được, quy định đầu tiên của Nương Nương. Ngươi cứ đi thẳng theo hướng này, đi mãi, ngươi sẽ gặp một tấm bia dưới chân núi. Trên đó viết Tiểu Khê Sơn Hoàng Tuyển Lộ. Ngươi phải tiến lên đá cho nó một phát, sau đó đi vào bên trong lấy một thứ có mang hơi thở giống như tấm bùa hôi hôi này. Hơi thở giống như bùa hôi hôi vậy. Vương Phú Quý vừa nói đến đây, tấm bùa hôi hôi trên người Mạc Xuyên liền vỡ vụn, hóa thành tro tàn. Vừa nói xong đã mất liên lạc luôn rồi. Sao mà trùng hợp thế không biết. Mạc Xuyên thầm tính toán lợi hại trong lòng, vẫn quyết định đem chuyện này nói cho ông biết. Ông nội, có người muốn xử lý ông kìa. Chuyện này là sao? Ai muốn xử lý ta? Cháu cũng không biết nữa. Hắn nói muốn đưa cháu thành tiên, rồi bảo cháu đi lấy đồ vật để thành tiên. Nếu cháu không đi, hắn sẽ tiện ông, bà nội và cả người trên trấn Nương Nương đi hết. Có thể đưa cháu thành tiên sao? Xem ra là gặp phải người của Bách Tiên Giáo rồi. Chỉ là các đại nhân của Bách Tiên Giáo. Sao lại đến cái nơi hẻo lánh này làm gì? Đây cũng coi như là cơ duyên của cháu. Làm được thì hãy cố gắng mà làm. Nếu có thể lấy được pháp môn của Bách Tiên Giáo thì cũng tốt làm đấy. Ta phải ở đây để trông chừng bà nội cháu. Cứ để Hắc Diện Oa đi cùng cháu, để đảm bảo an toàn cho cháu. Hi hi, cháu cũng định bảo Tiểu Phi Tử đi cùng đường với cháu đây. Chẳng mấy chốc đã đến lúc trăng lên giữa trời đêm. Mạc Xuyên làm theo cách của Vương Phú Quý, thuận lợi đi ra khỏi trấn Nương Nương và dùng một con gà làm vật tế để cưỡi lên một con rết khổng lồ, đi về phía trước theo bất kỳ hướng nào. Những tà túy này đều không ra tay với mình, dường như chỉ coi mình như đồng loại của chúng. Cứ thế đi mãi một hồi lâu, phía trước xuất hiện một ngọn núi thịt khổng lồ. Máu thịt trên đó phập phồng như vật sống vậy. Con rết lớn thả họ ở đây rồi bỏ chạy mất dạng. Dường như nó rất sợ nơi này. Ở kia có một tấm bia kìa, lại xem thử đi. Phải đúng quy củ, đừng có mạo phạm ông chủ ở đây đấy. Tiểu Khê Sơn Hoàng Tuyển Lộ, hẳn là nơi ngươi nói rồi nhỉ? Mạc Xuyên không nói gì, nhìn tấm bia đá có chút sợ hãi, do dự một lát mới nghiến răng tiến lên đá cho nó một cái. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, bia đá rung chuyển dữ dội như mũi nô lệ phản kháng. Máu thịt trên đó luồn lách như giòi bọ nhảy nhót, muốn nuốt chửng lấy anh. Mau đi thôi. Con không đi, muốn hẹn ở đây hay sao? Đợi đã. Để ta qua xem một cái. Ngươi tìm sợi dây dài buộc lấy ta. Hãy gặp nguy hiểm ta sẽ gọi ngươi, thì ngươi kéo ta lại ngay nhé. Ta đúng là không nên đi theo ngươi mà. Cứ yên tâm đi đi, ta kéo ngươi về được. Hoàng Tuyển Lộ đương nhiên chỉ có đồ đã hẹo mới đi được. Ngay sau đó Mạc Xuyên nhìn về phía trước, chỉ thấy núi thịt xếp chồng lên nhau thành từng bậc thang. Thân tâm Mạc Xuyên đã quá quen thuộc rồi, quay đầu vẫy tay với Hắc Diện Oa, cẩn thận từng ly từng tí bước một chân lên đó, chờ đợi một lúc. Sau khi không thấy có hiện tượng bất thường nào xảy ra, mới đánh bạo bước lên núi thịt. Còn Hắc Diện Oa thì luôn giữ một khoảng cách nhất định với anh. Ngay khi Mạc Xuyên đi đến lưng chừng núi, bỗng nhiên từng tảng thịt mỡ tuôn ra cuồn cuộn, phủ kín lấy chân của anh. Phía sau Hắc Diện Oa ra tay canh giữ, dùng luồng gió âm bện thành dây thừng để kéo Mạc Xuyên ra khỏi đống thịt đó. Nhưng ngay lúc này, Mạc Xuyên từ trong đống máu thịt đang cuộn trào đó đã nhìn thấy một thứ không thuộc về thế giới này. Đó là một nơi mang hơi thở công nghệ hiện đại, một tòa thành nhỏ bé đang cư ngụ. Chỉ có điều người trong thành đều đã ra đi cả rồi. Cả tòa thành cũng bị máu thịt bao phủ hoàn toàn. Máy móc bị máu thịt thâm nhập và vận hành một cách cứng nhắc. Sao có thể? Sao lại có chuyện như thế này được? Tỉnh lại đi nào. Chẳng lẽ bị câu mất hồn rồi sao? Tứ phương thần phù chưa phá, hồn của anh ta chắc chắn phải khóa trong cơ thể chứ. Thế sao trông lại ngáo ngơ thế này? Lúc này Mạc Xuyên mơ màng giơ tay lên, vỗ vỗ vào đầu mình mấy cái, cố gắng làm cho mình tỉnh táo hơn một chút. Anh hít một hơi thật sâu, kể lại cảnh tượng vừa thấy cho Hắc Oa Tử nghe. Thứ ngươi thấy chắc hẳn là vãng sanh tà tuế. Tà túy hóa thành tro bụi rồi lại luân hồi chuyển thế. Đó là những tà túy vãng sanh từ trong hôi hôi ra. Chúng mọc lên từ đống tro tàn đó, có thân xác của con người, nhưng thứ chứa trong đầu của chúng lại hoàn toàn khác xa với con người. Chúng tẩy não mọi người xung quanh, dùng lời tà đạo để mê hoặc chúng sinh, tán phát đủ loại luận điệu sai trái, tuyên truyền thuyết vô thần, lôi kéo những kẻ khác hòng lật đổ trật tự thế giới, hủy hoại căn cơ của vạn vật. Thứ đó không phải tà túy thì là cái gì nữa? Không chỉ là tà túy đâu,
mà còn là loại cực kỳ tội lỗi nữa, còn ác hơn cả mọi yêu tà trên thế gian này. Hôi hôi không phải là thứ còn sót lại sau khi tà túy mạnh mẽ ra đi sao? Rồi sau bao nhiêu năm mới luân hồi chuyển thế, hình thành nên một loại tà túy vô cùng mạnh mẽ ư? Sao lại không giống như những gì được kể trước đây vậy? Đó chính là điểm đáng sợ nhất đấy. Ngươi căn bản sẽ không bao giờ biết được linh hồn sinh ra từ đống tro tàn đó là cái gì đâu. Chúng trà trộn giữa thật và giả. Vậy nếu gặp phải loại tà túy này thì phải làm sao? Xử lý ngay lập tức, tiễn đi cho đến khi biến mất. Dùng búa đập nát đầu chúng ra. Dùng nước nóng đặc biệt dội lên da của chúng. Dùng đồ chơi sắc bén băm chúng thành nghìn mảnh. Bọn ác linh này vốn dĩ nên bị ném vào vạc dầu mới đúng. Suýt. Mạc Xuyên chột dạ, sợ bị Hắc Diện nhận ra rằng mình và cái thứ vãng sanh tà tế trong miệng nó cùng một ruột với nhau. Thế nên anh vội dẫn dắt câu chuyện quay lại mục đích chính hôm nay. Trong lòng ta đại khái cũng đã rõ rồi. Thứ mà người của Bách Tiên giáo nói chắc chắn là có thật. Vừa nãy hình như ta đã cảm nhận được rồi. Vì để thành tiên, người đàn ông luồn sợi tóc vào đống thịt xuyên qua các bậc thang. Bên trong này hóa ra lại có một không gian nhỏ. Tiểu Hắc Tử, ngươi ở ngoài này đợi ta nhé, để ta đi vào trong xem thử thế nào. Sau khi Mạc Xuyên nhảy xuống dưới, lần theo hơi thở của Vương Phú Quý, chẳng mấy chốc đã tìm thấy một món đồ được bọc trong giấy dầu. Hay là mở ra xem thử nhỉ? Ta thấy không ổn đâu. Mặc dù bây giờ trông thì không sao, nhưng ta lo là một khi mở ra rồi sẽ có chuyện không hay xảy ra. Nhưng thứ này đến cả ta cũng không cảm ứng được. Nghĩ lại thì thấy có chút bận rộn rồi đây. Mau đi qua đây thôi. Một thứ thật kỳ quái. Suốt quãng đường quay về, Mạc Xuyên phát hiện ra con đường lúc nãy đi tới giờ đã trở nên hỗn loạn không gì bằng. Từng bóng người qua lại giữa các ngọn núi và dân gian, xua đuổi những tà túy vốn đang cư ngụ ở đây. Tư thế đang mượn tà túy để thăm dò. Sao mà đông người thế này? Lúc chúng ta tới làm gì có ai đâu. Liệu có liên quan gì đến thứ ngươi vừa lấy đi không? Không biết nữa. Có rất nhiều tà túy bị làm cho hoảng sợ chạy loạn xạ cả lên. Chưa biết chừng sẽ đụng phải đấy. Để ta dạy ngươi vài chiêu. Lát nữa còn có cái mà phòng thân. Thực sự có chuyện thì ta không chắc lo được cho ngươi đâu. Ông nội không cho ta học bản lĩnh của ông ấy, nên thôi bỏ đi. Đừng làm cho ông nội không vui. Không học thì lát nữa lũ tà túy chạy loạn đâm chúng cho hẹo bây giờ. Nhìn đám tà túy đang lao tới điên cuồng, Hắc Diện nở một nụ cười đầy gian xảo. Được rồi, đừng để bị đâm trúng mà hẹo đấy nhé. Cứu mạng với. Đám tà túy chạy loạn xạ va chạm lung tung, khiến Mạc Xuyên chỉ còn biết cắm đầu mà chạy thật nhanh. Nhưng theo đà chạy kịch liệt của Mạc Xuyên, tứ phương thần phù trên người anh tiêu hao rất nhanh. Dần dần đôi chân bắt đầu trở nên tê dại. Hình như đây là chân của mình mà, không phải chân mình sao nó lại tự cử động thế này. Ngươi trách ta, vốn dĩ ta chỉ muốn dọa ngươi một chút thôi. Sao lại có thể như vậy được? Bởi vì cái thân xác này vốn không phải của ngươi. Ngươi đã ăn thứ làm từ hôi hôi mà. Cái thứ mà ông nội đã trồng trong thân xác đó trước đây đã mọc dài ra rồi. Rồi cái thân xác sống dở chết dở của ngươi cứ đi lại trong núi, dường như lại mọc thêm ra những thứ mới nữa. Chẳng biết cụ thể là thứ gì, nhưng xét theo nghĩa nghiêm túc mà nói, ngươi bây giờ chính là một tà túy chứa đựng một linh hồn sống. Vậy bây giờ phải làm sao đây? Còn làm sao được nữa? Bảo ngươi theo ta học vài chiêu thì ngươi lại không chịu. Chỉ còn cách về bảo ông nội vẽ lại bùa cho thôi. Này, ngươi nhắc anh ta lên làm gì thế? Không thấy anh ta chạy đến phát mệt rồi à? Ngay sau đó Hắc Diện đem chuyện tối qua kể lại cho ông nội nghe một lượt. Chỉ có điều đã giấu nhẹ món đồ mà Mạc Xuyên lấy được. Chỉ nói là bị tên đạo sĩ ròng của Bách Tiên giáo lừa gạt, mà lý do Hắc Diện giúp Mạc Xuyên che giấu. Một là vì Mạc Xuyên nói phải lừa để lấy cho được pháp môn thành tiên ra trước đã, rồi mọi người cùng nhau luyện. Hai là Mạc Xuyên cũng nói sợ ông nội xảy ra xung đột với người của Bách Tiên giáo sẽ gặp nguy hiểm. Tên đạo sĩ này đúng là kỳ lạ thật. Nói xong ông nội mở quan tài ra, lấy ra một bầu xương chân nhỏ của Hắc Diện sau đó cạo lớp gỗ đỏ từ trên quan tài xuống. Mạc Xuyên sững sờ một lúc, đến lúc này anh mới biết được rằng quan tài của Hắc Diện hóa ra được làm từ xích hôi. Ai cũng sẽ nghĩ rằng chẳng ai lại đi làm quan tài từ xích hôi để mà cõng trên lưng cả, nên đây chắc chắn phải là một cỗ quan tài gỗ đỏ rồi. Lúc này ông nội hứng lấy phần tro vừa cạo xuống trong lòng bàn tay, lại dùng đồ chơi cứa nhẹ lòng bàn tay mình, miệng lẩm nhẩm thần chú rồi đem hỗn hợp nước đỏ và xích hôi vẽ lên người Mạc Xuyên. Chỉ thấy đôi chân của Mạc Xuyên nhờ có nước đỏ mà yên tĩnh lại. Ông nội chỉ có thể ở lại đây 3 ngày thôi, nên là con bé nhà hàng xóm hôm nay sẽ qua thăm cháu đấy. Cháu đừng có mà quá lạ lướt nhé.
Với lại đám người tìm đồ kia chắc cũng sắp tới nơi rồi. Tối qua ta cảm nhận được rất nhiều hơi thở mạnh mẽ. Chắc là người từ trên thành phố xuống đấy. Trên trấn 2 ngày nay có thể sẽ xuất hiện nhiều người lạ mặt. Cháu đừng có mà đi gây sự với người ta đấy. Người quen của ông ở trên thành phố cũng đã gửi thư rồi. Chắc cũng sắp đến nơi. Cháu đừng có chạy lung tung đấy biết chưa. Cháu sẽ ngoan ngoãn nghe lời mà. Ông nội, bà nội bảo ông qua đó một chuyến. Bà ấy gọi ta đấy à? Không gọi cháu đâu, cháu cứ nghỉ ngơi đi. Bà nội gọi ông nội qua đó rồi. Tiện thể mình có thể lấy thứ đó ra xem thử một chút. Ông nội bảo ta đi cùng với lão rồi. Nhớ chờ ta về rồi hãy cùng xem nhé. Thứ được gói trong giấy dầu này chắc hẳn phải là một món đồ vô cùng ghê gớm. Ngay đúng lúc này, từ trong lớp giấy dầu bỗng rỉ ra nước đỏ màu xanh thẫm, hình thành nên 3 chữ tiệm rèn sắt. Màu xanh thẫm sao? Đây là thứ cấp bậc kim hôi rồi. Mấy chữ nước đỏ đó nhanh chóng co rút lại, không hề bị vương vãi ra ngoài chút nào. Mạc Xuyên do dự một lát, vẫn quyết định đẩy cửa đi ra ngoài, đi về phía trấn để hỏi thăm xem tiệm rèn sắt đi đường nào. Vương Phú Quý không thể tin tưởng hoàn toàn được, nhưng hiện tại đang ở trong trấn Nương Nương, và lại vẫn đang là ban ngày ban mặt. Nếu tên Vương Phú Quý đó có gì không ổn, thì mình sẽ dùng món đồ trong tay làm mồi dẫn, để Liễu Nương Nương ra tay xử lý hắn. Đợi đến khi Mạc Xuyên đi tới tiệm rèn sắt, thấy tiệm rèn vốn đã bị bỏ hoang từ lâu, rách nát sập sệ, anh bước vào cũng chẳng thấy Vương Phú Quý đâu, chỉ thấy trên mặt bàn đầy bụi bặm trong phòng đặt 2 tờ bùa đỏ. Nhưng món đồ nghèo nàn này đều có thể giữ nguyên không động tới. Cậu khiến ta phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Chuẩn bị xong chưa? Ngày mai là thành công rồi. Kiếm pháp môn. Ở đây thật hào nhoáng. Những người đã ra đi đó khi đến nơi kia đã gặp rắc rối rồi. Giờ Nương Nương bàn cho cậu. Chỉ cần ta không muốn thì chẳng ai có thể tiếp cận tiệm rèn này đâu. Cậu đang ở chỗ Nương Nương, ta thì không. Ta vẫn chưa tới, đang trên đường rồi. Vậy 2 tờ bùa này làm sao tới được đây? Ta đã xử lý cái đám tà túy ghé thăm, dập tắt sự sống của nó, rồi bảo nó mang tới đấy. Lão đầu tử và Hắc Diện A đều là nương theo gió, tận dụng gió. Tên Vương Phú Quý này lại trực tiếp chém đứt cơn gió, còn là mê muội cả linh hồn của gió nữa. Thực lực của huynh thế nào vậy? Dù sao thì cũng đỉnh hơn lão đầu tử nhà cậu đó. Nếu cậu muốn thì chúng ta có thể gặp mặt một lần. Nhắc mới nhớ, ta còn có một việc muốn nhờ cậu giúp đây. Chúng ta hợp tác một lần. Dù nói là sẽ tin tưởng nhau hơn đôi chút, nhưng mấy chuyện đó tốt nhất vẫn nên làm trực tiếp. Vẫn là không nên gặp thì hơn. Lão đầu tử định sắp xếp cho tôi đi học bản lĩnh mới. 2 ngày tôi sẽ bận lắm. Bận xong rồi tôi cũng sẽ rời đi luôn. Học bản lĩnh ư? Cậu đã học cái này của ta rồi thì chẳng cần phải thay thế bằng bất cứ bản lĩnh nào khác đâu. Đây là pháp môn tu luyện chính tông đấy. Mà thôi, đây là việc nhà của cậu, ta không nên can thiệp vào. Chỉ là cậu hãy nhớ kỹ lấy, không có pháp môn nào sánh được với thanh kiếm ta trao cho cậu đâu. Pháp môn này lát nữa cậu luyện đi, sau này có tầng thứ cao hơn thì tìm ta. Ta sẽ sắp xếp cho cậu làm đại gia hưởng cúng tế luôn. Huynh cứ kể cho tôi nghe trước đi đã, kể về những chuyện liên quan đến tu hành ấy. Tà túy trong trời đất này rất dễ hiểu thôi. Cậu cứ coi chúng là những thứ bẩn thỉu đi. Mà muốn những thứ bẩn thỉu này không làm hại được mình thì cậu phải còn bẩn thỉu hơn cả chúng nữa. Tất cả những bản lĩnh mà cậu từng thấy qua chắc hẳn đều được xây dựng dựa trên xác của tà túy thôi. Chẳng hạn như việc dùng tiểu quỷ để nhiễm ta, thậm chí là dựa trên chính bản thân mình nữa. Giống như ở chỗ Nương Nương đây này, thì có giao kèo với Liễu Nương Nương. Nhiều người khi về già rồi đều sẽ chủ động trở thành thức ăn cho Nương Nương, cầu xin Nương Nương phù hộ cho con cháu đời sau. Còn có kẻ theo đuổi sức mạnh thể xác nữa, về già cũng chỉ là đống cặn bã thôi. Khi họ già đi, trên người bắt đầu mọc ra những cục thịt thừa, cả người biến thành u linh luôn, đau đớn không cùng. Nhà ba chẳng phải là theo đuổi sức mạnh thể xác sao? Những loại như thế này thì có cách nào giải quyết được không? Ta cũng không biết nhiều lắm đâu. Ta chỉ biết có cách có thể giảm bớt phần nào thôi, nhưng cụ thể thế nào thì ta chịu. Sau này nếu ta có tin tức về phương diện này, ta sẽ nói cho cậu biết sau. Cái bản chất mà cậu từng thấy qua đó, thực chất chúng chính là sức mạnh của tà túy thôi. Mà sống như một cái bìa ngắm chính là khiến con người ta trở thành tà túy. Trở thành tà túy rồi thì không làm người nữa sao? Đó chỉ là một cách ví von thôi mà. Căn bản vẫn là con người thôi, nhưng lại tự coi mình như tà túy vậy. Hấp thụ những vật chất vô hình trong trời đất, sử dụng những vật chất đó để quay về với tạo hóa. Bản thân khai phá cơ thể con người giống như luyện tinh vậy. Luyện tinh xong thì sẽ có nước thôi. Nước chính là nguồn cội tuôn chảy không ngừng. Nước lấp đầy trong thân mình, thân từ trong kinh mạch mà ra, lập thân thành con đường dài, lại hừng hực như nước biếc trong lò lửa để diệt tà. Muốn tu luyện thì cần phải luyện binh khí nữa. Sinh mất bay bổng lơ lửng. Cái này nghe qua có vẻ giống như âm dương điều hòa của đạo gia vậy nhỉ? Bước đầu tiên này được gọi là đoạn sinh quyết. Mà cậu thì đã ngắt bỏ sinh khí rồi. Điểm bắt đầu của cậu khá là ổn đấy. Cậu chỉ cần ngộ ra pháp môn này rồi ăn nhiều hôi hôi vào, luyện đủ 10 căn cơ thì có thể tiến tới bước thứ 2 rồi. Bước thứ 2 lại là gì nữa? Bước thứ 2 chính là khiến cơ thể sống lại lần nữa, gọi là khởi tử hồi sinh đấy.
Vậy tại sao tôi lại phải ngắt bỏ sinh khí làm gì? Đoạn sinh tuyệt mệnh. Khởi tử hồi sáng cũng không phải bảo cậu bay màu thật hay sống thật đâu, chỉ là để cậu có thể nắm bắt được tâm cơ của bản thân mình thôi, thấu hiểu được cảnh giới của suy nghĩ. Vương Phú Quý sau đó còn nói rất nhiều lý luận tu hành khác nữa. Tuy nhiều nhưng Mạc Xuyên lĩnh hội rất nhanh. Anh ngồi xếp bằng dưới đất, tập trung khí quanh người vào trong tiểu phúc. Cơ thể nhanh chóng có cảm giác nóng rực lên. Đồng thời các giác quan cũng dần được phóng đại ra. Tiếng gió hiu hiu bên tai, tiếng côn trùng bò lạo xạo trong căn phòng đều trở nên vô cùng rõ rệt. Chỉ là pháp môn tu hành này của anh có vẻ rất tốn kém. Tứ phương thần phù trên người tiêu hao cực nhanh, chẳng mấy chốc. Hai tay của anh cứ loạn xạ không theo ý muốn. Người đàn ông chỉ đơn giản là thử qua pháp môn thành tiên một chút thôi, vậy mà đã khiến tứ chi của anh cử động loạn cả lên rồi. Sư đệ à, cậu lại đang tính toán gì thế? Lạ thật đấy, có cách nào để dừng lại không vậy? Nếu chạy ra ngoài để người ta nhìn thấy thì toang hẳn luôn. Lúc này tờ bùa rơi xuống, mọc ra những cánh tay bằng giấy, nhặt viên đá xanh được gói trong giấy dầu dưới đất lên. Ngay khoảnh khắc xé lớp giấy dầu ra, một mùi hương lan tỏa ra bên ngoài. Vương vấn mãi không tan. Cho cậu nếm một miếng bảo bối của ta này, cứ chơi đi. Liếm đi. Cho cậu liếm một cái thôi đấy. Đừng có chảy nước miếng lên trên đó nha. Mạc Xuyên sau khi nuốt xuống một miếng đá xanh, chỉ to bằng khoảng cái móng tay út thôi, thì nguồn năng lượng tinh khiết đó lập tức tràn vào khắp tứ chi bách hài, khiến Mạc Xuyên một lần nữa nắm bắt được cơ thể. Ha ha. Cậu có biết bảo bối này của ta được nuôi dưỡng thế nào không? Ta còn chẳng nỡ ngửi lấy một cái nữa là cậu lại ăn mất một miếng của ta rồi. Cậu có biết tổn thất đối với ta lớn thế nào không hả? Được rồi mà, chẳng phải tôi chỉ nếm một tí thôi sao? Cùng lắm thì sau này tôi tìm được thứ gì cấp thanh hôi thì chia cho huynh một ít là được chứ gì. Nói được thì phải làm được đấy nhé. Huynh truyền công pháp cho tôi còn cho tôi ăn đá xanh nữa. Ân tình này lớn biết bao nhiêu. Ta cũng không nhìn lầm người đâu. Cậu nhóc này cũng biết điều lắm. Ta cũng tin là sau này cậu có thể kiếm được đồ cấp thanh hôi. Đợi khi cậu mạnh hơn một chút rồi, hai anh em mình hợp tác làm một vụ lớn đi. Ta biết có một hầm bảo tàng ở chỗ kia đấy. Đứa nào dám nhắm vào ta hả? Vương Phú Quý sau khi nói xong câu này, Mạc Xuyên chỉ còn nghe thấy vài tiếng dạy dỗ nhau mà thôi. Đồng thời, đạo phù trước mặt đột nhiên tự xé toạc bụng mình ra, nhét viên đá xanh vào trong rồi biến mất hút. Chẳng trách lại gửi tới tận 2 tờ bùa đỏ. Khi Mạc Xuyên từ trong tiệm rèn bước ra, thì lại kinh ngạc phát hiện ra rằng bên ngoài có 2 người nhà họ Tề đang xoay vòng vòng tại chỗ. Thậm chí ngay cả Hắc Diện A cũng đang xoay ở đó nữa. Có phải người đó đã tới rồi không? Đồ đâu? Đưa đồ cho hắn chưa? Hắn cũng đã đưa thứ chúng ta cần cho tôi rồi. Tôi về sẽ kể rõ ràng cho các người nghe sau. Người đó không đơn giản đâu. Ngay cả tôi cũng trúng phải thuật mê hồn của hắn. Cậu qua đây tìm tôi, ông nội có biết không? Dĩ nhiên là biết chứ. Chính là lão đầu tử bảo tôi tới tìm cậu đấy. Con gái nhà họ Lâm. Tới rồi đấy. Cậu nói thật cho tôi biết xem con gái nhà họ Lâm đó thế nào. Là một mỹ nhân đấy. Thật sao? Mê mơ. Tự nhiên là đẹp rồi, lại còn có phúc tướng nữa. Mạc Xuyên rất muốn bỏ chạy, nhưng lão đầu tử lại đặc biệt dặn dò kỹ lưỡng rồi, trong vòng 1 năm phải cưới vợ sinh con cho bằng được. Sau đó tu 6 phải đạt được yêu cầu của Hoàng lão gia, về lại trại mà thể hiện cho tốt vào. Chốt xong xuôi rồi lại còn muốn nếm thử đòn roi à? Cậu còn phải bái lại tổ tông nữa đấy. Thắp hương cho tổ tông rồi nói với họ một tiếng rằng cậu sắp lập gia đình, nối dõi tông đường rồi, để họ được mát lòng mát dạ chút đi. Mạc Xuyên, cậu không xứng với con gái nhà họ Lâm đâu. Dù sao cũng là cháu gái ruột của bà đấy, là biểu muội của chúng ta đấy. Giờ trong tộc chỉ còn mỗi bà là có thể giữ vững cục diện thôi. Đừng có làm bà ấy phải bẽ mặt quá. Đây chính là đứa cháu trai đó của ta đấy. Thằng bé nhà bà nhìn có vẻ hơi gầy quá nhỉ. Tề bà à, không phải tôi coi thường nó đâu. Tôi mà lấy cái gậy gỗ đập vào chân nó một cái thì chân nó có khi còn gãy trước cả cái gậy ấy chứ. Gầy thì có hơi gầy thật, nhưng bản lĩnh thì vẫn có đấy nhé. Nó theo ông nội nó bôn ba khắp nơi. Kiến thức rộng mà gan cũng lớn lắm. Khi nhắc đến việc Mạc Xuyên có kiến thức rộng thì mắt con gái nhà họ Lâm rõ ràng là sáng lên một chút, bắt đầu đầy hứng thú mà quan sát Mạc Xuyên. Bà thấy có hy vọng nên lại tiếp tục chém gió tiếp. Những ưu điểm mà ngay cả Mạc Xuyên cũng chẳng biết mình có nữa, dĩ nhiên đa phần đều là tự bà ấy bịa ra thôi. Ấy, cứ đà này thì không ổn rồi nha. Nhưng thứ bà cậu nói đó à? Giờ chưa biết thì cũng không sao cả. Sau này có thể học theo ông nội mà. Ta biết rồi, cứ chốt chuyện này lại đã. Sinh lấy một thằng cu kháu khỉnh để nối dõi cho nhà họ Mạc. Ta thấy con bé nhà họ Lâm đó cũng khá là ưng cậu đấy. Hai đứa cứ liếc mắt đưa tình với nhau suốt thôi. Việc này thành công rồi đấy ha ha.
Tôi với con bé nhà họ Lâm đó liếc mắt đưa tình hồi nào chứ. Bà, hay là cứ để người trẻ chúng con ở riêng một lát đi. Bàn bạc xem quan điểm của mỗi người thế nào cũng tốt mà. Vậy thì con đi cùng cô bé nhà họ Lâm đi dạo một chút đi. Dạ được, bà à, con có về muộn một chút cũng không sao đâu nhỉ. Ở đây cũng không còn ai khác nữa rồi. Tôi cũng xin được nói thẳng luôn nhé. Nói thật là tôi không có ưng anh đâu đấy. Tôi biết cái thân hình có hương này của mình không ổn mà. Tôi nghe bà nói anh đã đi qua rất nhiều nơi rồi, thấy được rất nhiều thứ hay ho. Có thể kể cho tôi nghe một chút được không? Từ nhỏ tôi đã luôn ở trong trại rồi. Lão gia mà trong trại tôn thờ quản giáo rất nghiêm ngặt. Mỗi tháng còn phải cắt thịt hiến tế cho ông ấy nữa. Cắt thịt? Là thịt trên người à? Tất nhiên là thịt trên người chúng tôi rồi. Bản lĩnh mà lão gia ban cho khiến thịt mọc lại rất nhanh. Cắt rồi lại mọc nên sẽ có số thịt ăn không bao giờ hết. Muốn có được bản lĩnh thì phải trả giá thôi. Mọi mong cầu đều có nguyên do cả. Những gì nhận được ắt sẽ có mất mát đi kèm. Thế nên tôi rất muốn biết xem thế giới bên ngoài liệu có tốt đẹp hơn những thứ này không? Kiến thức của anh rộng như thế, có thể kể cho tôi nghe một chút được không? Nói như vậy thì con cái nhà họ Lâm cũng là một người đáng thương rồi. Chẳng còn cách nào khác, Mạc Xuyên đành phải giả vờ như hiểu biết lắm, kể lại mấy chuyện vừa mới xảy ra gần đây, rồi học theo giọng điệu của Vương Phú Quý. Nói cái gì mà nhân gian cũng giống như địa phủ này nọ thôi. Con cái nhà họ Lâm rõ ràng là đã bị anh lề cho sợ luôn rồi, nên bảo anh là phải giữ liên lạc thường xuyên đấy. Mặc dù cô ấy không thích anh, nhưng lại muốn nghe những câu chuyện của anh kể, coi như là để báo đáp. Cô ấy sẽ nói với bà là thấy hai nhà cũng khá hợp nhau, nhưng chuyện đính hôn thì vẫn cần phải xem xét thêm đã, sẽ giúp anh ổn định lại tâm lý của phía bà và mọi người. Quay trở về phủ họ Tề, con cái nhà họ Lâm cũng đem những lời đã chuẩn bị sẵn ra, nói cho phía bà và mọi người nghe qua một lượt. Bà nghe xong thì mừng rỡ khôn xiết, lập tức bắt tay vào chuẩn bị sính lễ ngay. Sau khi đối phó xong với nhà họ Lâm và bà, Mạc Xuyên lại bị lão đầu tử gọi qua chỗ mình, nói là phải đi tế bái tổ tông. Lúc dẫn tới thì các tổ tông sẽ quan sát cậu đấy. Cậu đừng có mà chống đối lại đấy nhé. Các tổ tông không phải đã ra đi rồi sao? Nhìn cháu kiểu gì được? Thì gọi hồn ở dưới đó về mà nhìn cậu chứ sao nữa? Con nhìn kiểu gì được nữa đây? Cậu quên lão đầu tử là một bối quỷ nhân rồi à? Gọi hồn thì có gì khó khăn đâu chứ? Đã rất nhiều năm rồi ta chưa tới đây, cũng chẳng còn mặt mũi nào mà quay về nữa. Lần này cũng là đưa cậu về cho họ nhìn qua một chút. Họ vốn dĩ chẳng ưa gì ta đâu, nhưng người trong một nhà thì làm gì có mối thù nào qua đời sau chứ? Lão đầu tử sau khi đặt lễ vật xong xuôi, lại bốc một nắm hôi hôi bỏ vào trong miệng mình, lẩm bẩm trong miệng mấy lời: du hồn lãng đãng nơi nào thưa? Người ba của táo đỏ gọi 7 vía tìm về đây. Tông thân đời sao đã tới nơi này rồi? Đứa con hư hỏng đã quay về cửa nhà rồi đây. Nay có hậu bối họ Mạc là Mạc Xuyên đây, lại thêm một người nữa trong tông thân. Cầu xin tổ tông phù hộ cho con cháu đời sau vạn sự hanh thông, không ốm đau bệnh tật, mau ăn chóng lớn nhé. Mau dập đầu lại các tổ tông đi con. Ông nội nói đưa tôi đi tế tổ, nhưng tôi lại không ngờ được rằng ông nội vậy mà lại gọi được cả tổ tiên lên đây thật luôn. Theo tiếng dập đầu của Mạc Xuyên, từ dưới mặt đất cũng thò ra ngày càng nhiều những cánh tay. Mạc Xuyên vừa mới định rời đi thì có một cánh tay túm chặt lấy khuôn mặt anh, lôi anh về phía trước, cầu xin các tổ tông hãy rộng lòng tha thứ cho. Đây là hậu bối Mạc Xuyên, nó sắp cưới được con gái nhà danh giá rồi, tương lai sẽ sớm thăng quan tiến chức thôi. Cầu xin tổ tông phù hộ cho thằng bé Xuyên vững vàng cơ thể. Đừng có lôi nó vào trong đó mà, cũng đừng có phản kháng quá mức đấy nhé. Thấy những cánh tay trên người mình bám vào ngày càng nhiều, Mạc Xuyên vội vàng vận dụng pháp môn mà Vương Phú Quý đã dạy. Sức lực của anh nhờ đó mà cũng trở nên to lớn vô cùng, gượng dậy chống lại sự lôi kéo của những cánh tay đó. Ngay cả lão đầu tử đang định ra tay giúp đỡ cũng bị làm cho kinh ngạc sững sờ luôn. May mà lúc nãy vừa mới nếm chút đồ cấp thanh hôi xong, đã có người nối dõi tông đường rồi. Vậy thì cái đồ bất nhân bất nghĩa, bất hiếu như ngươi, sao còn chưa biến đi cho khuất mắt hả? Đối với cái đồ bất hiếu như ngươi, cái kẻ làm nhục mặt tổ tiên như ngươi, sao còn chưa đang xuất đi hả? Nếu ta mà là người Á thì đã đập đầu vào cái cột đình kia cho bay màu rồi, đập cho nước đỏ chảy tràn trề ra luôn cho rồi. Cút xuống đây ngay cho bọn ta phải dạy dỗ cho bay màu cái đồ bất hiếu mặc lục hữu này mới được. Bắt đầu đi nào. Hừ, mau bắt lấy hắn cho ta. Lao thẳng vào khu vực hoang dã thôi. Hàng vạn cánh tay vươn ra tóm lấy lão đầu tử. Vẻ mặt lão đầu tử đầy sự hối lỗi hận thù, cứ để mặc cho bọn họ trút giận lên người mình. Cuối cùng Hắc Diện A nhìn không nổi nữa, cầm lấy cái chuông lắc lên để xua đuổi đám tổ tông đang làm loạn đó đi. Tốt cho cái tên mặc lục hữu người nhé, còn dám mang cái thứ bẩn thỉu đó quay về tông tộc nữa à? Ta thấy người đúng là không biết hối cải chút nào mà. Mau mang cái thứ dơ bẩn ông ấy này cút đi ngay cho khuất mắt, làm tổn hại đến âm đức của bọn ta hết rồi. Các vị tổ tông có vẻ rất sợ cái gậy gỗ kia. Các tổ tông cứ yên tâm đi ạ. Đợi khi thằng bé Xuyên có chút bản lĩnh rồi, có thể tự lo liệu được cho bản thân mình rồi, thì con sẽ xuống dưới đó để thỉnh tội với các người sau. Chỉ là trước lúc đó, vẫn xin các tổ tông ở dưới đó trông nom cho thằng bé Xuyên, xua đuổi hung hiểm tà túy, cho nó được một đời bình an vô sự. Nói xong lão đầu tử dập đầu thật mạnh 2 cái, đứng dậy rồi dẫn Mạc Xuyên rời đi luôn. Mạc Xuyên trước khi ra ngoài còn ngoái đầu lại nhìn một cái, phát hiện ra những cánh tay đó đang tự sâu xé đánh nhau ở đó để tranh giành đống lễ vật vừa mang tới. Đây chính là cội rễ của chúng ta đấy.
Dù có sống thế nào đi nữa thì cũng phải quay về nhìn lại một lần. Cái nơi mà con mở mắt ra nhìn thấy đầu tiên thì sau khi mất đi cũng phải nằm lại ở chỗ này. Con biết rồi thưa ông nội, các tổ tông chỉ là chưa thấu hiểu cho ông thôi mà. Đợi sau này mọi chuyện tốt lên rồi thì họ sẽ hiểu được tấm lòng của ông thôi. Đúng là tức chết đi được mà. Một lũ già lụ khụ đó đúng là nên lôi ra dạy dỗ cho một trận mới đúng. Các tổ tông thật sự có thể phù hộ cho con sao? Cũng có thể, nhưng con đừng có hy vọng quá nhiều làm gì. Một lũ già lụ khụ chẳng có chút bản lĩnh gì đâu. Tính tình thì vừa thối lại vừa ương ngạnh nữa chứ. Thôi đủ rồi, đừng có mà bất kính với tổ tông như thế. Các tổ tông mà nghe thấy lại chẳng đổ tội lên đầu ta à? Ta chỉ nói là lần này dọn dẹp là vì nương nương thôi. Cái món bảo bối ở cách đây không xa kia kìa, họ đã tới từ 2 ngày trước rồi đấy. Nhưng món bảo bối đó vẫn mãi chưa tìm thấy đâu cả, nên họ bị trì hoãn lại ở đó rồi. Nhưng hắn đã cử người qua đây để nhận diện cậu rồi đấy. Sau khi chạm mặt với những người từ trong thành tới thì lão đầu tử dẫn Mạc Xuyên quay trở về trại luôn. Chỉ là trên đường đi, lão đầu tử vẫn hỏi Mạc Xuyên một câu rằng tại sao cơ thể của anh lại trở nên mạnh hơn như thế. Mạc Xuyên cũng không hề có ý định che giấu điều gì, đem chuyện giao dịch với Vương Phú Quý kể hết ra ngoài, chỉ giấu đi chuyện bên trong lớp giấy dầu đó là thanh, hôi và các vật phẩm quý giá khác mà thôi. Nói cái pháp môn tu hành đó cho ta nghe thử xem nào. Mạc Xuyên cũng không hề do dự chút nào, đem những gì Vương Phú Quý dạy cho anh tuôn ra hết sạch. Tuy nhiên, những thứ này đối với lão đầu tử và Hắc Diện A mà nói thì nghe chẳng khác gì nghe sách trời cả, chẳng hiểu gì luôn. Cậu múa vài chiêu cho ta xem thử xem nào. Đây là pháp môn làm sao để cảm ứng và thay đổi bản thân mà. Cái này thì trình diễn kiểu gì được bây giờ? Mạc Xuyên suy nghĩ một chút rồi giấu đi một nửa thực lực thật sự. Bắt đầu múa may quay cuồng một trận loạn xạ. Mặc dù là anh múa may loạn hết cả lên, nhưng lão đầu tử lại có chút kinh ngạc trong lòng, bởi vì chưa nói tới những thứ khác thì cơ thể của Mạc Xuyên đã tốt hơn trước kia không biết bao nhiêu lần rồi. Một cú đấm của anh bây giờ cũng phải có lực tới 350 cân rồi đấy. Cái pháp môn này vậy mà có thể cải thiện được thể chất của con người sao? Thằng bé này vừa hiếu thảo lại vừa gan dạ nữa chứ. Tâm tư thì tỉ mỉ lại có tinh thần trách nhiệm cao. Xem ra có một đứa cháu trai thế này cũng không tệ chút nào. Pháp môn cũng khá đấy, chỉ là không có chiêu thức thực chiến thôi. Nhưng mà nó lại rất hợp với cậu đấy. Nhưng thứ không có chiêu thức thì chung quy cũng chỉ được coi là bảng môn thôi. Tới chỗ mà ông nội nhờ vào quan hệ ấy, ở đó mới gọi là chiêu thức thực chiến thật sự nhé. Tới lúc đó khi cơ thể cậu tốt hơn một chút rồi thì hãy cố mà học cho giỏi vào. Con biết rồi thưa ông nội. Sau khi quay về nhà họ Tề, trời cũng nhanh chóng tối hẳn xuống. Ngay khi Mạc Xuyên vừa mới ăn xong bữa tối, đang đi dạo quanh trong sân nhà, thì trên bầu trời đột nhiên vang lên tiếng trẻ con khóc thét. Chỉ thấy có một luồng gió âm u đang cuốn theo một đứa trẻ bay về phía ngoài thị trấn. Tề bà ơi, luồng gió âm đã cuốn mất đứa trẻ nhà con đi rồi. Nghe thấy vậy, bà vội vàng bảo người trong nhà mang hôi ra đây ngay, bảo mẹ của đứa trẻ ngậm vào trong miệng, rồi hét thật lớn tên của đứa trẻ đó lên. Nhưng nắm cho chẳng đó từ trong miệng người phụ nữ phun ra ngoài, lập tức bị con gió kia cuốn đi mất hút ngay sau đó. Không lâu sau đó, từ phía không xa lại vang lên tiếng đứa trẻ gào khóc lần nữa. Cái tà túy trong gió đó đang bắt cóc đứa trẻ đấy. Bịt miệng đứa trẻ lại rồi đưa đống cho chẳng đó tới cho nó ăn. Chúng nó mải tranh nhau ăn cho trắng thì sẽ không bịt miệng được nữa đâu. Lão đầu tử, mau cùng tôi đi cướp đứa trẻ đó về đây ngay. Đứa bé đó thể trạng yếu ớt lắm, tôi không thể chạm vào trực tiếp được đâu. Lát nữa tôi sẽ khống chế luồng gió âm đó lại, còn bà thì nhân cơ hội đó mà cứu đứa trẻ xuống đi. Không đuổi kịp được đâu, cái luồng gió âm đó chạy nhanh quá trời quá đất luôn. Sao lại có thể như vậy được chứ? Làm sao lại có thứ gió âm đi trộm người thế này cơ chứ? Liễu nương nương sao lại không ngăn nó lại nhỉ? Hình như là bên ngoài đã xảy ra chuyện gì đó rồi. Những kẻ từ trong thành tới đó đang quậy phá dữ dội lắm. Tà túy chạy loạn xạ cả lên, hỗn loạn vô cùng. Nương nương đã ra tay ngăn cản bọn chúng lại rồi, nên không rảnh tay mà lo chuyện khác được đâu, nên mới bị luồng gió âm này thừa cơ lẻn vào được đấy. Con ơi là con ơi, bà ơi, các người đều là những người có bản lĩnh mà, làm ơn hãy cứu lấy đứa con của con với. Em gái à, đừng có hoảng loạn quá, ta đã sai tiểu quỷ đuổi theo rồi đó. Hình như thằng cháu nội của ta cũng đi theo rồi đấy. Tiểu quỷ á, làm sao bà có thể để cái thứ bẩn thỉu đó đụng vào con trai tôi được chứ? Thằng cháu nội ta cũng đi rồi mà, em gái bình tĩnh lại đi hừ. Bình tĩnh cái nỗi gì, thằng cháu Mạc Xuyên của bà là cái thá gì chứ? Cả cái trấn này ai mà chẳng biết nó có mấy lạng sức cơ chứ? Nó làm được cái tích sự gì đâu, dân làng ở đây đều quá rõ ràng rồi còn gì nữa. Ở một phía khác, đám thiếu niên nam nữ nhà họ Tề đang dốc hết sức mình mà chạy thục mạng, cố gắng hết mức để tiếp cận luồng gió âm kia. Tuy nhiên mặc dù tốc độ của họ rất nhanh rồi, nhưng gió âm lại bay ở tít trên cao cơ. Toang rồi, sắp ra khỏi trấn rồi, không biết bên ngoài có tà túy hay không nữa. Đột ngột quá rồi, đứa bé đó đa phần là không giữ nổi mạng rồi. Lúc này tôi thấy phía trước có một người dẫm lên nóc nhà luôn kìa. Đã đuổi theo tới nơi rồi, hắn ở rất gần luồng gió đó đấy, có lẽ là vẫn còn cơ hội cứu được đấy. Người đó là ai vậy? Nhìn có vẻ hơi giống cái tên Mạc Xuyên đó nhỉ? Đúng là nực cười chết đi được mà. Với cái thân hình gầy như cái gậy của nó mà cũng đòi trèo tường vượt mái à? Nếu người đó mà là Mạc Xuyên á, thì tôi tự đi ăn phân luôn cho các người xem. Tề tứ, nhớ lấy lời anh vừa nói đấy nhé. Lát nữa đừng có mà quỵt đấy. Tuyệt đối không quỵt đâu mà lo. Lúc này Hắc Diện A đã đuổi kịp được luồng gió âm kia suốt một tối rồi, liền túm chặt lấy con gió âm đó lại. Tiểu quỷ đạo, gió âm tà túy ơi,
Đừng hòng mà chạy thoát được khỏi ta, ta là quỷ thần đây. Thằng bé Xuyên ơi, mau đón lấy đứa bé đó đi con. Cẩn thận đừng để nó bị gãy tay chân hay vỡ bình nhé. Mẹ nó chứ, Hắc Hoa Tử mau lại đây giúp tôi với. Tay tôi bị hỏng rồi đây này. Đúng lúc này, đám thiếu niên nam nữ nhà họ Tề cũng đã đuổi kịp tới nơi rồi. Thấy Mạc Xuyên thì ai nấy đều sững sờ cả người ra. Tên Tề từ đó lại càng tái mét mặt mày hơn, thậm chí còn giả vờ ngất xỉu luôn tại chỗ nữa chứ. Lúc này đám thiếu niên ở đây trong lòng đều có chút cảm giác không được thoải mái cho lắm. Vốn dĩ bọn họ đều coi thường Mạc Xuyên, nhưng vào đúng thời khắc mấu chốt nhất, lại chính là cái người mà bọn họ không ưa nhất đó đã giải quyết được mọi chuyện. Tay của cậu ấy bị chật khớp rồi kìa, mau lại giúp cậu ấy một tay đi chứ. Mạc Xuyên chỉ gọi tiểu cầu thôi mà, vậy mà đã giúp mình nối lại được cái cánh tay bị hỏng rồi, khiến đám đàn ông nhà họ Tề cứ thế mà lùi bước liên tục không dám lại gần. Có thứ bẩn thỉu kia, Mạc lão đầu đã truyền bảng môn cho nó rồi, đừng có lại gần nó đấy. Á đủ má ơi. Hi hi, những bản lĩnh khác à, mặc dù sẽ khiến con người ta trở nên mình đồng ra sắc, sức dài vai rộng lại chịu đòn giỏi nữa, nhưng đối mặt với thứ không thấy được thì chẳng biết làm sao. Xuyên Hoa Tử, ngươi có làm gì lên người con ta không? Ám quẻ thứ gì không sạch sẽ lên nó không hả? Mau gỡ ra ngay cho ta, bà nội ngươi đang đứng sau lưng nhìn đấy. Ngươi mà dám làm vậy, ta sẽ cho ngươi biết tay. Đúng là làm ơn mắc oán mà. Nếu không phải nể mặt bà nội, muốn sửa lại danh tiếng cho ông nội, ta nhất định phải dạy dỗ người đàn bà này một trận. Yên tâm đi, bà nội sẽ giúp cháu dàn xếp. Cháu đã cứu đứa nhỏ nhà đó, không thể để họ hiểu lầm cháu được. Sau khi trở về phòng, Mạc Xuyên bắt đầu nhắm mắt điều tức. Rất nhanh đã vào trạng thái, thử dùng chút thanh hôi vừa hấp thụ được để làm bản thân mạnh mẽ hơn. Ngay cả khi Mạc lão gia tử đẩy cửa bước vào, cũng không cần tốn công dẫn dắt. Dường như nó đã trở nên cứng cáp hơn rồi. Biết đối nhân xử thế, làm việc cũng thấu đáo, có kỳ ngộ mà cũng có bản lĩnh. Nhân lúc mấy ngày nay, ông nội sẽ giải quyết xong mọi việc, có thể đảm bảo con đường sau này của cháu thuận lợi hơn nhiều. Đợi cháu có chỗ đứng vững chắc rồi, ông nội cũng yên tâm ra đi. Lúc này Mạc Xuyên đang toàn tâm toàn ý nhen nhóm lò lửa trong cơ thể, đục giếng mệnh chờ đến khi lò lửa bùng cháy. Trong giếng mệnh đã có nước. Lúc này trời cũng đã sáng. Khi anh đi gọi ông nội, lại phát hiện ông nội đã đi rồi. Đến cả Hắc Diện cũng đưa đi luôn. Chắc ông nội sẽ không đi quá lâu đâu. Dù sao ông còn phải đưa mình đi lấy huyết phần nữa mà. Khi quay lại phòng mình, Mạc Xuyên mới phát hiện ra bên cạnh chỗ ngồi thiền đêm qua có thêm một cái túi vải. Bên trong là một miếng nhung hương màu xanh đỏ, còn có một miếng màu đỏ nữa, trông giống như được bẻ từ trên vương miện xích hôi xuống vậy. He he, phát tài rồi, đang lo không có hôi hôi để bổ sung. Ông già trông bề ngoài nghèo rất mồng tơi, nhưng thực chất lại là một đại đại tỷ phú. Những thứ này quý giá đến mức nào chứ? Có thể nói dùng thứ này để đổi với Liễu nương nương, bà ta có thể xử lý cả trấn để dâng cho người đấy. Mạc Xuyên dậy chưa? Bà nội gọi huynh đi ăn cơm kìa. Thái độ nói chuyện của người này tốt lên nhiều rồi đấy. Nhưng huynh không đi sao? Không được, bà nội bảo huynh phải qua đó. Sáng nay ăn cháo hôi hôi đấy, ăn vào rất có lợi cho huynh. Cháo hôi hôi là bạch hôi hay xích hôi? Nói nhảm, đương nhiên là bạch hôi rồi. Huynh đã thấy xích hôi bao giờ chưa mà hỏi thế? Dù đêm qua huynh thể hiện rất tốt, nhưng người trẻ tuổi đừng có mơ mộng hão huyền quá. Thứ cấp bậc xích hôi ấy à, mấy ông lớn trên thành còn khao khát mà không được kia kìa. Nói năng cẩn thận không lại bị bà nội mắng đấy. Sau khi ăn cơm xong, bà nội lại giục Mạc Xuyên đi tiễn con gái nhà hàng xóm. Nói là cô ấy sắp đi rồi. Cô sắp đi rồi sao? Bên ngoài hình như đang rất loạn. Đúng là rất loạn, nghe nói là để tìm một món đồ cổ cấp thanh hôi, vẫn còn chưa được luyện hóa. Ngày trước nơi đó gặp thiên tai, lửa lớn bao phủ núi rừng, không biết bao nhiêu người đã ra đi. Sau đó người trên thành đến, cũng không rõ đã làm gì, mà Tiểu Khê Sơn bắt đầu mọc ra những khối thịt dư, càng ngày càng lớn hơn. Rồi rất nhiều thế lực cùng nhau nuôi dưỡng núi thịt đó. Về sau, nghe nói đã kết tinh ra vật phẩm cấp thanh hôi. Sao cái này không giống với lời Vương Phú Quý nói nhỉ? Vương Phú Quý bảo đó là đồ của huynh ấy để ở đó. Sao cô gái này lại bảo là do nhiều người cùng nuôi dưỡng? Do những thế lực đó cùng nuôi ra, nên giờ họ muốn cùng nhau lấy. Chỉ là Tiểu Khê Sơn đó cứ lớn mãi, nên từ lâu đã chẳng ai biết chỗ để đồ ban đầu nằm ở đâu nữa rồi. Vì thế mới phải đi xua đuổi tạ tế, đi khắp nơi dò đường. Chỉ là 2 ngày trôi qua rồi vẫn chưa tìm thấy. Đang lo là sẽ xảy ra xung đột với các ông lớn xung quanh. Vậy họ còn thu mua hôi hôi không? Đương nhiên là thu rồi, người trên thành cạnh tranh gắt lắm, bất kể là tài nguyên hay thứ gì khác. Ở cái nơi khỉ ho cỏ gái này của mình, rất nhiều thứ chúng ta chẳng hề nhận ra, cũng chẳng biết giá trị của chúng. Ban ngày, những người có đạo hạnh như chúng ta phải đi tìm kiếm. Một phần đem nộp lên trên, một phần tự giữ lại cho mình. Còn những thứ cổ quái dư ra, chúng ta không biết giá trị thì đổi cho họ thôi. Thì ra đây chính là lấy thực.
Chẳng phải chính là mấy tay đầu cơ trục lợi và quân gian thương trung gian ở kiếp trước sao? Đầu óc đúng là bí hiểm thật. Nhưng dù có loạn thì tôi cũng phải về rồi. Trong nhà gửi thư bảo là trong linh hôi của tổ tiên mọc ra tà tế vãng sanh, nên gọi tôi về một chuyến. Vậy cô định xử lý thứ làm ông ấy tổ tiên thế nào? Dĩ nhiên là xử lý sạch sẽ rồi. Lòng Mạc Xuyên bỗng trùng xuống, hơi đồng cảm với những người xuyên không khác, nhưng cũng đang suy ngẫm về những kẻ vãng sanh đó. Liệu họ có tự ý thức được việc mình đến đây không? Hay có ai đó đứng sau thúc đẩy mọi chuyện? Đúng là đáng hận thật. Cũng may có tổ tiên phù hộ mới có thể giúp chúng ta duy trì đến tận nay. Tà tế vãng sanh là không thể tha thứ. Dạo gần đây khắp nơi đều có động tĩnh. Đám người ngoài trấn nương nương mà không tìm được thứ đó, em là sẽ có biến loạn lớn đấy. Nếu không ổn, anh hãy bảo bà nội và mọi người dọn đi lánh tạm một thời gian. Nhiều thế lực cùng làm loạn như vậy, người bình thường chỉ có nước tan nhà nát cửa thôi. Sau khi tiễn cô gái hàng xóm đi, cảm nhận được mối nguy hiểm, Mạc Xuyên mau chóng trở về căn phòng nhỏ của mình, lấy ra những thứ ông nội để lại, chuẩn bị tiếp tục cường hóa bản thân. Tờ bùa của Vương Phú Quý hòa vào cơ thể, khiến anh cảm thấy khó chịu như đang bị giám sát. Mạc Xuyên chìm sâu ý thức vào trong cơ thể, rất nhanh đã tìm thấy tờ phù chú đó. Nhưng khi anh vừa định lấy nó đi, trên tờ phù bỗng nổi lên một khối u lớn. Mở mắt ra đi. Ngươi vào được trạng thái nội thị rồi à? Cái lò của ngươi trông cũng khá ổn đấy, coi như tạm đạt yêu cầu. Dù ngoài miệng nói vậy, nhưng trong lòng Vương Phú Quý lại cực kỳ kinh ngạc. Hồi đó lão phải mất nửa tháng mới vào được nội thị. Ta đang có việc muốn hỏi, đám người ngoài trấn kia có phải vì món đồ ta lấy mà đến không? Không hẳn, nhưng cũng có liên quan chút ít. Phía Tiểu Khê Sơn đó, ngày xưa từng có một thành trì của dân vãng sanh. Sau đó bị các phương vây đánh đuổi đi, dùng lửa bao vây thôn tính, tiện đưa tất cả đám huyết tà đó bay màu hết rồi. Sức sống và tử khí của đám đó kết thành một cái kén khổng lồ. Chúng ta đã đến xem thử, phát hiện bên trong mọc ra một cái phôi thai. Trong phôi thai đó mang hơi thở thanh hôi. Thế là chúng ta định nuôi lớn nó. Chẳng phải nói tà tế vãng sanh nắm giữ bí mật của sự vĩnh hằng sao, nên định nuôi ra rồi xử lý nó luôn. Ta chỉ là nảy ra một ý định khác, nên nuôi một hũ dầu ở bên cạnh. Nhiều năm trôi qua đã biến thành thanh dầu rồi. Trong lúc thanh dầu hấp thụ nước đỏ của thứ đó, ta sợ bị người khác phát hiện, nên mới bảo ngươi đi lấy trước. Xem ra không phải do mình mà khiến Trấn Nương Nương gặp phải kiếp nạn này rồi. Vậy có nghĩa là thứ các người nuôi đã bỏ trốn rồi sao? Đúng là như vậy đấy. Thứ đó không biết đã trốn đi đâu rồi. Bọn họ đang rất cuống cuồng đấy. Bây giờ huynh đang ở ngoài Trấn Nương Nương à? Không có, thứ đó chạy rồi. Ta còn đang bận bàn bạc với mấy lão già khác để xem xử lý thế nào đây. Hơn nữa mấy chuyện của trấn nhỏ thế này, làm sao ta có thể đích thân tới được chứ? Ta nghĩ là ngươi vẫn còn ở trong trấn, nên mới dùng đạo bùa này để nhắc nhở ngươi một chút. Nhắc nhở ta chuyện gì? Ngươi có đến chỗ đó xem đống thi cốt của thứ kia không? Sau khi đào lên, có rất nhiều linh hồn vụn vặt mọc ra từ đó. Nếu có gặp thì cứ trực tiếp xử lý sạch đi là được. Còn nữa, ngươi có chỗ nào cần dùng đến ta không? Ta vẫn đang đợi ngươi phát lên đấy, để hai ta cùng làm một vụ lớn chứ. Mạc Xuyên suy nghĩ một chút, bèn nói ra tình hình hiện tại ở Trấn Nương Nương, mong đối phương chỉ ra cho một con đường sống. Điều kiện là gì? Ha ha ha, nói chuyện với người thông minh đúng là đỡ tốn sức. Điều kiện của ta là khi ngươi đạt đến cấp bạch giới, phải giúp ta một việc. Việc này rất nguy hiểm đấy nhé. Cấp bạch giới là thực lực gì? Đạo hạnh và bản lĩnh sẽ không phân chia riêng rẽ. Bất kể ngươi có bản lĩnh gì, đều được chia thành 8 cấp 3 bậc. Mỗi cấp lại chia làm 9 bậc nhỏ. Ngươi nhìn cái lò của mình đi, trong giếng mệnh có những vạch khắc giống như bậc thang vậy. Chỉ khi hai ta cùng tu luyện một pháp môn thì ngươi mới giúp được ta. Với bản lĩnh này của chúng ta, khi ngươi có thể nghịch chuyển sinh tử, luyện hóa toàn thân thì đó là lúc đạt thành. Vậy bây giờ tôi đạt cấp nào rồi? Mê mông, đại khái là khoảng cấp bạch giới bậc nhất thôi. Những người luyện võ trong trấn có thực lực thế nào? Bản lĩnh cũng có cao thấp tốt xấu. Bọn họ đến cấp 1 còn chưa đạt được, chỉ là chút bản lĩnh tầm thường thôi. Bản lĩnh của lão già nhà ngươi cũng khá đấy. Chỉ có điều già quá rồi, đến giới hạn rồi. Ta cảm nhận được gần chỗ ngươi có một thứ nhỏ con. Bản lĩnh không hề yếu đâu, cẩn thận một chút. Sau khi Vương Phú Quý chỉ đường sống cho Mạc Xuyên thì không còn tiếng động gì nữa. Mạc Xuyên vẫn giữ sự cảnh giác cao độ, tập trung cảm nhận xung quanh. Quả nhiên nhận thấy một luồng quỷ khí thoát ẩn thoát hiện, hơn nữa còn rất tức giận. Là con quỷ nhỏ ở Hoàng Tiên Trại. Không ngờ nó lại bay đến tận đây. Con quỷ nhỏ đó nhìn Mạc Xuyên với ánh mắt lạnh lẽo, nhưng nó không ra tay, mà xuyên qua tường rồi biến mất. Anh kinh ngạc phát hiện ra tổ tiên nhà mình đang gào thét dưới lòng đất. Các vị tổ tiên bị làm sao vậy? Các cụ đang đau đớn, Liễu Nương Nương đang hút nước đỏ của họ. Những vị tổ tiên này hóa ra vẫn còn tồn tại.
Trong lòng Mạc Xuyên kinh hãi vô cùng. Điều duy nhất anh có thể liên tưởng tới là khi các vị tổ tiên già đi, trên người sẽ mọc ra thịt dư, sau đó bị chôn xuống đất. Rễ của Liễu Nương Nương vươn tới, cắm sâu vào người họ để hút sinh khí. Đây chính là cái giá cho bản lĩnh mà bà nội và mọi người có được. Hơn nữa ban ngày vẫn còn có tà tế lẻn vào làm hại người. Bà nội nói Liễu Nương Nương không dựa vào được nữa rồi. Chúng ta phải đi bái kiến vị thần linh khác thôi. Lại sắp có người phải ra đi rồi. Thôi được rồi, thắp hương cho tổ tiên đi. Để các cụ dùng bữa trước đã. Ăn xong ta có việc cần nói. Bà nội vừa dứt lời, lập tức có người đứng dậy thắp hương cạnh bàn, đốt giấy tiền hương trúc và tiền vàng theo làn khói lan tỏa trước ánh mắt kinh ngạc của Mạc Xuyên. Từng bóng ma béo mạp, màu xám bán trong suốt, từ hướng từ đường họ Tề ùa ra. Chẳng lẽ đây mới thực sự là các vị tổ tiên đã khuất? Xem ra sẽ có một ngày Liễu Nương Nương vắt kiệt sức lực của các vị tổ tiên dưới đất, sau đó lại thay một đợt mới. Mạc Xuyên nhìn xuyên qua cơ thể họ, thấy vẻ mặt họ cũng đầy đau khổ, nhưng tay vẫn tranh nhau chộp lấy đống đồ ăn trên bàn. Họ ăn lấy ăn để, nhưng đồ ăn trên bàn lại chẳng hề vơi đi chút nào. Cũng chính lúc này, có một vị tổ tiên phát ra tiếng gầm gừ trầm đục. Vị đó đưa tay chỉ về một hướng, đó là từ đường của nhà họ Tề. Tiểu Mạc Xuyên, cháu đi với ta một chuyến. Ông nội cháu nói cháu tuy không có bản lĩnh gì khác, nhưng có thể nhìn thấy những tà tế vô hình. Tổ tiên vừa cảnh báo, có tà tế đã lẻn vào từ đường. Không hề có một dấu hiệu nào trước đó cả. Chắc chắn là loại tà tế không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Lát nữa mở cửa ra, cứ thế xông vào thôi. Bên trong có lẽ không phải tà tế vô hình, mà khi người đó đẩy cửa ra, chỉ thấy các linh vị được bày biện chỉnh tề. Phía sau mỗi bài vị đều có một hũ tro cốt. Và đúng như Mạc Xuyên dự đoán, từ trong một chiếc hũ có một bàn tay đang thò ra. Tà tế vãng sanh, gớm gan dám làm ông ấy tổ tiên họ Tề ta. Tiểu Mạc Xuyên, cháu ra ngoài đi. Bà nội, tà tế vãng sanh này liệu có biết điều gì mà chúng ta không biết không? Hay là giữ lại để hỏi cung một chút? Bà nội, để cháu qua nhà họ Mạc xem sao. Biết đâu tổ tiên bên đó cũng gặp chuyện rồi. Để hai người đi theo hỗ trợ cháu. Ta giải quyết xong ở đây sẽ qua tìm cháu ngay. Mạc Xuyên gật đầu rồi đóng cửa phòng lại. Ngay sau đó bên trong vang lên những tiếng la hét thảm thiết. Khi Mạc Xuyên đến nhà họ Mạc, phát hiện tổ tiên bên này của thực cũng đang náo loạn. Chỉ thấy luồng âm phong cuồn cuộn thổi tới, dẫn dắt anh tìm thấy một cậu bé trong góc khuất. Lúc này lò lửa trong người Mạc Xuyên bùng cháy dữ dội, dương khí tỏa ra mạnh mẽ, khiến các vị tổ tiên phải vội vàng lùi lại, không dám lại gần. Nhóc là người ở đâu? Em đến từ Trùng Khánh ạ. Lão tiền bối, ngài cũng từ dự án trùng sinh tới đây sao? Dự án trùng sinh là có ý gì? Đúng vậy, ta cũng thế, nhưng hình như có chút khác biệt. Họ không nói cho nhóc biết. Tình hình bên này thế nào sao? Nhà em nghèo lắm. Làm gì có ai nói cho biết phải làm gì đâu ạ. Ôi, em sợ lắm. Kể cho ta nghe tình hình bên phía nhóc đi. Em cũng không biết rõ lắm. Tụi em cứ mơ mơ hồ hồ mà tham gia thôi. Chỉ biết là mặt đất khắp nơi bắt đầu nứt toác ra, không thể sống nổi nữa. Người giàu thì mở dự án du hành vào không gian, còn những người nghèo như tụi em thì tham gia vào dự án trùng sinh thời mặt thế. Có người nói đã phát hiện ra kẽ hở của dị thế giới, nhưng chúng em không thể đến đó được. Nó nằm ở một tầng không gian thấp hơn. Thế là lại có người đề xuất dự án chuyển đổi bao tử người, dùng cơ thể con người chuyển hóa để ký sinh vào thế giới mới, phân rã cơ thể rồi gieo rắc đi, giống như bào tử rơi xuống tầng thấp hơn vậy, rơi vào thế giới này rồi tìm nơi để ký sinh, chính là những nơi có đủ dưỡng chất, sau đó hấp thụ để lớn lên. Người giàu thì bay đi vào bầu trời sao? Dự án bào tử, cái quái gì vậy? Phải cần trình độ công nghệ đến mức nào mới làm được chứ? Mạc Xuyên, bà nội đến rồi này, hỏi xem huynh có gặp chuyện gì không? Lúc này, Mạc Xuyên bất ngờ đưa tay bóp chặt cổ cậu bé. Anh đã nghĩ đến việc trực tiếp xử lý đứa trẻ này. Như vậy sẽ không khiến bà nội và tổ tiên nghi ngờ. Nhưng mà, anh lại rất muốn biết thêm những chuyện sau đó từ nó. Đồ ta tới hèn hạ, dám làm phiền tổ tiên thanh tịnh sao? Ta nghĩ ra một cách có thể khiến nhóc rơi vào trạng thái chết giả. Nhưng nhóc có sống nổi không thì ta không biết được. Mạc Xuyên dùng lực nhấn mạnh vào huyệt sau tai đứa nhỏ, khiến nó tạm thời rơi vào hôn mê. Tổ tiên đều đã mất cả rồi, nên chắc chắn sẽ rất nhạy cảm với hơi thở người sống. Lát nữa ta sẽ cố ý làm lò lửa trong người náo động, để làm nhiễu loạn phán đoán của họ. Các vị tổ tiên nên xử lý thế nào đây? Chưa đợi anh nói hết câu, âm phong trong nhà nổi lên dữ dội, trong nháy mắt đã xử lý vật kia tan tành. Ha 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 ha, bây màu đúng là hà dạ thật.
Đám hậu bối tộc ta đáng bị xử lắm. Bà nội, cháu cũng gặp phải một tên tà tế. Chỉ là một đứa trẻ thôi, cháu đã xử lý cổ họng của nó rồi. Ngoan làm cháu ta. Lúc này có luồng âm phong từ nhà họ Mạc bay ra. Thì thầm bên tai bà nội, bà nghe xong có vẻ rất hài lòng. Tổ tiên đang khen cháu đấy. Nhưng cháu hãy nhớ, loại tà tế này là đáng sợ nhất. Còn đáng sợ hơn cả bọn khoác da người kia. Chúng mang hình hài con người, nhưng thực chất căn bản không phải là người. Cháu làm tốt lắm. Chỉ trong chốc lát lúc cháu vào trong đó, mấy đứa nhỏ trong trấn đã bị âm phong bắt đi rồi. Cháu phải lanh lẹ lên đấy, nghe rõ chưa? Đừng để bị đám tà tế bên ngoài bắt mất. Lúc này trong trấn Nương Nương, tà tế chạy loạn khắp nơi. Cảnh tượng đã trở nên hỗn loạn không xuể. Mọi người trong trấn đều đóng chặt cửa không dám ra ngoài. Nhưng những căn nhà đó không bị đám khổng lồ phá hủy, thì cũng bị những kẻ to xác bên dưới phá tung. Đưa về nhà họ Tề, bên trong đã loạn thành một đoàn. Người nhà họ Tề đang lỉnh kỉnh túi lớn túi nhỏ thu dọn đồ đạc. Mấy người xông qua nhà họ Tề, khiêng cả cái từ đường đi luôn. Còn về các vị tổ tiên đang bị chôn bên dưới thì chẳng còn ai rảnh mà quan tâm đến họ nữa. Bà nội kéo Mạc Xuyên nhanh chân đuổi theo. Suốt dọc đường không ngừng quát tháo đám hậu bối đang thu dọn tài sản, giục họ mau chóng đi tiếp. Bà nội, còn tổ tiên nhà họ Mạc của cháu thì sao? Đừng lo lắng, tổ tiên có thể tự chăm sóc bản thân mình. Chúng ta rời từ đường là để tổ tiên phù hộ chúng ta. Cháu cứ đi cùng chúng ta là sẽ không sao đâu. Mạc Xuyên gật đầu. Cứ thế đi cùng người nhà họ Tề xông ra ngoài. Dọc đường cũng có không ít người khác trong trấn, cùng nhau tháo chạy ra ngoài. Có luồng âm phong tà tế ập tới, thì bóng ma béo mạp cũng nhanh chóng hiện hình, dọa cho đám tà tế trong âm phong chạy mất dép. Một vài tiểu hoa yêu hay mấy con quái vật nhỏ đều bị người nhà họ Tề đâm sầm vào, và cho tan xác. Hướng này hình như không phải hướng Vương Phú Quý nói mà nhỉ. Lại một tiếng hét thất thanh. Có người đang đi bỗng nhiên biến mất tiêu. Ngươi có nhìn thấy thứ bẩn thỉu đó không? Người phụ nữ đang chạy bỗng nhiên biến mất rồi. Ngươi có thấy thứ đó không? Mạc Xuyên quay đầu nhìn lại, thấy một tên quái nhân có 3 cái đầu mọc trên lưng, đang cầm một cái túi đen để thu người vào. Khuôn mặt tròn đó có thể nhìn thấy được. Ngay lập tức Tề bà nhấc bổng Mạc Xuyên lên, để anh chỉ hướng, rồi bảo đám thanh niên họ Tề nhìn về phía Mạc Xuyên chỉ. Dù tốc độ của nhà họ Tề không hề chậm, nhưng vẫn bị luồng gió lạnh của tên quái nhân 3 đầu kia bắt được. Chưa đầy 2 chiêu, đã có mấy người nhà họ Tề bị tống vào trong bao tải. Lúc này, tên quái nhân 3 đầu cuối cùng cũng chú ý tới Mạc Xuyên, không còn giả vờ nữa, hắn bắt đầu lao thẳng về phía Mạc Xuyên. 3 khuôn mặt khác nhau cùng há miệng gầm thét, phát ra 3 loại âm thanh hỗn loạn khác nhau. Mạc Xuyên nghe thấy âm thanh tạp loạn này, chỉ thấy đầu óc đau như búa bổ. Anh định điều động lò lửa trong người để kháng cự, nhưng bà nội đang ngay bên cạnh. Một khi trên người anh lộ ra sức mạnh khác thường, sẽ bị phát hiện ngay lập tức. Ta chỉ là không nhìn thấy thôi, chứ có phải không nghe thấy đâu. Lực đạo kiểu gì vậy nhỉ? Bà nội mà cũng dũng mạnh thế này sao? Có sao không? Tên tà tế đó đang xuất chưa? Nó chuồn rồi, chưa hẹo đâu. Hắn định chạy trốn kìa. Đã bắt người nhà ta mà còn muốn chạy thoát sao? Bà nội, để cháu chỉ đường, chúng ta đi cứu người nhà về. Ngay sau đó bà nội cõng luôn Mạc Xuyên trên lưng, lao thẳng về hướng anh chỉ. Những người phía sau đều cầm dụng cụ đuổi theo. Cũng may là trực giác của lão già này không được tốt lắm. Thực ra không phải bà nội cảm nhận kém, mà là mỗi lần Mạc Xuyên chỉ vị trí, đều chỉ lệch sang bên cạnh tên tà tế một chút. Bà nội, đằng kia kìa, chỉ cần xua tên tà tế này về hướng Vương Phú Quý nói, thì mọi người sẽ có thể sống sót. Tên tà tế này cũng trơn lướt thướt đấy chứ, không ngờ lại giỏi chạy trốn đến thế. Bà nội, phía trước. Mạc Xuyên cứ thế dẫn cả đám người chạy ra ngoài trấn. Chẳng mấy chốc đã xông ra khỏi khu dân cư. Xung quanh trấn Nương Nương lúc này có thể nói là lũ quỷ múa may. Vô số người đang bị tà tế dọn dẹp sạch sẽ. Bên ngoài loạn lạc thế này, cũng chẳng biết ông già ở bên ngoài liệu có sống nổi không nữa. Sau khi chạy được một lúc, mọi người đến một ngọn núi. Lúc này họ đã cách trấn Nương Nương ít nhất 30 dặm rồi. Và Mạc Xuyên cuối cùng cũng nhìn thấy vị trí mà Vương Phú Quý đã nhắc tới. Lúc này mới nhận ra là cuối cùng cũng đánh trúng rồi. Đồ tà tế kia. Sau đó Mạc Xuyên vội vàng nhảy xuống từ lưng bà nội, giật lấy cái túi lớn, thả những người bị nhốt bên trong ra. Chỉ là anh đã nhắm trúng món bảo bối này rồi, nên nhân lúc không ai để ý đã nhét luôn cái túi vào túi mình. Bà nội liếc nhìn anh một cái, nhưng cũng không nói gì thêm. Nhưng ngay lúc này, đột nhiên có một người hốt hoảng. Tề bà mau lại xem này, cái cây màu đen này đang chảy nước đỏ. Mọi người có mặt ở đó nghe xong đều ngẩn ra, lần lượt tiến lại gần kiểm tra. Cây chảy nước đỏ thì họ đã thấy nhiều rồi, nhưng đó đều là tà tế ở trong rừng thôi. Nhưng loại cây không phải vật sống này lại có nước đỏ, thì đúng là lần đầu tiên nhìn thấy.
Thôi xong, Vương Phú Quý hình như từng nói, đừng để cây ở đây có nước đỏ. Lúc này Mạc Xuyên muốn ngăn cản đã không kịp nữa rồi. Những người vây quanh cái cây thần sắc bắt đầu trở nên đờ đẫn, nhìn chằm chằm vào cái cây đang có nước đỏ đó. Thậm chí ngay cả ba ba và tổ tiên của Tề gia cũng không ngoại lệ. Lúc này, nội tâm Mạc Xuyên cũng đột nhiên trở nên dao động bất thường. Cái cây đó đang dùng một loại sức mạnh kỳ lạ nào đó thu hút anh. Anh vội vàng lùi lại mấy bước, lấy ra khối xích hôi từ trong ngực, cắn mạnh 2 miếng. May mà năng lượng tinh thần đó giúp anh hoàn toàn tỉnh táo. Cũng ngay lúc này, có người đưa tay ra chạm vào dòng nước đỏ đó. Trong chớp mắt, đột nhiên vang lên một tiếng rồi chỉ còn là bộ xương khô. Đến khi Mạc Xuyên định thần lại, xương trắng đã chất đống dưới đất, ít nhất đã ra đi 7-8 người. Đã không được để có nước đỏ, vậy thì chữa lành cho nó. Nói rồi Mạc Xuyên quay đầu, liền tìm kiếm trên người những kẻ đang bị mê hoặc. Sau khi tìm thấy hôi hôi liền quay lại, đắp một nắm bạch hôi lên vết thương của cây đen. Theo vết thương của cây đen khép lại, nó không còn tỏa ra loại sức mạnh kỳ lạ đó nữa. Mọi thứ lại trở nên bình lặng. Đợi đến khi những người này khôi phục tỉnh táo, Mạc Xuyên đã đi loanh quanh một vòng, nắm rõ tình hình của ngọn núi này. Hóa ra cả ngọn núi này chính là một tà túy khổng lồ, chính là lợi dụng điểm cây đen làm mê hoặc lòng người để thu thập con mồi. Chắc là đại năng lợi hại nào đó thấy chúng ta đáng thương nên đã cứu chúng ta một mạng. Mạc Xuyên, cháu nói có đúng không? Cháu không biết nữa, chuyện này đáng sợ quá. Tên Mạc Xuyên này tại sao lại tỉnh sớm hơn cả mình? Nửa tháng này, đám tà ác bên ngoài núi vẫn còn chút hung hãn, khiến mọi người không dám xuống núi, chỉ có thể nhịn đói nhịn khát mà cầm cự. Còn Mạc Xuyên mỗi khi đêm về lại lén lút ra ngoài chậm rãi tu luyện. Đã dùng hết số xích hôi mà ông nội cho rồi. Chỗ hôi hôi xanh đỏ đan xen kia cũng bị anh ăn mất một miếng nhỏ. Lúc này anh đã đạt tới bạch nhị giai. Chỉ là sự nghi ngờ của bà đối với Mạc Xuyên ngày càng lớn. May mà hôm nay ông nội đã chạy tới. Ông có chuyện gì giấu tôi phải không? Tôi cứ thấy thằng bé Xuyên có gì đó không ổn. Có gì mà không ổn? Chẳng phải vẫn đang khỏe mạnh đây sao? Ông nội. Mê mừng, tốt lắm. Nhìn qua lại cứng cáp lên không ít. Bên ngoài đã yên tĩnh lại rồi. Đám đi tìm thức ăn đó đã giao chiến dữ dội với các vị lão gia phương xa, vẫn không tìm thấy thứ mình muốn, khiến cả hai bên đều bị thương nặng. Họ đã thương lượng xong rồi, chỉ là chỗ nương nương trấn chắc không về được nữa rồi. Tại sao chứ? Đầu của Liễu nương nương đã bị xử lý rơi rồi. Tôi đã tận mắt chứng kiến bà bị hạ. Lúc bị xử lý bà còn mắng tôi nữa, nói tôi là sao chổi, đi đến đâu là nơi đó sẽ không yên ổn. Nói bà là bị tôi hại ra đi. Vậy phải về đón tổ tiên thôi. Phải đào những vị tổ tiên đang chịu khổ kia lên. Không vội, mọi người cứ quyết định nơi đi trước đi. Tôi phải đưa Tiểu Mạc Xuyên đi nơi khác. Bên ngoài nguy hiểm thế này, ông định đưa nó đi đâu? Đến trại Dương Tử để định thân cho nó. Trại Dương Tử tuy cách hơi xa, nhưng cũng bị ảnh hưởng nhẹ. Lần này đưa nó qua đó xem mặt cô nương nhà hàng xóm. Vậy cũng tốt, hai ông cháu đi sớm về sớm nhé. Ông nội, chúng ta đi trại Dương Tử thật à? Không nói thế sao lừa được bà ngoại cháu. Chúng ta đi thẳng vào thành. Bên trại Dương Tử ta đi qua rồi. Mỗi tháng cháu cứ sang đó chơi với con gái hàng xóm một lần, để tháng sau lại chạy sang tìm cô nương nhà người ta một chuyến. Chuyện này nghe trừu tượng quá vậy. Mà con gái hàng xóm cũng thật thà đồng ý sao? Lừa người già như vậy liệu có ổn không? Khi lần nữa đến gần trấn nương nương, thân cây khổng lồ của Liễu nương nương đã biến mất, chỉ còn lại đám quỷ mắt bùn đầu to đi lại khắp nơi, và một ít tiểu tà túy đang dọn dẹp đống đổ nát trên bãi đất. Đám trồn này là đang tiễn biệt đồng hương đã mất sao? Đi, chúng ta cũng đi tiễn một đoạn. Biết đâu sau này chúng có thể giúp ích cho cháu. Đây là Kỳ căn thụ. Kỳ lão gia chuyến đi lại giữa các thị trấn lớn, cứ trả tiền là lên đường. Sao hạt, mở mang tầm mắt chưa? Dùng lời trong thành mà nói thì cái này gọi là giao thông. Hai người là 2 đồng bạch ngọc. 2个人2块白玉币. 1 đồng bạch ngọc bằng 10 bát nhỏ bạch hôi. Đắt làm đầy nhé. Hóa ra còn có cả hệ thống tiền tệ nữa. Sau khi đưa tiền xong, rất nhanh từ trên cây rơi xuống một sợi dây leo, kéo hai ông cháu Mạc Xuyên lên trên. Vài canh giờ sau đã tới điểm đến. Thành Đăng Vĩnh thờ phụng Bạch Quan Âm, còn được gọi là Thiên Thủ Dược. Trong thành không có nhiều quy tắc như ở thôn trại, không có 3 điều cấm, nên tương đối tự do hơn một chút. Nhưng cũng chỉ là tương đối thôi. Lần này chúng ta vào thành,
đến Bách Sự Bang, một trong hai thế lực lớn của thành. 城里的百十帮 Ông có chút quen biết với quản sự của bang. 势力之一，爷爷跟帮 Ông ấy đã hứa với ông là sẽ dạy cháu bản lĩnh. 些交情。 Trên đường đi, ông nội còn dặn dò rất nhiều điều cần chú ý. 一路上 Chỉ sợ Mạc Xuyên hiểu biết quá ít. 很多需要注意的东西，生怕莫川了解的。 Tìm Lý quản sự. Cháu chắc chứ? Sao cháu thấy khi nghe đến tên Lý quản sự, 你确定？ trong mắt họ nhìn cháu lại có thêm một tia đồng cảm. 再看我的眼神。 Hai vị thúc bá, Lý quản sự, ông ấy xảy ra chuyện gì sao? 出国，李管事他 Phì phì phì, đại cát đại lợi. Nhóc con ăn nói sằng bậy gì thế? 大吉大利。 Hừ, nhóc con, không có việc gì thì đừng có nói leo, cẩn thận bị xử lý cái lưỡi. Trẻ con chưa hiểu chuyện. 小心断。 Xin hai vị đừng trách, đừng trách. 娃娃不懂事，还 Mong giúp thông báo một tiếng cho Lý quản sự, chúng tôi đợi ở đây. 望帮忙通报一下李管事。 等着， Cháu nhìn ra điều gì rồi sao? Lý quản sự này quan hệ với ông thế nào? 不成， 这个李管 Từng kết bái huynh đệ, 也关系 dù đã nhiều năm không gặp, 拜过把子的， tình cảm không còn mấy mặn mà, nhưng tiếng huynh đệ này vẫn phải gọi. 没什么感情，但这一声兄 Dù sao cũng là quản sự mà, nhưng hai người kia khi nghe thấy, phản ứng khi tìm thẳng quản sự lại bình thản như vậy, 人听到直接找 có chút khả nghi, chi bằng cứ cẩn thận một chút, 平淡， dò la tình hình trước đã. 不妨小心一 Có lý, cứ nghe xem họ nói thế nào. 情况。 有道理。先 Ba vị quản sự đều ra ngoài cả rồi, họ đang tuyển người ở trấn Chu Khẩu, 管事 ước chừng một thời gian ngắn nữa mới về. 出口镇招人， Cảm ơn thúc bá. 会儿 Cho hỏi trấn Chu Khẩu đi đường nào ạ? 谢谢叔伯。 Cạnh phía đông thành. 周口 Bách Sự Bang chúng ta quản lý khu vực trấn phía đông, 边上 gia nhập bang phái rồi trở thành tiểu đệ, 东城一带的镇张乡， cũng coi như là người mình. 到时候成了伙计，也 Ta thấy hai người cũng biết điều, nên khuyên một câu, Lý quản sự bây giờ ngày tháng không dễ dàng gì đâu. 一句，李管事现在的日子不好过。 Mạc Xuyên và ông nội nhanh chóng đến trấn Chu Khẩu, 莫 chỉ thấy nơi này đang rất náo nhiệt, 很快就 bang phái lớn trong thành đến trấn tuyển người. 正热闹得很。 Đối với các thị trấn xung quanh mà nói, 到镇里 đây đúng là cơ hội để đổi đời. 周边的乡镇来说， Hơn nữa trước đây đều cần sát hạch nghiêm ngặt, 腾达的机会 nhưng giờ lại hạ thấp yêu cầu đi rất nhiều, 严厉考核， nên những người ở các thị trấn lân cận có thể đến đều đã đến đủ. Nhưng có tổng cộng 3 đường khẩu, 乡镇能来的人都来， mà trong đó chỉ có 2 nơi là đông nghịt người, nơi còn lại chỉ có lác đác vài người, 只有2 và 人满为患， đều là người già yếu, kẻ đứng đầu chính là Lý quản sự. 且都是老弱瘦， Đúng là Lý Tứ Chỉ rồi. 就是李管事。 Ông ta sa sút rồi sao? 还真是李四指，他落魄 Ê không đúng, quà cáp của tôi tặng không rồi sao? 不对， Lễ vật mà ông nội mang cho Lý Tứ Chỉ trước đó chính là 2 gói bạch hôi 之前给李 và một miếng thạch hôi to bằng móng tay. 是2包白灰和 Tiểu ca, bên kia không có ai, sao không ai qua đó? 小哥，那 Bên đó ít người, 怎么 vậy sao anh không qua? 那边 Tiểu ca, 人少 tôi là người từ nơi khác tới, không biết lợi hại trong đó thế nào. Hay là anh nói cho tiểu đệ biết với? 知道其中 Thấy cậu em cũng lanh lợi, nên tôi nói cho cậu biết vậy. Lý quản sự đó giờ chẳng còn gì trong tay nữa rồi. Cậu theo ông ta làm 3 ngày đói 9 bữa, chỉ có hút khí trời thôi. Tại sao à? Dù sao cũng là một quản sự mà. Những gì cần có thì vẫn phải có chứ. Hơn nữa ít người thì cơ hội lớn hơn không phải sao? 会有吧？而且 Cơm không có mà ăn thì cơ hội có tác dụng 不 gì? 是嘛？ 饭都 Là vì chuyện ở Tiểu Khê Sơn. 什么用？ Nghe nói ở Tiểu Khê Sơn có đồ của nương nương để đó, 之前 nhưng Lý quản sự lại làm mất. 山有娘娘放的 Ông ta làm việc không tốt, không có tầm nhìn xa, bị nương nương điểm mặt chỉ tên rồi. Đến cả Bách Sự Bang cũng vì chuyện 被 này 娘娘点名了。 mà bị trừng phạt. 百十帮 Lý quản sự bây giờ là tâm điểm của sự ghét bỏ. 责罚 Hai quản sự khác chèn ép Lý quản sự đủ đường. 是之地。另外两 Cậu làm việc dưới trướng ông ta, 管事是 vận đen đến mức bị xử lý lúc nào cũng không hay đâu. 是运气差， Lại cũng liên quan đến Tiểu Khê 不 Sơn. 知道。 居然也跟 Có muốn thử một chút không? Không thể đem tiền đồ của cháu ra đánh cược được. 要试一试。 Làm huynh đệ thì kiếp sau còn có thể làm, 前程赌， chứ tiền đồ kiếp này mà mất là mất thật 这 đấy. 辈子还能做，这辈子的 Chỉ là các quản sự khác ta không quen. 就真没了。 Em là phải tốn kém một khoản lớn rồi. 是我不熟。 Nói xong ông nội lại liếc nhìn Lý quản sự một cái, định đi ra xa một chút, nhưng chính cái liếc mắt này, Lý quản sự đã nghiêng đầu nhìn qua. 可就是这一眼，那李管事 Toang rồi. 头看了过来，糟了，败子 Mạc lão ca, huynh chạy nhanh thế làm gì? 莫老 Đệ là Tứ Chỉ đây. 你跑这么快做甚？我是四指啊！ Ai bắt được lão già phía trước kia? Ta thưởng cho 10 bát bạch hôi. 住前面那个老梆子，我赏他10碗白灰。 Hắc diện oa, mau gọi âm phòng niệm mê hồn chú. 黑娃子，赶紧换阴方。 Ba hồn đảo, 7 phách trao, đầu óc mê muội, dương khí lung lay, âm phong nghe lệnh tiểu nhi của ta. Đảo đi nào, trao đi nào. Trong phút chốc, 10 mấy người bình thường xông tới, 一瞬 chỉ cảm thấy hoa mắt chóng mặt, 一个冲过来的 ngã lăn ra ngủ. Ngay cả những người định xông lên, phía sau cũng đều nhao nhao do dự. Lý quản sự thấy vậy, 过来的人 từ trong túi lấy ra một cái bình màu xanh biếc, 是剑， nhỏ 2 giọt chất lỏng màu vàng nhạt, 摸出一个 vào mắt rồi rụi rụi, 滴了2滴， lập tức nhìn rõ Hắc diện oa. 睛里 Ông ta liền lấy từ thắt lưng ra một mảnh vải, 黑脸娃子 vẽ đầy những lá bùa màu máu, phồng ra, trong chớp mắt đã đến trước mặt Hắc diện oa, 不停飞出，眨 trói chặt Hắc diện oa lại. 黑脸娃子身前，在黑脸娃子 Ha ha, không sao rồi. Thứ dùng để thi pháp đã bị ta bắt được rồi. Các
Các người bắt lấy lão già đó, không, bắt lấy thằng nhóc kia. Lên thôi anh em. Họ mà kia, chiêu thức của huynh đều là tà môn, cần vật trung gian. Mau bắt ta đi. Cái gì? Tên khốn đó biết rõ chân tướng của ta. Dù sao cũng không chạy thoát được. Việc gì phải dâng hôi hôi cho kẻ khác. Bản lĩnh của lão già ta có chút âm độc. Nếu dùng lên những người này, em là mấy đời họ cũng không ngóc đầu lên được. Dùng lén lút thì còn được, chứ dùng giữa ban ngày ban mặt thế này là chạm vào vận rủi của Quan Âm nương nương rồi. Mạc Xuyên sững sờ. Lão già dứt khoát đưa anh quay trở lại. Nếu không những kẻ muốn xông lên bắt, mê mơ. Tự mình xé một miếng vải trói tay mình lại. Cái này là đang làm gì vậy? Chắc chắn Lý quản sự này không phải đang dọn dẹp chúng ta chứ. Mê mơ. Mạc đại ca, lúc này bên ngoài đông người, giờ đệ quỳ xuống lại huynh. Huynh phải cứu mạng đệ. Mạc đại ca, huynh phải cứu mạng đệ với. Hê si, thôi được rồi, huynh mau đứng lên đi, nói xem tôi giúp được gì. Chuyện ở Tiểu Khê Sơn khiến nương nương nổi giận. Việc đó vốn thuộc quyền quản lý của đại nhân Bách Sự, lại giao xuống tay đệ. Đệ thật sự là, đệ còn chẳng biết thứ cần tìm là cái quái gì. Cứ bắt đệ đi tìm, kết quả không tìm thấy là đổ hết lên đầu đệ. Nói đệ là kẻ vô dụng. Bây giờ các bên đều bài xích đệ. Trong tay đệ chẳng có lấy một người nào dùng được cả. Ha ha ha, thôi đi, thôi đi. Đừng có giả vờ giả vịt nữa. Ta thấy chiều lúc nãy của đệ, đệ sắp đạt tới trình độ cao rồi phải không? Một tay sừng sỏ như vậy, nương nương sao nỡ xử lý cho bay màu được. Lão đại ca của tôi ơi, những thứ đó là gì chứ? Đều là đám tà túy cả, không phải con người đâu. Nói gì đến chuyện cân nhắc lợi hại, nói gì đến chuyện lao khổ công cao. Trong mắt bọn chúng đều không quan trọng. Bọn chúng chỉ muốn thấy một kết quả thôi. Nhưng ta có thể giúp gì được đệ? Bản lĩnh đệ cao hơn ta, lại cũng giàu hơn ta. Đệ phải chứng minh rằng đệ có năng lực chứ. Không nói chuyện khác, ít nhất đệ cũng có thể đào tạo nhân tài mà. Chỉ cần tạo ra chút thành quả, lấy công chuộc tội, biết đâu giữ được cái mạng này. Hai quản sự khác trong bang đang chằm chằm nhìn đệ kìa. Đệ muốn tìm hai hạt giống tốt để dạy mà cũng không tìm ra. Đây cũng là một cơ hội mà. Huynh giao tiểu tôn tử cho đệ, đệ sẽ dốc toàn lực, nhất định sẽ dạy dỗ nó nên người. Chẳng phải lúc đầu huynh định thế sao? Hay là cháu cứ theo từ ông nội của cháu đi. Ây, lão đại ca tốt của đệ. Tiểu tôn tử ở chỗ đệ sẽ không chịu thiệt đâu. Nhưng mỗi tháng nó phải ra ngoài một lần. Nó phải đến trại Dương Tử gặp cháu dâu tương lai. Đệ không được ngăn cản. Chốt thế nhé. Huynh không biết cái khổ của đệ đâu. Đám bên ngoài toàn là lũ tàn phế gì đâu không. Cứ chạy lại tìm đệ đòi việc làm. Sau đó Lý quản sự hẹn địa điểm với ông nội, nói buổi tối sẽ quay lại tìm ông. Theo tên Lý tứ chỉ này cũng được. Hoạn nạn mới thấy chân tình. Ông ta nhất định sẽ dốc hết vốn liếng ra dạy cháu. Ông nội đưa Mạc Xuyên cộng theo Hắc Diện Oa đi dạo một vòng quanh trấn, tìm một quán ăn, gọi 2 món ăn nhẹ, kể lại chuyện xưa giữa mình và Lý quản sự. Bản lĩnh này của ta gọi là bối quỷ nhân, hô ta thỉnh tội. Cầm một hình nhân nhỏ, tiểu quỷ tìm đến tận cửa. Chỉ cần có vật trung gian, ta trù eo tổ tông nhà nó, trù eo con cháu đời sau nhà nó. Coi là tà môn nhưng bản lĩnh này rất quái dị. Bản thân mình cũng vì thế mà gặp xui xẻo. Trước đây ông không tin, nghĩ rằng nhân định thắng thiên. Nhưng sau đó cha mẹ cháu đều đã mất. Bản lĩnh của Lý Tứ chỉ gọi là điểm tướng phù, hay còn gọi là Dạ Lang Quân. Ban đêm âm khí mạnh, tà túy cũng mạnh. Dạ Lang Quân ban đêm lại càng mạnh hơn, nên muốn sống sót trong thế đạo này, bản lĩnh của ông ta cao minh hơn. Chẳng hạn như tứ phương thần phù trên người cháu, chính là do ông ta giao cho ông. Ông nội kể sơ qua về bản lĩnh của Lý Tứ chỉ, Dạ Lang Quân chính là thắp hương nhập thân, tương tự như Mao Sơn đạo thuật mà Mạc Xuyên từng thấy ở kiếp trước. Kiểu thỉnh tổ sư gia nhập xác vậy. Vậy ta giao nó cho đệ đấy, phải dạy nó bản lĩnh thật sự. Yên tâm đi, huynh còn không tin đệ sao? Nói xong Lý quản sự liền kéo Mạc Xuyên qua. Vốn dĩ Mạc Xuyên so với người bình thường có phần gầy yếu hơn, nhưng lúc này đứng trong đám người lại là người rắn giỏi nhất. Ông nội gật đầu, dặn dò Mạc Xuyên thêm vài câu, nói rằng luôn phải học cách tự mình trưởng thành, bảo anh nỗ lực. Sau đó công Hắc Diện Oa quay người rời đi. Chỉ là cứ đi 3 bước lại quay đầu nhìn một cái, 3 bước lại quay đầu nhìn một cái, cho đến khi Mạc Xuyên không còn nhìn thấy bóng dáng nữa. Lão già này vì đứa cháu của mình đã cố gắng hết sức rồi. Được rồi, mau đi thôi, cẩn thận ban đêm có thứ không sạch sẽ. Từ gia ta bản lĩnh tuy lớn, nhưng cũng không ngăn được kẻ có tâm đâu. Cả nhóm nhanh chóng đến Bách Sự Bang.
Bên trong bách sự bang rất rộng, giống như một thị trấn nhỏ vậy. 3 vị quản sự mỗi người một phương thờ phụng các lão gia. Bách sự tướng là vị trí chủ chốt, nhưng Mạc Xuyên có thể cảm nhận được, càng đi về phía địa bàn của Lý quản sự, người xung quanh càng ít đi. Cây đồ khỉ tan. Trang viên của tứ gia ta không còn người nữa rồi, nhưng cũng đừng nghe những kẻ đó nói bậy, bảo rằng tứ gia này hết thời rồi. Phải coi đây là cơ hội của các ngươi. Người ít thì cạnh tranh cũng ít đi. Tiền công đã hứa sẽ không thiếu chứ ạ? Tất nhiên là không thiếu rồi. Đám người các ngươi thật là đáng ghét. Đến học bản lĩnh của ta mà ta còn phải trả tiền cho các ngươi, thật phiền phức. Thấy mấy căn nhà đằng kia không? Lát nữa tự đi tìm chỗ mà ngủ. Lão gia ta buồn ngủ rồi. Quy tắc ở đây ngày mai ta sẽ nói sau. Tiểu Mạc Xuyên kia, cháu đi theo ta. Ông nội cháu và ta là huynh đệ kết bái, cháu chắc chắn không phải ngủ chung giường tầng với bọn họ. Nói rồi Lý quản sự đẩy một cánh cửa viện khác ra. Đồ đạc trong viện đều cũ kỹ. Sau khi quản sự quay lại, đều lảo đảo chạy vào. Căn phòng đang sáng đèn ở phía bên kia. Rất nhanh, từ trong phòng bước ra 2 tên tiểu đệ vẻ mặt đờ đẫn. Máy móc bày biện thức ăn ra. Cháu cứ gọi ta là Tứ ông nội là được. Sau này cháu ngủ cùng ta, ăn cùng ta luôn. Tất nhiên cũng tùy vào cá nhân cháu. Tứ ông nội không ép buộc cháu. Tứ ông nội, cháu cứ ngủ chung giường tầng với những người khác đi ạ. Trong trại ở quen rồi. Ngủ chỗ tốt quá người ngậm nó cứ ngừa ngày thế nào ấy. Cũng được, đến môi trường lạ thì phải thích nghi. Nhưng những gì cần giúp đỡ từ ông nội đều sẽ giúp. Là người nhà cả thì đừng có khách sáo với ta. Đưa tay đây cho ta, để ta xem thực lực của cháu thế nào. Nghe thấy vậy, Mạc Xuyên vội vàng giấu kỹ lò luyện và mệnh tỉnh trong người. Lý quản sự sau khi kiểm tra thì nhíu mày, vẻ mặt có chút khó coi. Sao lại kém cỏi thế này? Cứ như sắp đăng xuất đến nơi rồi ấy. Lão già nhà cháu không cho cháu ăn cơm mà. Hay là thế nào? Cũng chỉ khá hơn đám tàn phế kia một chút thôi. Ây da, cái này là bị chơi xỏ rồi đây. Lấy đồ của ta ra đây. Mở nó ra. Miếng thịt này nhìn cứ như vật sống vậy. Cháu thích ăn sống hay ăn chín? Đây là thịt gì à? Thịt hống, nhóm lửa cho nó. Tiểu Mạc Xuyên, đây là đồ tốt từ ông nội cho cháu. Được cắt ra từ cơ thể của một tà túy sắt đạt cấp xích giai đấy. Có thể kéo dài tuổi thọ, bồi bổ mạng sống. Ta là nể mặt ông nội cháu nên mới bồi bổ cho cháu một chút. Ăn thịt xong thì sang viện phụ mà ngủ đi. Ngày mai qua đây ta xem hiệu quả thế nào. Tên Lý quản sự này đối xử với mình tốt quá, nhìn kiểu gì cũng thấy có vấn đề. Sao vậy Tiểu Mạc Xuyên? Dạ không có gì. Buổi tối Mạc Xuyên ngủ một mình trong phòng. Nhưng tối nay anh không dám ngủ, luôn cảnh giác xung quanh. Nửa đêm, Lý quản sự từ trong phòng mình đi ra, đứng trước cửa phòng anh rất lâu, mãi sau mới chậm rãi rời đi. Vì thế anh cũng không dám tu luyện, cũng không dám liên lạc với Vương Phú Quý để hỏi han. Ngày hôm sau Lý quản sự tập hợp mọi người lại, nói một vài quy tắc, sắp xếp công việc. Ai chặt củi thì chặt củi, ai quét dọn thì quét dọn, ai nấu cơm thì nấu cơm. Cháu đi cùng bọn họ đi, ta có việc phải ra ngoài một chuyến. Đến giờ cơm sẽ về, cháu không ăn cùng họ, cháu ăn cùng ta. Còn lại, những người đang làm việc thấy quản sự đã đi rồi, từng người một tiến lên bắt chuyện làm quen. Mạc Xuyên cũng nhanh chóng hòa nhập với bọn họ. Sắp đến Tết rồi, phải chuẩn bị quà năm mới cho nương nương. Chắc quản sự cũng đang vào đầu bứt tai rồi. Các quản sự khác thì chèn ép, cộng thêm việc ông ấy đang mang tội trong người. Quà năm mới chính là cơ hội cuối cùng của ông ấy rồi. Từ sau khi ăn miếng thịt mà Lý quản sự đưa, cháu luôn nghe thấy thoang thoảng trong cơ thể có tiếng luồn lách khe khẽ, giống như có thứ gì đó đang mượn dưỡng chất của miếng thịt đó để âm thầm sinh trưởng trong người cháu. Mê mơ. Ăn thịt đó được 10 mấy ngày rồi, cơ thể cháu đã tốt hơn trước rất nhiều. Từ ông nội rất hài lòng, cũng là nhờ từ ông nội nuôi dưỡng tốt ạ. Ha ha ha, cháu đến đây cũng lâu rồi, việc trong trang viên cũng nắm rõ rồi. Vậy từ ông nội sẽ nói cho cháu nghe những việc khác. Bách sự bang có 3 quản sự chia làm 3 phương. Quản sự phía Tây chủ quản việc tuần tra, bản lĩnh gọi là thủ tiền thủ, còn gọi là tìm tam nguyên, đa số là bưng tai mà phát đạt. Ban ngày bọn họ phải dắt người đi khắp nơi tìm cơ hội, lúc không có thì đi dọn dẹp tà túy, còn không nữa thì nuôi béo rồi xẻ thịt. Phía Nam do quản sự chủ binh, cũng chỉ là mấy trò dạy dỗ loại bỏ thôi. Bản lĩnh học được gọi là thắp thiên đăng. Thiên đăng hợp nhất, long chú này khiến họ dùng thọ mệnh bản thân đổi lấy mạng nước đỏ. Thế nên bọn họ cực kỳ điên cuồng với thọ duyên. Ngươi đừng có lại gần bọn họ quá, sẽ làm hại đến tính mạng ngươi đấy. Ngươi đoán xem tứ gia quản cái gì? Chủ tài đúng không? Không sai, chủ tài. Bất kể là cấp trên ở phía Bắc hay là chúng ta,
主财 Cuối cùng cũng đều là làm việc cho nương nương. Vậy nên muốn có quy củ thì cần quản lý tài vật để làm sổ sách, 办事，所以要章法。 nộp minh tín. 管财礼物 Chuyện ở Tiểu Khê Sơn ta làm không tốt, 招明星 nên phía trên mới chèn ép ta. Hai nhà khác gây khó dễ cũng vì ta có tiền. 上面打压我，其他 Nhưng ngươi phải biết khi đã ngồi vào một vị 也 trí, 是因为我有钱 ngươi muốn không vờ vét chút đỉnh cũng khó. 坐上一个位置，你想 Bây giờ Từ gia còn quản được tài chính không? Không quản được, hai nhà kia cũng chẳng muốn để ta quản. Bọn họ luôn cảm thấy ta ăn nhiều nhất. 他两家也不想我 Nhưng chỉ cần cuối năm nay lễ vật đưa đi ổn thỏa, 吃的最多。 nương nương vui lòng thì vẫn còn cơ hội cứu vãn. 年年里送好了，娘 Mà đây không chỉ là cơ hội của ta, 还有缓， mà còn là cơ hội của ngươi. 而这不但是我的机会，也 Từ gia ngài cứ yên tâm, cháu nhất định sẽ dốc sức phối hợp. Mê mơn, sau đó, Lý quản sự lại bảo Mạc, xin múa hai bộ quyền pháp lão từng dạy trong sân. Múa xong mới được về. Những động tác này rất kỳ quái, giống như đang giãn gần cốt. Co giãn thịt ra chứ chẳng giống đối kháng. 像是舒展身躯、舒展血肉的不相对比。 Tên tiểu Mạc Xuyên này, dù sao cũng là cháu ruột của huynh đệ kết bái, làm vậy có ổn không? 川可是你把兄弟的 Hi hi hi, có họa cùng chia, 做好吗？ có phúc minh hưởng, làm đệ đệ như ta đây. Có chuyện thì mất một đứa cháu để cứu mạng ta thì có sao? 我这做弟弟的有事， Huynh đệ sẽ không tính toán với ta đâu. 命怎么了？ Huống hồ lão già đó cũng lớn tuổi rồi. 不会跟我 Ta thấy tử khí trên người lão nồng nặc lắm, 老东西 chẳng trụ được bao lâu nữa đâu. Ta tiễn chào hắn đi cùng lão một đoạn là vì tốt cho lão thôi. 不了多久，我送他孙子 Nói cũng có lý, chỉ là có thật sự đi cùng nhau được không? Ngươi có biết vì sao cả thành này toàn là đèn lồng 可 không? 能一路吗？ Vì nương nương thích đèn lồng. Sai rồi, 都是灯笼嘛。 nương nương không thích đèn lồng, 喜欢灯笼。 mà là thích ngọn nến trong đèn lồng cơ. Nhưng lửa đẹp đến mấy cũng có ngày tắt, 是灯笼里的火烛， cần ngươi phải thêm dầu thêm củi. 总有熄灭的一天。 Hai quản sự kia chỉ là đám võ biền thôi. Sao hiểu được cách lấy lòng nữ nhân chứ? 管事莽夫罢了。 Ta sẽ làm cho nương nương một chiếc đèn chúc người không bao giờ tắt. 我给娘娘做一盏不会 Mạc Xuyên về phòng xong liền nhắm mắt lại. Ý thức chìm vào trong cơ thể tìm tờ phúc chỉ của Vương Phú Quý, 上眼睛， rồi gõ gõ lên tờ phúc chỉ. 找到我 Chẳng mấy chốc trên tờ phúc chỉ hiện ra một dòng chữ. 指上敲了敲，不多时，符纸上显现出一句话。 Có thể nói chuyện rồi. Nói đi, có chuyện gì thế? Gặp rắc rối rồi à? Cũng chẳng phải rắc rối gì, chỉ là tôi không có chiêu thức gì, muốn học anh vài chiêu. 不算麻烦，只是我们 Có thể ghi nợ nhé. 想跟你学两 Sảng khoái vậy sao? Ha ha ha, đệ không hiểu đâu. Cái này gọi là đầu tư đấy. Ngay sau đó Mạc Xuyên kể lại những chuyện gặp gần đây. Có lẽ Dạ Lang Quân cũng là một tà thuật. 把最近的遭遇说了一下大概。 Tên quản sự đó ban đêm của thực có thể dạy dỗ vạn vật. Ta dạy đệ mấy thứ khác cũng vô dụng thôi. Ta có một chiêu vạn năng, có học không? Pháp môn gì? Tên là khiên danh. Mỗi người đều có định mức của riêng mình. Và đó chính là sợi dây tên của hắn. Ta dạy đệ cách để nhìn thấy nó. Nhìn ra rồi thì có thể kéo lấy một cái. Ý là kéo sợi dây mệnh của người khác đi à? Vậy là tương đương với việc kéo hồn hắn đi luôn. Thế là có thể tiễn hắn đăng xuất luôn hả? Ta thì chưa từng nghĩ đến chuyện đó. Đây là một pháp môn chạy trốn. Đệ kéo sợi dây tên của hắn rồi hất văng hắn ra là được. Thế là hết rồi à? Chứ với thực lực bây giờ của đệ thì học được cái gì nữa? Và lại đệ dám cất tờ phúc chỉ ta cho đi, khiến ta không thể tìm đệ bất cứ lúc nào. Ta đang rất không vui đây. Thế tóm lại có học không? Học chứ. 你就说学不学吧？ 学。 Vương Phú Quý nói, pháp môn này chính là từ con rết đó, từ những con mắt trên lưng nó mà mò mẫm ra được. Nên đệ cần phải đi quan sát và cảm nhận. Nếu có thể, con phải dùng nước đỏ từ con mắt to kia để rửa mắt một lần mới thành công được. Phải tìm lý do để ra ngoài một chuyến thôi. Hôm nay ta sẽ dắt một nhóm người về. Đệ cũng coi như là tiểu quản sự của trang viên chúng ta. Tới lúc đó đệ sắp xếp một chút đi. Vâng ạ. Từ gia này, cháu muốn xin nghỉ 2 ngày để đi gặp cô nương nhà hàng xóm. Sắp xếp xong thì đi đi. Đây là trí tuệ đan. 2 ngày đệ đi, mỗi ngày uống 1 viên. Đừng có lời biếng tu luyện đấy. Cảm ơn Từ gia. Từ gia có thể cho cháu ít tiền không? Cháu hết lộ phí rồi ạ. Nghe chuyện lộ phí, lão lại móc ra mấy miếng bạch ngọc đưa cho ta. 闻言，李管事又 1 canh giờ sau, trong sân có thêm 10 mấy thiếu niên rách rưới. Mạc Xuyên hỏi ra mới biết là Lý quản sự 十几个衣衫褴褛的 đã bỏ tiền ra mua về. Mạc Xuyên sắp xếp cho bọn họ xong liền rời đi. 花钱买回来的。墨川将他们安排好后就走了。 Cứ thế để nó đi sao? Nó đã ăn thịt ta đưa thì không thoát khỏi tay ta được đâu. Người lớn nhà nó cũng biết chút tà thuật. Mộ Nhỡ có cách hóa giải thì sao? Vậy thì ngươi đi theo trông chừng nó đi. Được thôi, nhưng ông phải hứa với tôi, cũng sẽ làm cho tôi một chiếc đèn chúc người không bao giờ tắt. Ha ha ha, được.
好， Nó chính là cháu của lão quỷ kia hử? Lão gia không có ở đây mà nó còn chẳng biết trốn đi. Dám hiên ngang đi trên phố, đúng là chán sống mà. Vậy thì ta sẽ biến hắn thành áo gia cừu, hoặc là biến thành hôi hầu tử tặng cho các người, coi như là trả lễ cho bà. Tôi vừa mới ra khỏi thành, liền phát hiện phía sau có mấy luồng ánh mắt đầy ác ý đang đuổi theo tới đây. Thất lão gia, mau đi thôi, nhân cơ hội này cắt đuôi bọn chúng. Khi đứng trên người thất lão gia, Mạc Xuyên cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy lão già mỏ nhọn bên dưới đang tức giận dậm chân bình bịch. Chẳng lẽ đây là tai mắt mà quản sự sắp xếp sao? Vẫn còn thứ gì đó đang theo dõi mình. Mạc Xuyên nhắm mắt giả vờ như không biết. Cả một đêm tối tăm, thất lão gia đi tới trạm nghỉ trấn Lưu Hoa, mà không xa trấn Lưu Hoa chính là Hỏa Nhi trại. Khi Mạc Xuyên tới Hỏa Nhi trại, chỉ thấy từng con trồn vàng đang nhân lúc đêm tối khiêng gỗ xây nhà. Ngươi không phải là cháu của Mạc lão ca sao? Đã lâu rồi không gặp đấy. Làm phiền các thúc bá rồi. Các vị thúc thúc, cháu bị theo dõi rồi. Đã nhận ra rồi, có chút đạo hạnh đấy. Em là chúng ta không cản nổi đâu. Lợi hại vậy sao? Quả thực là một đối thủ khó nhằn. Nhưng Hoàng Tiên chúng ta cũng không phải dạng vừa đâu. Ngươi cứ đi xuyên qua trại đi. Lần trước người lớn nhà ngươi khiêng quan tài đi ngang qua đây, đã giúp đỡ các trại rất nhiều. Ta sẽ phải đám nhắc nhà ta đi báo tin phía trước. Chúng ta đều sẽ giúp ngươi cản bớt một tay. Đa tạ các vị thúc bá. Sau này lễ Tết, cháu sẽ thắp hương hiếu kính các vị thúc bá đầy đủ. Lúc nào rảnh cháu sẽ lại về thăm mọi người. Cũng biết điều đấy. Đi đi. Tiểu ca đừng sợ, để con cáo đen nhỏ đó nếm chút mùi đau khổ. Cáo đen sao? Theo chân tiểu hoàng thử lang, dọc đường đi qua 6-7 cái trại, dân cư trong mỗi trại dù là yêu hay người đều nhận ra Mạc Xuyên. Chẳng cần Mạc Xuyên phải nói nhiều, cậu chỉ việc đi tiếp. Phía sau liền có các tà túy xuất hiện chặn đường giúp cậu. Lão đầu tử nói đúng thật, nên kết thêm thiện duyên. Mạc tiểu ca, xin hãy nhìn đường. Phía trước có một cái trấn. Lần trước sau nghi thức ở Tiểu Khê Sơn đã bay màu sạch rồi. Trấn đó đã trở thành âm quỷ trấn. Âm khí nặng nề lắm. Đám thích âm khí như chúng tôi còn không chịu nổi. Mạc Xuyên gật đầu, định đi đường vòng theo tiểu hoàng thử lang. Nhưng lúc này khí tức của con cáo phía sau lại đột ngột áp sát rất nhanh. Con cáo này lợi hại thật, đông người như vậy mà vẫn không cản nổi nó. Quách tiểu ca, chúng ta mau đi thôi. Sao không đi tiếp nữa? Người nghe kìa, có tiếng động. Quách tiểu ca có bản lĩnh đấy, tai còn thính hơn cả tôi. Đúng là có người đang đánh trống da người. Trống da người là cái gì? Chính là trống làm từ da người đấy. Lúc làm còn phong ấn dây mê hồn ở viên trống, hạ mê hồn chú lên mặt trống. Như vậy hệ tiếng trống vang lên là sẽ bị mê hoặc tâm trí. Chúng ta đừng có nghe. Chắc là đám mẹ mình rồi. Bọn chúng thích nhất là đánh trống trấn hồn. Trước kia mấy huynh đệ của tôi bị mê hoặc đi ra ngoài, rồi bị bắt lột da. Kinh tởm lắm. Vào trấn đó đi. Đi xuyên qua trấn luôn. Trấn đó người sống không vào được đâu. Chỉ loáng cái là dương khí tan sạch, biến thành xác không hồn ngay. Thế ngươi có đi xuyên qua được không? Tôi thì chắc là không vấn đề gì. Vậy thì ổn rồi. Người biến mất rồi. Tiểu cô nương, hắn chạy hướng nào rồi? Chỉ thấy nữ quỷ từ nhà ra một thứ màu đen, định bỏ trốn theo một hướng nào đó. Lần trước ăn mất cái bóng của hắn. Tên mặt đen đó tới bắt tôi. Tôi đã lén giữ lại một ít không nhả ra. Giờ thì có chỗ dùng rồi. Đúng là nơi thâm sơn cung cấp này sinh nghịch tặc. Từng đứa đều là đồ bỏ đi. Phi, hại ta còn phải thắp hương cho tên họ Lý đó, để hắn đốt hương cho ta. Đúng là mất mặt cáo mà. Cùng lúc đó, Mạc Xuyên và tiểu hoàng thử lang đã tới ngoài trấn. Lượng âm khí khủng khiếp không thốt nên lời ập thẳng vào mặt, khiến người ta cảm thấy nghẹt thở. Cảm giác đó giống như bị rơi vào làn nước lạnh giá trong nháy mắt. Thoang thoảng còn có tiếng ồn ào quỷ dị vọng ra từ trong trấn. Ây da, giờ còn chưa vào trấn mà nồng độ âm khí này đã đúng gu của chúng tôi rồi. Có lẽ làm người như các anh thì không chịu nổi đâu. Nói xong tiểu hoàng thử lang liếc nhìn Mạc Xuyên bên cạnh, thấy mặt Mạc Xuyên cư nhiên lại đang thư giãn, một vẻ mặt đầy tận hưởng. Có gì đó sai sai. Người phía sau đuổi kịp rồi, chúng ta vào thôi. Mẹ ơi, đây rốt cuộc có phải người không thế? Chẳng lẽ là tà túy đang mặc lớp da của Mạc tiểu ca sao? Hắn định ăn thịt mình chắc.
Khi Mạc Xuyên vào tới trấn, bọn họ cũng kinh ngạc. 随着墨川 Chỉ thấy ở đầu kia con phố, có những người đã khuất đang khiêng một chiếc kiệu hoa lớn. 只见街道的另一头， Rước dâu đây, rước dâu đây. Ngô gia thiếu gia rước dâu đây. Hồng vận đương đầu vận. Thải phượng hỷ thức phi. Thu giang nữ nhi lang gửi tới Ngô trấn này, đắp lên khăn trùm đỏ. Hỉ nghênh, hỉ nghênh, hỉ nghênh. 盖上红盖头，喜迎喜迎。 Mũi vàng chớ cản đường. Đừng làm hỏng chuyện vui. Đi thôi, đi thôi. 莫挡路，喜事不冲头，走走走。 Ngoài quỷ trấn, thiếu niên ông hũ và lão già mỏ nhọn nhíu mày. 鬼镇外， Đứng ở đây, 男子的少女 họ có một cảm giác chán ghét do bản năng sinh vật. 身处在 Trấn này mùi tử khí nồng quá. 出于生物本能， Người ra đi không bao nhiêu, nhưng cả trấn không một ai chạy thoát, trở thành một tuyệt trận, oán khí ngút trời. Đúng thế, thế đạo này coi trọng nhất là nối dõi tông đường. 没错， Trong lòng luôn mong cầu một niềm hy vọng, mất đi hy vọng rồi thì sẽ hóa thành ác quỷ. 心里面 Đám ác quỷ trong trấn đa phần đều làng vàng bên trong, 便是恶鬼， đã vào rồi là không ra được đâu. 恶鬼多半 Bọn chúng sẽ bắt lấy ngươi, rồi hút ngươi khô thành gan người luôn. 来了，他们会 Thằng nhóc đó là thật sự vào trấn hay chỉ là ảnh thôi? 那个小子是真进了镇子。 Các người cứ ở ngoài đợi lúc mặt trời mọc. Giải bớt oán khí đi rồi hãy vào, ta vào xem trước đã. Ở một phía khác trong trấn, Mạc Xuyên ông tiểu hoàng thử lang có chút sốt ruột. 另一边镇子里， Lúc cậu ló đầu nhìn vào trong kiệu một cái, 老鼠狼有些着急。 rồi chuẩn bị rời đi, 刚 thì phát hiện tiểu hoàng thử lang như bị mê hoặc tâm thần, 离开的时候， cứ đòi đi theo đoàn rước dâu. Không còn cách nào khác, Mạc Xuyên đành phải đấm cho nó ngất đi, 跟着宋清， đừng để gặp thêm mấy thứ tà môn nữa. 一拳将其打晕。 不要 Bọn họ định đi đâu thế? Không biết, phía trước là bàn thờ của Thẩm lão gia, 要去哪？ chắc là đi thắp hương rồi. 前面是神 Lão gia dùng đàn hương, mai hương là để xử lý người đấy. Tôi thấy bọn họ có vẻ không mang theo 原 hương, 香可是要吃， thế chẳng phải tiễn người tới cho lão gia sao? 美 Thật đáng tiếc. 香的样子。 那不 Tự dưng đi nạp mạng, 送人 chi bằng để chúng ta lột da mặc vào, 了，白白去 thay quần áo mới đón một năm tốt lành. 让我们扒了皮穿戴，换上新衣，过个好年。 Đây là đòi đến phát điên rồi sao? Ngay cả một người như tôi mà cũng có hứng thú à? Đại gia này mới chính là lão gia được thờ phụng. 都感兴趣。 Nhưng sau nghi thức ở Tiểu Khê Sơn, Ngô trấn liền thành quỷ trấn, mà chính lão cũng biến thành bộ dạng này. 事过后， Chỉ có thể ở trong trấn, vô vọng tìm kiếm hội sư. 自己也变成这副模样，只能在镇子里本能的寻找会师。 Thấy chạy không thoát, Mạc Xuyên dứt khoát, lao thẳng vào miệng con rết bạch cốt, 眼见跑不了， rồi men theo xương của rết bạch cốt, 直接冲进了 leo lên lưng nó, 口中。 đứng sau lưng con mắt to kia. 公的骨 Mình đoán không sai, con mắt của gã này chỉ có thể nhìn về một hướng. 我猜的 Sau khi giết bạch cốt không tìm thấy mục tiêu, lại bắt đầu bò về nơi xuất phát ban đầu. 白骨屋 Mà ở phía bên kia, 后 lúc này đám nữ quỷ nhà họ Thạch 住的地方走， đang đi lại trong trấn. 另一边 Cô ta quay đầu lại liền gặp phải đối thủ của cha mình. 正在 Cô ta vốn không muốn diễn kịch, nhưng khi đi ngang qua chiếc kiệu, tân nương trong kiệu vẫy tay với cô ta một cái. Thế là cô ta ngẩn ngơ đi theo đoàn đưa dâu luôn. Cáo đen ở gần đó thấy cảnh này, 他就愣 sắc mặt đại biến, vội vàng chuyển hướng mới tránh kịp. 黑狐狸见状，脸色 Chỉ là ở trong cổ trấn này, nó làm sao cũng không tìm thấy mùi của Mạc Xuyên. Sốt ruột không thôi. Cùng lúc đó ở ngoài trấn, 墨川 khu đất trong tay cháu trai nhà họ Thạch đột nhiên rung lắc dữ dội. 石家孙子 Hương Nhi muội tử gặp chuyện rồi. 也突然 Xem ra trong trấn này có mấy thứ không sạch sẽ. 香儿妹子出事了， Âm khí nặng chẳng phải là chuyện tốt cho tiểu quỷ sao? Đáng lẽ phải như cá gặp nước mới đúng chứ. Sao lại bị thứ dơ bẩn nào cấu mất rồi? Mấy thứ tà môn thì chẳng theo nguyên lý nào đâu. 被脏东 Chúng ta ôm hũ ra xa một chút, 邪门都 thắp hương cho tiểu quỷ này, 咱们 kéo nó ra ngoài. 抱远一些。 Thế là hai người vội vàng rời xa trấn, 香 tìm một mảnh ruộng nước thắp hương cho tiểu quỷ Hương 西 Nhi, 两人赶紧 để nó quay về trong miếu tiểu quỷ. Nhưng đợi một hồi lâu vẫn không thấy phản ứng gì. Cái hung miếu kia vẫn không ngừng rung động, 只是等了好一会儿， giống như có thể vỡ tan bất cứ lúc nào. 坛子果然 Nếu miếu mà vỡ thì hồn vía cũng tan nát theo. 随时都会破。 Hương Nhi muội tử này sẽ thành con quỷ không dễ, trở thành du hồn dã quỷ. Bà đã tốn bao công sức vì con bé, 根的骨 nếu mất rồi chắc chắn bà sẽ bị trọng thương. 为了他可是下了大功夫的。 Lần trước, Hương Nhi bị lão đầu tử nhà họ Mạc dọa cho mất vía. Khí tức của bà và đám tà tùy đó cũng theo đó mà lỏng lẻo. Cái nạn này mà không qua được thì nhà họ Thạch toang hẳn. 的气也因此松动。 Đợi mặt trời lên giải bớt oán khí rồi chúng ta vào. Lão già mỏ nhọn không đáp lời. Lão nợ ân tình của Thạch bà là thật, 接着 nhưng lão cũng không muốn mạo hiểm như vậy. 他见识， Chỉ là Thạch bà là kẻ tiểu nhân, 但他 biết rõ lai lịch của lão nên mới thế này. 只是 Lão đi cùng tên thiếu niên đó. Trời sáng rồi, chúng ta vào thôi. Không thì Hương Nhi muội tử không trụ được đâu. 天亮了，我们进去吧。 Đi thôi, lần này 撑不住了。 coi như trả sạch nợ cho lão thái bà nhà họ Thạch kia. 啊，这一次也算把那 Lúc này trong trấn vẫn mịt mù tăm tối. 债 Nữ quỷ oa tử đó cứ đi theo sau đoàn rước dâu. 镇子里依旧黑蒙蒙， Đoàn rước dâu mãi mà không tìm được nơi cần đưa đến, 跟着宋清的队伍， chỉ có thể đi lang thang khắp nơi. 队伍 Nghênh thân tới, nghênh thân tới. 哪里？ Ngô gia nhị lang tới nghênh thân. 迎亲嘞，迎亲嘞，无这儿了。 Đột nhiên đoàn rước dâu dừng lại, nhìn về phía lối vào trấn. 突然，
Một luồng sinh khí, nhất định là Ngô Gia Nhị Lang tới nhanh thân rồi. Sống không rời, thác không bỏ. Nữ tử Thu Hương thích nhất người nghĩa khí. Mau mau đưa đi thôi. Sao vẫn đen ngòm thế này? Hay là cần nhắc lại chút đi. Chúng ta lùi lại thôi. Muốn lùi thì ông tự lùi đi. Bây giờ bà không thể thiếu Hương Nhi muội tử được. Hi hi, tìm thấy rồi, con bé bị mê hoặc rồi. Để tôi vào kéo nó ra. Ngô Gia Nhị Lang tới rồi. Bái thiên địa thôi. Mê mơn, sao bên nhanh thân còn chưa tới? Thứ này tà môn quá. Ta đi Nam về Bắc chưa từng thấy oán khí nào nặng thế này. Cháu trai nhà họ Thạch kia cũng ngu, chẳng có chút tình tường nào cả. May mà lão già ta kinh nghiệm đầy mình. Toang rồi. Không sao, không sao. Đứa nhỏ nhà họ Thạch này thành thân xong, oán khí tan đi là ổn thôi. Không hẹo được đâu. Lúc này trong Hoàng Tiên trại, cả nhà họ Thạch đang xa hoa ăn cháo hôi hôi. Bây giờ trong trại, nhà họ Thạch là người quyết định. Hoàng lão già cũng mắt nhắm mắt mở cho qua. Ha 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 ha. Tối qua thằng cháu ngoan đã thắp hương cho ta rồi. Bảo là Mạc lão đầu đã rời khỏi Mạc Xuyên. Tên tiểu Mạc Xuyên đó đang chạy thục mạng ra ngoài một mình. Bọn nó sắp đuổi kịp rồi. Tới lúc đó sẽ xử lý thằng nhóc đó luôn. Nhiều cỏ tận gốc. Sau này trong trại chúng ta là vua. Những kẻ khác đều phải làm trâu làm ngựa cho chúng ta. Người nhà họ Thạch nghe vậy liền rối rít phụ họa. Ăn lấy ăn để cháo hôi hôi. Nhưng chẳng mấy chốc đã trở nên quái dị. Chỉ thấy mọi người đều đang tự ăn thịt trên người mình. Chưa đợi Thạch bà kịp phản ứng, Thập nhị bá bên cạnh đã cầm một cái rồi. Con lợn này béo thật đấy. Thật là sướng tay. Mọi người mau lại giúp một tay đi. Xong đời rồi. Lại làm miếu tiểu quỷ của Hương Nhi vỡ rồi. Đám tà tùy đó tới đòi nợ rồi. À, mau thắp hương cho Hoàng lão gia. Người nhà họ Thạch bay màu sạch rồi. Còn ở phía bên kia, tiểu thái của nhà họ Thạch đang dâng bát cho Hoàng lão gia. Rào bước đi về, ngẩng cao đầu tự đắc. Đừng hỏi tại sao lại thần kỳ thế. Anh Nhi ca. Người nhà anh bay màu hết rồi. Mà anh vẫn còn nhong nhong đi dạo thế à? Thằng nhãi danh nói bậy, ta xé nát miệng ngươi giờ. Con đòi xé miệng ta à? Để xem hôm nay ai xé miệng ai nhé. Trong quỷ trấn, Mạc Xuyên lúc này đang căng thẳng áp sát vào con mắt to đó. Giết Bạch Cốt quay về một hang động rồi mệt mỏi nằm xuống. Nếu cứ mãi không có hôi nạp vào, nó cũng chẳng sống được bao lâu. Bắt việc này lại cho Mạc Xuyên cơ hội quan sát. Tiểu Hoàng Thử Lang nhìn thấy mắt của Mạc Xuyên, liền liệt cậu vào hàng tà túy luôn. Mạc tiểu ca, bất kể có phải tà túy hay không thì vừa nãy cũng đã cứu mạng tôi. Chắc là anh ấy sẽ không ăn thịt mình đâu. Ngay sau đó Tiểu Hoàng Thử Lang chỉ tay vào chỗ nối giữa nhãn cầu và bạch cốt, rồi làm động tác chém mạnh vào đó, tách con hổ trắng nhỏ và nhãn cầu ra. Nhưng mà tôi không có dụng cụ đặc biệt nào cả. Không sao, tôi ra ngoài tìm. Không đợi Mạc Xuyên kịp trả lời, Tiểu Hoàng Thử Lang liền lặng lẽ rời đi. Rón rén chạy ra ngoài, chạy cho đến khi Tiểu Hoàng Thử Lang biến mất khỏi tầm mắt. Còn giết bên dưới vẫn không có chút phản ứng nào. Mạc Xuyên thì tiếp tục quan sát con mắt to kia. Mạc Xuyên dồn toàn bộ lực lượng vào bàn tay đang cầm dụng cụ. Sau đó, toàn cảnh liệu có thể làm chuẩn không? Cứ thế Mạc Xuyên một tay giữ lấy nhãn cầu, một tay ra sức đẩy ra, đâm một cái rồi lôi nó ra. Mà còn giết Bạch Cốt đó, sau khi mất đi nguồn năng lượng duy nhất trong nhãn cầu, cũng hoàn toàn mất đi sinh cơ. Mạc Xuyên thấy vậy vội vàng tới chỗ nhãn cầu, mở mặt trước của nó ra, lấy chút nước đỏ duy nhất trong nhãn cầu, bôi lên mắt của mình. Lúc nhỏ có hơi kinh dị nhỉ. 3 đấm 2 đá đã xử lý xong lão gia của tôi, còn điên cuồng dùng nước đỏ để rửa mặt. Đôi mắt Mạc Xuyên sau khi được nước đỏ tẩy lễ lại càng thêm sáng rõ. Đồng tử của cậu cũng không còn trào ra những phù văn đen đỏ nữa, chỉ là đôi mắt càng thêm thâm sâu hơn thôi. Hắn quay đầu lại nhìn Tiểu Hoàng Thử Lang, trong lúc thấp thoáng ẩn hiện, hình như có một sợi chỉ đang treo trên người nó. Ngay sau đó Mạc Xuyên vận công, khoảnh khắc sau một luồng sức mạnh vô hình đã nhấc bổng Tiểu Hoàng Thử Lang lên cao. Xuyên nhị ca đừng ăn thịt em. Lúc này bản thân Mạc Xuyên cũng chẳng dễ chịu gì. Lò lửa trong cơ thể hắn đang tiêu hao cực nhanh, nước trong mệnh tỉnh cũng đang cạn dần. Hắn vội vàng đặt Tiểu Hoàng Thử xuống, phía sau lưng liền gặm một miếng đồ ăn xanh đỏ mà lão gia tử đưa cho. Lúc này mới trấn áp được sự biến động của cơ thể. Môn pháp này tiêu tốn năng lượng kinh khủng thật, chẳng trách nó là tuyệt kỹ để giữ mạng. Xuyên ca, huynh có phải là vãng sanh tà tuế không? Có phải Mạc lão gia tử cùng tà tuế sinh ra cha huynh?
Rồi cha huynh lại cùng tà tế sinh ra huynh không? Tà tế với cha không tà tế cái gì? Đây là bản lĩnh của ta. Giống như các người biết mê hoặc người, lão gia tử biết bối quỷ. Chỉ là bản lĩnh của ta hơi khác một chút thôi. Nếu Ngô Trấn lão gia đòi đứa cháu đã mất thì sao? Đám người lấy thức ăn đó đã lấy đi lời nguyền của hắn. Còn để lại đôi mắt nữa. Đôi mắt này chắc là luyện thành hôi hôi được nhỉ? Có thể được bao nhiêu? Kiểu gì cũng được 18-19 bát bạch hôi đó. Tặng cho ngươi một ít này. Đừng xa vất vả cho ngươi rồi. Vừa nói, Mạc Xuyên vừa nhét cả cái đầu vào trong túi đen. Định bụng về đến Hoàng Tiên trại mới đưa cho chúng. Đúng rồi, Thu Hương Nữ đã tìm thấy thiếu niên nhà họ Ngô chưa? Lúc em đi tìm đồ chơi thì bọn họ đang bái đường. Vậy cũng coi như viên mãn rồi. Con gái Thu Hương gặp phải tai bay vạ gió, nhưng vẫn một lòng không quên Ngô Lang. Thật là cảm động quá đi mà. Đúng đó, em thấy thiếu niên họ Ngô kia vui lắm. Nụ cười trên gương mặt trắng trẻo đó rạng rỡ cực kỳ. Cười đến tận mang tai, gì cả nước đỏ luôn. Bên cạnh thiếu niên đó, có cô bé nào xinh xắn không? Với cả một lão già mỏ nhọn nữa. Xuyên nhị ca cứ như thần toán ấy nhỉ. Bên cạnh đúng là có một bé gái mặc áo bào đỏ cùng một lão già mỏ nhọn. Nhưng có một điểm xuyên nhị ca nói sai rồi. Con bé quỷ đó nhìn chẳng xinh chút nào. Hoàng Liễu Liễu ở Hoàng nhị trại của em mới đẹp. Quả nhiên là người của Thạch gia đi theo rồi. Nói như vậy thì con cáo đen đó chính là tai mắt do quản sự của ngươi phải tới rồi. Đi, chúng ta đến chỗ họ thành thân xem thử. Tiểu Hoàng Thử Lang nhanh chóng dẫn Mạc Xuyên đi đến nơi đang tổ chức bái đường thành thân. Lúc này trong sân bày mấy bộ bàn ghế, cũng chẳng có đồ ăn thức uống gì. Một đám lâu la như bị chúng ta cứ thế ngồi ăn tiệc linh đình. Còn thiếu niên Thạch gia thì đang dắt tay tân nương, hình như là đang mời rượu khách khứa. Ngay cả lão già mỏ nhọn kia cũng dính trưởng luôn rồi. Oán khí của người thường làm sao lớn đến mức này được. Tân nương này em là có chút đạo hạnh rồi. Đi, chúng ta về Hoàng nhị trại, chuẩn bị chút quà mang tới kết thiện duyên nào. Tặng quà à? Huynh định tặng quà gì cơ? Dĩ nhiên là tặng bọn họ phòng tân hôn rồi. Chúng ta về kiếm một cái hộp gỗ thật xịn. Rất nhanh Mạc Xuyên dẫn theo bà con trong trại, cùng nhau khiêng cái hộp gỗ lớn tới. Lúc này tiệc rượu cũng đã tàn. Đợi sau khi động phòng oán khí sẽ tan biến. Chỉ là tân lang tân nương lại chẳng có phòng cưới, cứ thế đứng ngơ ngác lôi kéo nhau. Tân nương đừng hoảng, chúng tôi là hàng xóm ở Hoàng nhị trại sang tặng quà đây. Thấy con gái Thu Hương đi tới, Mạc Xuyên vội vàng lấy ra một gói bạch hôi đưa cho. Sau đó bảo bà con trong trại mở cái hộp gỗ ra, rồi lại dặn dò mấy con Hoàng Thử Lang. Loáng cái đã đào được một cái hố lớn trên đất, đủ để hạ cái hộp gỗ xuống dưới. Con gái Thu Hương thấy vậy thì rất hài lòng. Lúc này Mạc Xuyên mới đưa ra yêu cầu của mình. Hắn muốn con gái Thu Hương giữ lấy bé gái quỷ của Thạch gia, cùng lão già mỏ nhọn kia mãi mãi ở lại nơi này. Con gái Thu Hương thầm đồng ý trong lòng. Lão già đứng sau lập tức nhắm nghiền mắt lại, dùng hết sức bình sinh hét lớn cứu mạng tôi với. Đúng là đồ đáng ghét. Hoa nương nương cứu mạng, hoa nương nương cứu mạng với. Ha ha, tiểu ca làm ơn làm phước đi. Lão cũng là bị ép buộc thôi mà. Thạch bà đó năm xưa từng giúp lão. Trong tay bà ta có ngày tháng năm sinh của lão. Mụ đàn bà đó thâm độc lắm, bắt cháu bà ta qua đây để lão biến cậu thành con chó ghẻ. Mụ già họ Thạch đáng ghét kia, lão cũng là kẻ khổ mệnh thôi mà. Bản lĩnh của đám mẹ mình các người đúng là tàn nhẫn độc địa. Bắt cóc trẻ em rồi lấy lớp da làm đồ mặc khắp nơi. Chẳng lẽ cũng là do Thạch gia ép buộc sao? Hoa nương nương mau xử lão đi, theo gió mà đến đây. Thịt của lão già này thơm ngon lắm, không hề dai đâu. Kiều Hoa đã thấy ánh trăng rồi, tỷ tỷ đừng trách nhé. Con gái Thu Hương nhếch miệng cười mà không nói gì, chỉ tay về phía cái hộp gỗ. Mạc Xuyên hiểu ý liền quay người lại, dẫn theo dân làng trong trại, đặt cái hộp gỗ vào trong hố, rồi mời con gái Thu Hương và thiếu niên Thạch gia vào ở. Đợi khi con gái Thu Hương kéo thiếu niên kia vào hộp, bé gái quỷ mặc áo đỏ đứng bên cạnh, cứ thế đứng ngay ra đó, giống như kẻ canh giữ vậy. Mạc Xuyên cùng dân làng lấp cái hộp gỗ lại, đắp thành một nấm mộ nhỏ. Hắn còn định lập bia mộ, nhưng bị lão Hoàng Thử Lang ngăn lại. Không lập được, ra khỏi đây rồi tính tiếp. Cảm ơn nhé. Tại sao lại không được lập bia? Dĩ nhiên là không được rồi. Lập bia sẽ đè nén hối khí của nó, không thể thăng tiến được. Nó sẽ liều mạng với cậu đấy, đại ân hóa đại cửu ngay. Ý là sao cơ? Con gái Thu Hương đó vốn đã mất trong uất ức, nhờ oán khí mà tồn tại đến giờ. Cậu lại tặng nó cái hộp gỗ xịn thế này. Nó nằm trong đó có thể tích tụ oán khí thành yêu. Thiếu niên trắng trẻo kia, cậu tưởng chỉ là thành thân thôi à? Thành thân là để diễn cho đám đưa dâu xem thôi, để bịt miệng bọn chúng lại. Nếu
Nếu không dưới đất sẽ có kẻ bảo nó không giữ phù đạo. Thiếu niên đó vào trong hộp với nó. Hê hê, là để bị sơi tái đấy. Thế sau khi nó thành yêu thì sao? Chúng ta đã kết thiện duyên với nó rồi. Dĩ nhiên là sẽ có lợi về sau. Nếu không chúng ta đã cản cậu lại rồi. Mạc Xuyên lúc trước chỉ muốn chơi khăm đám người Thạch gia, chứ chẳng hề nghĩ đến lợi ích gì. Nhưng khi hắn còn định hỏi thêm thì lão hoàng thử lang lại chẳng nói gì nữa. 可当他还想再问，那 Đúng rồi, con cáo đen kia vẫn đang theo dõi phía sau kìa. Thấy cảnh đó, Mạc Xuyên vẫn giả vờ như không biết mình bị theo dõi. Cùng dân làng trở về Hoàng Tiên trại. Ý thức của hắn chìm sâu xuống, tìm kiếm loại thịt kỳ lạ đang mọc ra trong cơ thể.